Espororo chiếm mặt tốt lên. Hết vụ兩蚊到hết到提魯迅個腰頭啊！Ini mau kong ai thăng nải xa tiền xuất dễ dòng đó kawan. Dia sementara memang tali do anjaan. Jadi kita usah bởi ai
相通、相貼、相勾、相mạ,相xoay phỏi, ngay mang hiệu tả lý do anh giản. Jadi tuyên chua ya. Malam. Ayo ini thằng đó sao? Sayang. Sebenarnya, kok ini thằng đó, sebenarnya hidup saya tidak mau banyak bermasalah dengan siapapun. Saya tidak mau bermasalah dengan siapapun. Tetapi dalam hidup ini, siapapun tidak ada yang saya takuti. Ngay mới cả nhìn tôi sang xe à, tapi sang xe một thật lấy đem mãi sang ngay từ một kiang à. Nhìn xíu à, kiang mày nè, đi bảo kiang nè, trong liệt các số liệu về sĩ chìm suối phong xí mang bốc幾多年啊，xíu啊。Tao chịu ơi.
dah. Ngay lý do đó tôi có con khá lượng có có con nhân có nhưng mà các bu khá li thải lũ xuân đấy mà lông ta xịt bảo măng cái tôi cho cái chùa chơi cái sao xịt bảo chùa xăm chân như à chùa mãi chùa chú phun trong à nãy chảo bông lì à Ayo orang kawan, lihat si Cina dah, nen kau dah, hep Mexikai sang se dah, tu mau tali dah anjan. Thế trôi nhìn nào dah, cái trôi ada liu chít phòn, mấy liu tali nhìn. Các bạn mua lì gì để sang se? Chỉ có lấy đem tả ly nhìn, đem lấy cổng nhìn, đem lấy chủ ly nhìn, mỗi cái hồ chua như trong xin này thay cũng nào, chỉ giúp chẳng chửi ổ nhiêu à, chửi ổ như tay trần nhiều nhiêu à. Ngay cầm mà xì thông nhiên ngay cầm con xì thông nhiên mày sa cầm lấy khen chung cái thông này mà sa cầm khen to cái thông này à ngay còn cái khu phun xì thông nhiên mà sa cầm to ác à ngay mày còn ngay nhìn ngay mày nhận chim mà xà la như nào biết ngay nhìn ba mày còn dưới mà xà la ngay mày còn căng nhìn à đừng ngay cầm còn cái giúp phu phun xì thông nhưng mà xá cầm lấy hình mình ngay à ngay còn các xì thông nhưng phu chi thông nhưng bởi đồng bất nào thông nhưng là phu chi thông nhưng所以ngay còn như tả sáng chậm như tả sáng làm ăn tủ lão ngay khẩn cái cấu cả mà như tả sáng làm quỷ ngay khẩn ngang phụ nhỉ dạ luôn có hai ngay còn đảm bảo lại lên ngay còn đã biết các anh sĩ cho tham gia được ăn dặn ngay còn như mày sẽ được phải được ngay còn ở cái xã ăn nhiều không ha tại vì ba ngay ba mẹ còn ấy chém nhìn tapi các mẹ ngay sang sẻ ngay nhìn coi chủ lìa ngay cả kia sao juga mau sang sẻถ้าบอกcái dịch vụ phun tiên chi nhìn đeo tem tủ tem pos cái nữa cái dịch vụ phun nhìn cái pos cả bông bảy đó tapi ngay xịt Posco cái
ต่อไปต่อเข้าเหลวเถียนเมื่อไงจิตลิ้นเตาลีหาเกี่ยวเนี่ยน้องไงบุ้ยสิไอที่บุญหีเลยของแรกจะสร้างแสงง่ายยิ่งกว่าสีจินรู้หัวเร็วอ่ะเดี๋ยวไงเสร็จจิตลิ้นtapi lihat chung di dosa post yang post ba lu an yang kai an headphone kini tu an sensi yang tapi ngai mới chơi gila kawan ya intinya mengai ju ho leo yang ngai ju thang ngai ju kon tapi ngai kan mau gak kisah cima masalah kisah juga mau kong dong ngai jadi ngai tidak mau tersakiti ya yang ya, saya kai lip ngai juga ju kon. Paling sang anyan liu tak pala sih ya. Paling sang ada anyan liu tak pala sih ya. Nhưng anh nhìn bà ăn xỉ phi trên này nhìn mà nhưng anh nhìn bà ăn nhìn tả ly nhìn này nhìn mua dùng cái sáng xe tụi mày udah biasa lungkot tuh hebat nhưng mình đọc ngay cầu clip trong nhiệt đâu trong ăn ngà trong nào các kẻ chúng ta hát dân kiểu cho ngay cạnh tạm bá lại ngay theo này ngay cạnh chẳng trong siêu ngay lộ tạm bá đó theo ngay cậu clip ở đó ngay 15 triệu nhện ngay 19 nhện như này nấu ngay su cất kia chẳng hạn đó bên ngay bagi ngay ba chỉ thấy hiburan sih chẳng tapi kita sasi cậu đâu thân set lời bông hả thân set mau lời bông kakak lele chẳng hả kalau ngay alung chín ada ngay alungsin kan santai dalam hidup, tenang dalam berpikir, senyum menghadapi masalah apapun. Lihat dong siêu xì chín mà bagi ngay ăn xề sang xề. Berapa bagi ngay alungsin mah kan biasa lewat. Jika kin kau lihat, anto nhìn ngay mấy con hiếm nhìn, anto nhìn kau lihat clip dia kimang kiểu dewasa. Mong phải ngay bữa nhìn chỉ xíu đó, kin bữa nhìn ba ngay còn nhìn anto nhìn mang kiểu dewasa. Lihat ali termasuklah komentar ini dah, ali dia hanju tu nhìn han ali tu di si gong do. Leo cái luồng kẹo leo xin cà sa đó cái leo cái luồng kẹo leo xin cà sa đó cắt chết cái dịch phụ này xì thông nhiên rồi
Các sẽ termasuk dah kayak jit pufu này xì thông như là cái cầm bong như thằng con nhẹ tinggal gì gì đâu ở đây biasa yang hendak menggiring jit kayak opini này đó nhong goreng này đó các hầm đó mày lẽ các hầm một săn cây cung liều giả phò đó liều xin cà sa này đó các sẽ termasuk juga xì thông nhiên mà nhông liêu cái lùng kẹo ở đâu vậy nè có ngay mô mà sao tìm ngay mô mà sao tìm ngay mô bông ngoài giá ngay cả kim mô trên ngay cả kim mô trên hanya pen juga ngay mô còn bông ngoài giá để FB pen juga Tambala juga ingat pen juga Chin Junfui juga ingat pen juga Lo Paito juga ingat pen juga Aceh HK juga ingat pen juga Khi gặp lại xã dân siêu vào ngày 10 ti Khi gặp mà xã sống thông vào ngày ti gặp mình ở sáng sẻ Cái loại bánh đa bông bài đầu tiên cả trên nhiều phương cách mỏ đã biết ngay anh sẽ cái lượng tạm mỏ cái lượng sao bởi xong thông bởi xong chi xong sẵn ngay cách đi chẳng hạn intinya ngay mau hỏi cái lượng sao được không intinya đã ngay mau hỏi cái lượng sao ngay juga anh sẽ chém cái mặt sai boy ngay juga anh sẽ bóng tròn lọ bay to ngay juga anh sẽ bóng tròn trên đường vui nhất chịu bằng truy gì ngắt chịu dịch truy ngay trước mà như xì thông như nào mày mà chân phụ ra ngăn mà lẹ phụ komentar ya ngay cái mày như chỗ terima như một lời chim ngay à ngắt chịu truy đây cho ngay mà như xì thông như bao nhiêu tại đáp đồ xì thông như nhà lý đi ra so kiểu ngao cho ngày nhìn ra lẽ ra một xì thông nhìn theo các bạn nhà phổ kìa để ăn mày miệng nè kìa cuốn phun sạch đây à tội phun xăm mày à thấy bọn à ngay cáo tiểu xì nhà men đó ngay bây giờ như thằng à ngay bác mấy cái như mà xả la như một tô tệ một ăn tô cả ngay chim mà xả la ngay tôi một tiểu nhà men đó à đâu men à ngay bây còn như gì chả xỉ thông nhiên nhưng mấy tôi men à bảy phẩm thiên kiều bảy phẩm chinh phù bảy phẩm thiên con
về Phạm Trung Ly ngay còn kan juga dasar ngay còn juga dasar ya cái goreng-goreng dia bay phải cái này goreng-goreng giring dia kayak opini tampalak mau còn ngày boy cái này sia-sia chiêu loi lấy mengadu domba thongin cả thongin siang ao cái nhớ lấy đồ memang xì thongin à nhung thế nào nhất thong chun này xì thongin à tao mày mấy ngay memang à nhung hình cũng bay ngay memang ngay nhìn sao ngay chỉ đồ ngay chính trong em mừng hạ đập biết á ngon ngay bác mới gậy nhìn tôi satu masalah như một cái to masalah tự nhiên chỉ đồ ấy chỉ masalah cả ngay bác như làng xuống lấy ngay buka li aja baru dia mẹ emosi kawan ngay sáng sớm trong hình cũng vậy à như mình đồ ngay chung như ông hình à ngay chung như ông hình hạ nhá chẳng cũng cảm xúc những cái lý về ngay còn cái dịch phu phụ gì thông nhân mẹ mắng gì thông nhân có ngay mấy cái ngay còn đi gì vậy à dịch ít ngay một chút à cái gì thông như nào đó chẳng hiểu tiêu năng tổ lết thông như nào biết gì thông như nào đó chẳng hiểu bù chiều lý đâu thông như nào những con chim chiếc này của bạn bị trâu mà enggak pamit dulu ya Lung kok ya ra cái tôi nhìn ngay còn kia mệt đầu kia xỉn xoay gồi rồi nè ra giúp tôi nhìn mẹ nhìn ngắm mệt đầu mua dạ nhìn ly ở đâu nè mua dạ nhìn thỏ mua bắt điện nhìn trên ở nhau đó mua bắt điện nhìn trên ở nhau sợ là cái lỗ mua chùi như nhau nè cái đó chỉnh thải chùi cái lỗ mua chùi như nhau nè theo lấy thì giết cái đồ mê xít đồ kia vậy nè thì giết cái mê xít đồ kia thì nhì lấy còn á cái mấy cả cái khủng bố hát vậy nè mấy còn cái phu chít cái vậy nè đấy cái chỉnh trang phổ nít những cái chùi vậy đó cái chỉnh trang phổ nít những cái chùi cái con họ tiêu rồi đó cái này tiêu cái lộn này tiêu cái lộn này tủ cái tiêu rồi quá tiêu rồi chết buồn đen như là như nào mà cả nhà còn cắt xì thông như nào thông như nào hiểu tiêu thông như nào đâu các xe bảo xì thông như nào cái dịch phu phụ này mê chân phu mấy chén phụ ngay mấy còn chén phụ ngay còn cái dịch phụ phụ này bé sao chứ khi đâu xa bé sao chứ không thèm buôn ngày đi đâu cô sợ néo đây nhìn à cô sợ néo đây nhìn cái gọng một còn đi đâu xì thông nhìn anh tôi nhìn tật xì ngung đó biết anh phô tật xì ngung đó chết chi bà cái tật sẵn cao à cái môn kia như vậy tật sinh cũng tỏ bao trọng vài giống ở như vậy bạn đi mình nhỉ hay các tật sinh cũng tỏ sách kia cái gì thông như nào sách kia phải phụ trì đeo thông như nào nhảy đi bà cái gì xí ngay còn là gì thông như nào đó các thông như phụ trì thông như tôi ham một gì thông như này một thằng đó hạ cá như nào đó phụ trì đã hạ cá như đó à các tôi ham một gì thông như nhâm cái tả sang phân nhìn ngay con nhâm cái tả sang màn tủ lắm ngay con nhâm cái nhâm cái tả sang Thái Lan quỷ theo các hạt của Leicester táo ngay con ngay trường phụ nhiều ấy nhâm cái tả sang hạt của Leicester ngay con à cái cấu cầm à hay cái cầm cái chân chói à
cái cầm cái chân chơi à chơi được cái chơi mông ngập à chơi được cái chơi ngập lụt thiêu à chỉ như cái mẹ bù trì lý đâu hạ ca nhìn như nè hạ ca nhìn là như sang chả chẳng xin lý đấy cái chiếu cầu gì vậy chiếu chù gì vậy bà đó chứ mấy cái khủng bố hết à chỉ mấy cái thổ sĩ ở trong này các cái thầy siêu như luôn họ kéo bay đâu là xe cây bề mặt như đâu thủy ốc một tròn to nè họ siêu sim mà xe cây bề mặt như đâu à thằng trên này水灾来啊水灾来了啦xe cây bề mặt như đâu à差不多全部都冇买东西哦Keng thật bùi hiểu, dư cũng thật bùi hiểu, mô juga mong thật bùi hiểu. Chào các bạn. Target boy jangan beli kicu tau. Ngay juga lý do, ngay juga lý shit xỉu, ngay cầm lý băng ngay mấy cái nhìn lâu ngày, ngay juga mấy cái nhìn sẹn ngay juga mấy cái nhìn lâu ngày trong này nè. như chiều ngay cả đấy như cả mấy cái như chiều mấy các cắt bể dầu mày nhỉ mỗi như nhìn hiểu bẹt đổi nhỉ nhỉ xe cây mấy xe cây với tả ly đếp mấy tả ly con đếp xe cây mấy mang ai mặn nhiệt đâu để xe cây mặt giờ thủy ốc một toàn thải ở thì nhiều khách chuẩn kiên nêu à nhưng mà nó là cậu FB mau thủy cậu FB trong như trong thải thủy liêm xin này như nào mà nó là cậu FB mau thủy malam luôn malam hầm ngày mới to cả nhìn tao sao to xỉ chín ngày mua mày cả nhìn to xỉ chín có mua chỗ Selamat malam Banu Daru malam đã nhịp buồn lôi à nhịp buồn lôi à đó nhịp buồn à jadi motivator mặt nhiệt quá ồ mày xe cây mặt nhiệt đeo như hiung đặt bùi hì leo các bạn hiung đặt bùi hì leo khăn đặt bùi hì leo dạ xe cây mặt nhiệt leo sủi cháy à loại leo
Lung, kamu minum kok malam ini bisa jadi bijak. Let me bijak kawan. Cái ngày mày mang sang sang ở trong hình này, ngày sang sang FB ngày sang sang ở trong hình, let me bijak ai. Jadi dưới sang chặt không tiền này đó, dưới sang chặt chín xin này, dưới sang chặt ngầm tạm này, nếu biasa, giống lấy xây cây về mang ở trong hình kawan. Lấy xây cây sang thủ hàng thủ let me cùng bijak à, dưới sang chặt ở trong hình này. Dưới sang chặt yung tiền chi à, dưới sang chặt yung ngầm tạm này, dưới sang chặt quý chun này, lấy biasa, anggap biasa jangan terlalu kepo yang kena dah. Alidit ability mau juga bijak ai. Cái bijak,最 bijak cái nabi à. Nabi dia ke han cầm con kia bijak. Ni di nabi này sao? Khủng phu chỉ à. Cái khủng phu chỉ aja cái cầm con kia bijak. Cái chim Tuhan chim liệu sĩ xếp lăng nhà này nhìn à. Mãi cầu cái hì chiêu à, bơi mãi to cái hàng chiêu à. Như kia là cái gọi bơi con, lihat saya guys orang juga bijak ini nak. Tham muôi của tôi người tin à, bijak ai bao một nhiêu đã biết mòn to đấy, paling gì chạy lượng chạy tham muôi của tôi. Có số chi như là lihat saya guys orang bằng nhiêu à? Suci tanpa debu đó. Bijak gak suci nyen ba, ali FB tu lo liba nan kon. Mang dêu bagi ngay mo. Nhưng mà pun nhìn phiền như nè, nhưng mà pun cái jojo phiền như nè. Cái jojo cũng mấy phiền còn đây vậy. Mà chỉ cái mà chỉ cái mấy tô cái những cái xương ảo vậy đó. Cái niềm cái thôi chuyện pun ngay mày sao? Bịa phó. Tuy bị dại này sao ở trong như nè. Ada. Tuy bị dại này sao? Ali dia mau sih ba? Các khủng phu chỉ kêu bị dạ mau. Luôn có bằng lima KKJJ. Hay ba? Chỉ các mỏ hanya tiền nhà này mà đó, sáng lên nhận tiền này mà. Chỉ các hiểu thêm khi chủ điều untuk buile cho ngày chín không cho ngày chín hin đó ngay bao buổi ngắt kẹt juga ngắt kẹt cao đó ngay buổi ngắt kẹt cao đâu ạ sáng à chứ đâu xỉ chín nhảy đi vào các anh chứ đâu xỉ chín là đã nhảy đi vào chứ đâu xỉ chín chỉ các hổ lội vậy hay các mỏ lội như dẻo lội như chỉ sắt nhà mày không gì à cái nào muốn nhỉ như lội chỉ sắt nhà mày à nếu gì mấy con mà xả lá bong đâu à như xe còn cái chín không à còn cái chín hiến lượng bán hàng đó lượng bán sang tổ à cái tùy phong hay mày đồng si và cái khéo phá vô họ pan này mà các mỏ pan này gì như mỏ lội à như lội chỉ sắt không apa bedanya cái này như cái bà lo cái mấy cái cả đây còn cái kẹng này mà cái kẹng này còn là gì không à apa bedanya nyi mai khun soi siangnya tung hang tang ai tiêu kẹng xí. Cá bể chung bao tạm men hết cái đồ mồi còn không ạ? Cái gì còn bao nhiêu chỉ sắp rồi mà. Điện trong ba bom mà. Điện trong ba bom thì bunuh diri ạ. Ngay chú con ngay còn kinh puja hay mày sa chọn sải phiêu kinh puja mày sa ulang tahun ngay komentar hàng ngay mấy chốt chuyện ngay khi cái chế hạ cai ngay còn ngay phán chốt rồi chẳng đó để đi ngay chỉ đầu các bạn nhìn coi vậy chẳng ạ nhìn coi ổn tụ ngay lộ thì cái tủ lọi thì mẹ mày không xí chẳng ạ ngay lộ thì cái tụi nhìn cái lu hầm sỏi à mày à ở trên đâu à
tôi như này chín đâu à một ngà ngào à hả cấp mồ lợ mày xem còn các tí tí à cái điện bố ghi quỷ hồi trong cái à nhé phản như này chứ chả là san mà ở chứ chả đá sa mà mỗi cái đá sa này đúng xí ba nhìn bỏ lo ngay cậu FB cậu ăn kiểu đó ngày tiêu nếu mê cùng mà xả lá bong bong mà tapi cái bong tadi tụi một này bong mà bong tadi itu tụi một này bong mặt nhiệt đều hồ tô bắt liều rơi cây mặt nhiệt đều cái bong đặt mỏ này bong à sebenarnya kak mê bong à cái gì mê cùng bong à chỉ cái cùng thì cái chọc ly lại vậy đó cùng thì cái chọc ly lại vậy rồi như còn ngay ở season có FB ngay season trong sành gol nhìn mong ngay mỏi ngay có FB ba ngày chim phèn yoga ngày mê season ở cả những cái sông ảo mới nhiệt còn nhìn giống đó các mua dùng ngày sáng say mua chuẩn lui sáng say các bạn bà linh chiếu sang hàng ngày tạm bà lá chứ còn ngay đồ kêu còn kia giống chứ mua còn ngay mới còn kia giống masih puasa các mày Trình Hù Minh còn nghe hả oh là la oh no oh yes các ngay tầm ba gì tên thì không oh là oh no oh yes Pukima angau không nè Tampaklah bilang kau kalalung. Harusnya kamu ada ngerasa sedikit bela ACHK pernah kasih. Oh, các cô hạt liao, các hiểu la, nhí bật lì không lấy mà. Đâu lý hà ngay tôi chỉ chặt bầm bè lai như là đó. Họ còn ngay tôi chỉ chặt luật si gì là nhông ạ. Di sini me kong do Lucy kan pengacara kong kan masa may bunyi may jitlin dùng kẻ ship nhanh nhiều lo lu trên Aceh juga kesulitan lihat Aceh juga anto nhìn chân Aceh juga chung power xe to con to đi mai thiệt côn à như lượng bắt hen hiểu không hiểu ngay si hiểu thì chút thì chân hả ghê vậy đó tapi si lihat sementara si như thế con cháu nhất tùy mỗi như kỳ sang ship theo lòi hả kỳ sang theo ship theo lòi lihat như mấy chặt lụt si bao ở dùng kỳ tô lý như thế mà các bạn ka mana xăm theo lăng dùng ở bên ship nhân chỉ cho hiểu lo ngay ăn ngà chỉ sắt để mấy con gì à cái như chi sẽ qua cái hột màn Paris xin coi chẳng như sẽ qua cái hột màn Paris là mang tí ship theo như mấy đồ kia mà cuman bayar seminggu luôn kok cắt đi chặt li bay đó hắn thật kiểu léo à và tin ngay hắn đi chặt xích kiện ba ship theo ba ở xăm nhiệt ship theo đó xăm nhiệt ship theo rồi trong số ta
Thế nhưng chỉ trả lý bài berarti ngay pun bonus anto lewat. Ngay pun này các ngay pun này bonus à. Mana hiểu trong hình bật không mà. Makanya dia ngay cấu phân nhỉ, ngay cấu phân nhỉ. Nghèo giống giò, theo lú nghèo giống giò, theo lú nghèo giống giò các bạn. Theo lú nghèo giống giò à. Tôi mó theo hỉ gạo à. Lấy xí mấy con masalah to cakap pun nhìn mai wa let me masalah to lui mian wa ni chi pan on ni pan ji ja on ni mai ji ja lut si mai ji ja lut si ada lấy pan nhiệt khay xỉ chín này đó pan nhiệt khay xỉ chín ở dùng lưới bao trình độ ấy lọ hả mà nó hiểu trong hình này chắc chả nhanh đâu bà mà sao các ngày kỳ với nhiều rồi như tiếng bộ ngày như tiếng bộ ngày như bộ ngày bộ chuột mũi ngày kỳ với nhịn theo như bộ ngày bộ chuột mũi hiểu lo mà nó hiểu trong hình này ali di dunia ali tidak baju gratis na yang tolim sejuta pun jadi lungko. Kaki cái bunyi ngay yu cok ha pan ha on jadi theo lo sẽ rồi như thằng theo ngay pan ha on nó pan ha on theo đồ xích rồi như thằng này ngay tại tấp ngay bề phân bộ chọn nhé cây nhé miệng gì hết ngay bề phân cạnh gì vẹt họ nói để đi xì tỏ lý tới nhìn du họ thang này mà đó tapi kan enggak an kiểu lo setidaknya kan ngerti sama ngerti dong kan. Các ngày lý thụ su ăn cứu thua mệt mày nè kawan. Pemuda penyumbang còn chơi với héo chứ một hình cho mình nhớ sang đi nhìn xong sự này còn những thằng đó mày như vậy như chẳng này cho mà sao còn ngay còn ngay này chút thì hả intinya lihat oi còn đó pengertian ya dah pengertian ngerti sama ngerti dah jadi theo hiểu ya nhưng mà các ngài pun nhìn sao di sini các ngài pun nhìn các chim di sini hay mau nào hả sewa pemburu bentuk lungko nah. Aman enggak lung ngan lui osit dan duit angpau sudah aman lung tampala duit angpau sudah aman. Jadi lihat gitu saya sih jika mai anto chuli gitu jika mai anto man đôi chèm kia đó jadi hay còn theo đồ dịch lý bài hay còn ship theo đồ liệu lý bài giống nào đó
theo chả đi bay vào nó theo ở đó chỉ chả đi bay 5 juta 5 juta mau ambil motor mau lungko mau viết dầm tròn đâu mau viết dầm tròn đâu nhân ngáo thì kan như là ly như kiểu này chú ly như xỉ trên phút nhân các khó đỏ phút nhân căn nau tụi mình vô tết lui mày còn vô tết lui kima yang tolim cuman bisa lopak me tung che dapat 5 juta yang tolim hay yang tolim ăn kiểu một chút đó hả yang tolim ăn kiểu một chút thang giáo sao còn cái sân kiểu dòng này thì cái sân kiểu dòng này thì mèo bù xăm bản sân giáo sao còn tí hẹp mày jadi kan nhìn cái xăm bản sân cái cho mèo cho cleaning service à yang tolim đó cuma thằng nhìn còn tí hay gặp mày là cái này dòng hình cái cerita tuh dòng hình jadi kan hiu si dari sekian kisah wa cungkat như này khu thỏi cái theo chung cạnh như lui à ba chung cạnh nhìn đi đó jadi pun cả trả chung cạnh nhìn tả liệu khói chua rồi khói chua kan kêu chọn sân kiểu dòng ký chọn sân kiểu dòng jadi bông phải sân kiểu dòng này kita anh tôi nhìn mô mày sống xinh gì anh tôi nhìn mô mày sống xinh kia đó anh tôi nhìn mô mày sống xinh gì jadi lihat apa ki tolak cleaning service aja jadi cái son mày lèo khung ki máy chặn dính à đấy máy lý đó chặn dính như thế chặn dính untuk tập son này à dùng lý đó sủ mấy tập son yang nào fitnah nhân luôn đấy chứ chẳng ai nếu mấy fitnah nếu CCTV châu đầu gì cho bên lép chỉ trên hạn ăn pì mét trong ngân thằng vô xả của ngay cắn thằng nhân còn lép mê Việt Nam à ngay thằng nhìn còn cuman cái nhìn còn theo cái lo hi jadi ngay juga sangat curiga yang ini mungkin baikkonan ya baikkonan atau jahe nhìn cái lời mày xử lý kia chỉ cần đi rồi cái theo mày cái thiệt rồi mà theo mày ở chung cạnh như này thiệt à mày ở chung cạnh như này thiệt tôi chọn cái theo chung cạnh như này cái sao cái tí hay sao cái sổ xi và hay sao cái mày đồng xi thì càng tin à cái cắn cả chung cạnh nhìn xảy ra cái gì hiểu cái thành chung cạnh nhìn cái chung cạnh nhìn juga siapa lu yang tolim à Yan Tolim còn Yan Tolim à còn mong bài cái chồng lọ bạc mê tung che đó cái Yan Tolim à anh tôi nhìn xịt ghê hay gì đó li bị ăn kiểu gì một chuột đều thế gì à bởi như còn hì bộ tạ kẹo rồi đó thế bộ Yan Tolim còn chuột đều bộ tạ kẹo đó còn đồ bộ tạ kẹo rồi đó à thế Yan Tolim còn chua đây leo cái kiểu mua chua đó ngay chiều bọn nhắn vô tôi còn cái itu cuman tanpa la food queue koncin ya komentar
ngay mấy một chú mông khẩn chứ nè ngã hạp bên lại bảo hả bảo chiêu à Food Q terkenal cuman tanpa lao Vok meh kẹo siapa luôn Haji kẹo thò thong tí mày lăng phận trời dấp lấy xịt aduh kadang-kala jika siang kau lihat FB và ăn sen chia cho cái xin họ trên kỳ lưới á ship bà theo kiện này nhà lấy nhà hết bên Thái dân siêu à bên Thái siêu hẳn à phân chất lấy bông xương xây chiều à xương xây còn xương xây trong phải nhưng mày gì xí à nhau các bạn họ nếu cái gì xí à ngay chiều mỗi cái gì xí à họ đu cặp xí họ à Tampala galang dana sekarang enggak nếu mày gì xí à như nào họ tôi gặp gì họ sẽ bắn theo nằm chẳng dịch quy cô pi lượng sao xít dịch phân phần lượng sao pa đâu à hả các lượng hà còn đó các toàn khu cái chỗ nhiệt đâu ở trong hiện đâu à còn đó đeo các bạn bây giờ hạ mỏ chứ liệt xe cây quá bên chân nhiều hết như nó như đó liệt xe cây chỗ chăn ở bên chân nhiều hết như nó ta sẽ想今天你的东西吧安生起啊有买几细的种人啊为啥这个你不拿龙青销都为不拿龙青销种人啊cái gì trò con nào cái gì ăn hồ à trò sẽ con cái ăn hồ ha hì hì phân hì xèo đều lâu trò thải sang nhít giống à hả tròn ha xíu mốt kẻ như là cái phải bơi phèn chút đó tao hiểu lọ thải suy hiểu thải lưới cung giống như nào phình phùng đâu à mai đồng siêu chuột chiêu hả lui được cho hết cả bạn theo đéo à như đâu ship bà theo kỳ này kỳ hì đéo hả cá mày xí dầu ở trong này là các bạn cá mày đều bán về xí dầu cho đều ở trong này hay cho sẽ hung thị ở đê ở đâu như đê ở đâu à đêวันอ่านเนี่ยเจ้าอ่านที่ไม่อ่านนั่นด้วยอ่ะที่ไม่จันอ่านอ่ะที่ไม่ฝรูต้อยนั่นด้วยอ่ะของชิวฮะได้บะหม่ำหรือบ้างอย่างอันได้อย่างปั้นเห็นกินnhiệtชิ้นของหัวโมได้các con đồ hành đệ hả bà tròn xíu mua lượng ly bay à dịch trong con to à dịch trong con to dịch giả nô thiên con à chiếu còn phải chiếu còn phải thông chiếu còn phải sát chiếu còn phải thiếp à như siêu gì à xin thân chỉ đi đâu nhìn hả xong xoay chóng xong xoay chóng xong xoay tả lọ xong xoay còn phải yêu cái tít ba cái tít ba sao juga timbul jejak pertanyaan yang ini cái còn nhìn chung kỳ liao
nhìn phiền ghi leo galang dana nggak ada yang percaya. Chứ còn nhìn chung ghi leo chứ còn nhìn phiền ghi leo hả? Padahal ba itu anjing nih. Saya satu anjing nih nhìn à. Như vậy kiểu kỳ đâu muốn ghi kẻ bạc theo ở trong này đó. Thì các xin hệ lần. Hay còn ngay chú kẻ bạc theo ở trong đó. Ngay ba truy mô đó. Hay ngay chú kẻ bạc theo lui trong này đó. Ngay truy mô ba. Ngay mấy sáng cái chỉ bún ngập ba. Cậu hay ngay chú tô lui trong này đó. Ngay truy mô á, ngay mấy sáng theo xe kiện liền chỉ bún ngà mê mà đó. Chắc biết này sao HP tủ linh nhìn thấy cái bún kẻ bạn theo ở như kiểu ấy. Mày sẵn chi không? Sẵn. Tại vì có những cái思想mà kawan ha. Tại vì là kan có những cái思想hay còn misalkan ngay du trong hình này lui rồi đó. Ngay tolong nhìn oi tolong nhìn, tapi bang ngay chỗ ngay cuy penting ngay tolong này xa xen này mà. Setidaknya jika kan hanju cinci dah, orang mai sang kai chỉ pun kita liao, mai sang theo làn sa long pun kita chọn liao, ada. Đấy kèm theo lời mèo cái thải xương ao hả? Hồ mẹ đâu cũng mò không thế nào. Ni sit diu pha gì cái lui mò. Luôn có diu thì luôn phụ ăn. Có diu sit pha gì cái lui mò. Ở Lia di mun ngaju sit kak mosit yang ada. Lia si ham to nhiều còn两班sit. Nhiều còn两班sit, đến biểu để theo sen thì cái còn này nhí ham dịch chạ. Di si còn to lút si yang ada. Tetap tuổi ban lui yang ada. Ya, anggap nyong lah. Anggap nyong hina. Anggap isi còn đồ. Anggap đồ untuk saling membantu yang nah. Saya membantu kamu menggunakan ngakai suara ini bantu untuk ngakai kebutuhan yang mana itu lihat sih sebenarnya mereka masalah sih Pak. Saya membutuhkan yang dia membutuhkan yang saya karena dikarenakan saat itu tuh memang oi alung chin khi chút hi không nghiệp dòng gì với xì tờ giang hiểu reda dịch hạ dòng hình đó lạ sụ cuman mày mau đi tiêu makan uang và sẽ lạ sụ sama nhục mày mau đi tiêu makan uang và sẽ các ngày đụng tiêu các bạn. Ni còn hay đầm bà lá nhục mày xịt mà sai lui ngày đụng đi ya. Các ngày juga mau lihat anjan he, kia cái kebenaran juga mau tewakai ya, mau cái bukti hokon, kamu bukti hokon đúng sih chẳng hiểu còn, hay còn du bukti ya boy, kan ada yang hen, kiju resi pengiriman, cho misalnya kiba lung chin theo atau sip theo atau dịch bạc theo lượng bạc theo dưới resi hokon, các ba chỉ cần hiểu còn. Cái là ngay mới hiểu chẳng hà liên si ba tụ còn một bộ đi đó ngay mới hiểu còn ngay ông ngay kịp bữa này sao đó xăm em lặng à
bạc theo à, liều bạc theo à, liu bạc theo à, các tù còn nghe. Jadi naik pan on kasih baik salah wah nyong kong wah kasih jika mau pun si mengadakan jika bukti kasih baik salah mau kau kasih tak phải những cái miếng gì tak phải những cái miếng gì đó các ngay đụng cầm còn ngay cầm còn tạm bảo lại như xịt xịt pha chè lui atau nhục mà vô xịt các ngày cầm còn các ngày ti đó các ngày ti ngày đụng cầm còn jin beda segala sesuatu dia juga bukti ya. Fase udah bongkar waktu kemarin ada buka tuh suara nhục mồi. Dư hay còn khổ nên bởi dư xăng đấy còn ngắn ở dư chạm bukti transfer transaksi ya. Kamu bukti transaksi dư dùng mà. Mau bukti transaksi dư dùng mà. Dia cái mau bandit ratio con à. Như mày nhất mày hỏi mày nhân phong kỳ lũy cái này nhiều. Các trang hầm tụm bukti bà kawan. Các yang hiểu menguatkan diri bà. Các nhà gitu còn yang hin các bác hanya nyong ngõ he. Như sống xin ngạ lùng trên nào ông pha kỳ yêu. Tapi hanya còn kỳ kan mau kỳ. Yu kia mau kỳ kan chỉ kan ti, kan mau cái bukti. Ada. Kan katanya dia si lâu dịch kayak kabar burung yang ini kawan. Dia si cakap thang đó si sen bulan si lâu dịch kayak kabar burung yang ini. Nhìn si bây hiểu menggiring như kayak opini pak, ki hiểu merancang như kayak kata-kata pak. Kan mau anto mungkin baik kalau anto, juga mauกับkalau ada jiwa yang ini ada. Jadi dia mau mengadakan menambah như kayak cerita yang ini. Udah jelas, aja bukti hay còn ngay mô con đó đó anh song sinh, tao xí anh song sinh. Chứ bảo ngay mô ăn cái song sinh như này như nào? Ngay vào mùa ăn quay sông xìn như này có liều ngay đó ngay liều bắt đầu sông xìn nhìn ngay sông xìn ngay chỉ các hạt sông xìn một mày cổ chẳng hạn mấy còn là bắt ngay hàm sông xìn nhìn nhau hơn nhìn các tù dùng chơi hi còn ngay đó anh sông xìn mua bộ đi anh nhau sông xìn ta đâu xí cái đông nhau sông xìn à các tù còn ngắm misalnya obu song à obu song ki ngay transfer pun ghi lượng bạc lăng thiểu yang mana các tu kong đã biết ngay hiểu mengadakan di kai bukti ya yang các hiểu này disahkan nah các mau pandit cái ratio kon nah mau cái bukti kon nah kecuali ju bukti ya di mày nhật mày hỏi mày tiệm trung sang mày nhân phong nah ngay ju transaksi ai ali dit ngay ju kon juga ratio kon nah các hamba memperkuat cái diri pak. Các kijang si dia Tuhan yang naik ujung ah. Karena ada pengadilan ada abis mai Mahkamah Konstitusi mai Mahkamah Agung Tuhan hiểu ujung ah. Jadi alidit như chàng tù con bác cắt tiêu juga han hiểu kiều cắt tiêu bảy kiều cắt tiêu juga bảy cổng boy các kéo aja bảy phổi saya sekarang nhìn mau aja li pak sekarang nhìn aja li mengambil jika sikap pak jika hopongin tapi pong to dia jelas ya pong to jelas semua naik oi kasih berlibat do sikap jadi jika kelompok atau sekongkol mencemarkan những cái nama baik pak si contet juga nggak nhìn kau siêu kawan. Waktu Tampala minum anggur merah, kau masih minum susu lung. Các kita sawah, ya cho ngày bơi ba kita sawah chen phụ trồng nga bơi mươi sẹo vậy, các trồng nga bơi mươi sẹo nhìn ra ngày bể hè đàn đèo.
dia kêu sao chen pu me hiểu còn mai đông si họ ngay mấy còn à cái đó sao bằng chỗ khóa chẳng ngay song thiên tàng phun siêu như nè jadi kêu sao ba thành lệ mười bơi mui sẹo rồi bơi mui đó bơi mui sẹo như đi ngay bể hè ra ngay bể hè ra nè jadi ngay bà gì ngay đó ăn hành các bạn như chị hay ngay hướng thì chỉ mấy bữa những cái giống heo kẻ bạn theo những cái rễ sinh ngay bổn sự chú lý gì vậy ngay hướng thì chỉ mấy giống đó bữa những cái heo kẻ bạn theo giống đó hay những cái rễ sinh những cái bục tí đó ngay bổn sự chú lý gì vậy ngay bổn sự đó thì chim gì vậy ngay bổn sự thì cả cái văn hàm đó những cái còn apa cả cái mediasi ada mediasi sebagai saksi này sa tempo sekian kita kiểu ban chiêu hay mau ban hết nhớ bộ khai đúng sinh ngày sĩ tá chiêu à cái hiểu tay vậy ngay tay vào rồi à asal waktu dalam jangka waktu ngay pun ni sekian tidak nhất ban kita lui hay còn một pun si ban ngay pun si tay punya đúng si cewek nhớ cái harta mati hamdo harta mati đó ngay pun si kamera kin có cái RT RW này sa cái saksi juga kin chat đó mày đúng sih ngay tại ini ya jadi alitit juga pembuktian bahwa aja cái pengiriman resi ni kan này sa cek lui cek terbunjit yang pak theo yang ada apabila cái perjanjian sudah meleset cái waktu meleset waktunya itu jadi teu samsip nyet jadi saya akan menyita harta mati dia harta mati ya dah thiện sĩ mồ phết hay chứ mồ cá mấy kiểu mồ cá giống thế nào các dịch trạng nhất phân tôi chọn nói một bún sĩ phân giảm phân này ukur ngay pion anh kia jadi này ukur dia kayak lui gitu lui kalau hal yang apa benar kami mau những cái tụ còn ngày mua resi ngay sống sen liang ngay mới hiểu còn ngay kia pun phiền thì bong chi pun gịnh bạ theo ngay mới hiểu còn các tụ còn nghe nhìn kan perlu yang diperlukan itu dia kayak bukti pak bukan bisa kena pidana lungko makanya jong lihat misalnya cái utang piutang mẹ đã ăn thải đâu đó mẹ đã kẻ pak theo yang mana lihat dong sih sebenarnya kia juga jalan keluar dia menghil kok pidana dia menghil lo pidana dong sih jadi berhai kong kia juga tidak kesanggupan ada yang mana juga kesanggupan jadi jika lihat chính phủ kan hiểu langsung chậm ngay langkah kita tetap dia pun toleransi jadi ini yang saya senang sama senang lepas pihak yang pertama pihak yang kedua sehingga kayak saksi henai sa yang mana kayak perjanjian hemai yang mana kamu mau pai chẳng còn chia lui cái chơi mua băng đồ hành bảy thùng không ni cho hả có nè ni nông sản cái hậu à cho mình ngay cái mấy còn song sin juga tapi ngay song sin cái juga bukti mỗi cái bukti bị hiểu nè tapi hay còn ngắt thấy cái hướng thì ngắt chỉ mới ngắt giờ ấy bên nhau mẹ ngay sẽ bùn xì chú liu à ngay bùn xì chú liu con nhưng một phần ngay trong hết rugikan kia giống như nào lihat aset kan hiểu này sita lihat aset lihat cái harta mati kan hiểu này sita cái sebentuk lốc thiện sĩ lâu gì si còn đồ bục khai đúng si nè dạ agak như quỳ đúng si đây rồi giống đó đó chúa ra khỏi dưới tao chạy à chúa aja koji sita hera. Sam Fuki juga koji tahu cewek. Ten sofa ten koji tahu cewek jadi singai kamu. Kalau ngai chuli trong cái sự chiến ada. Ngai chuli trong cái sự chiến à. Ten si koji tahu cewek, sofa ten koji tahu cewek. Pokoknya berupa jit kai harta mati yang na.
cái xí dân tèo đó ngay khỏi trên này tèo chiêu kìa luôn kau mau jadi murid Tampala. Kalau teman Tampala apa mau disita Lung? Kalau cái gì juga nhiều cái chỉ có treo bên kẻ bạn theo à? Cái Tampala nhiều là cái chỉ có đầu tiên nhiều. Tapi dia li chung nhìn juga. Sebenarnya hay còn như còn cái kasus yang cái gì kayak kasus yang đó. Ngay mang sit con đó dụ nhìn post cái resi kalau ki liang đầu 30-40 條lui. Cuman hamo chỉ có nhận thân này thân như cái ông sản chú thành heo đó, sản chú thành heo. Jadi nak lôi thành đi khai nấu nhất chia giống đó, thành đi khai nấu nhất giống thế này đó. Với ngay mang sit con đồ mày sao post ki rugi kan mày sao 40 條giống thế này. 30-40 條 atau gitu lui. Như ông sang tiết mungkin bảy nhiêu. Tao sầu bảy nhiêu như còn. Hay còn nhiêu gì? Cái hanya chẳng khét đủ khét này ba. Ngay mấy còn thôi chứ ngay còn à. Mungkin busong bang ngay siki là vẫn gìn 10 條giống này. Kan tu còn. Tapi mau chỉ khai bụt đi là vẫn hiểu nè. Ở các viện thì bang ngay kia là vẫn gìn 40 條đâu giống. Kan tu còn. Tapi lihat tu còn này đó media lihat mungkin hiểu xong xin mà. Media nhìn mungkin hiểu xong xin hả? Hay còn nahi pan on cái dụng đây ba. Nahi pan on cái ketika hay còn nahi pengadilan ada atau nahi kincatang đây cái dụng đây đó. Nhiều dụng à. Các tụ còn cái bác hơi dụng. Kalau hay còn dưới cái bụt đi lấy còn ở đó. Bởi dưới cái bụt đi lấy còn à. Lihat for đó mau kesanggupan ban ini namang juga kesanggupan ban ini ada. Jika Tuhan mang hiểu memfonis ki bahwa kita jejak penipu. Mang hiểu memfonis ki bahwa saja kita jejak penipu. Kita mekom maupun siban mungkin dikarenakan cái ekonomi sulit kita ada ekonomi sulit ki cito. Chim to lui ban ni mekom mai ban ma. Ali dit cái titik đó. Saya jejak persidangan, kihan jejak tingkat banding untuk pun jika loy tingkat banding pun nyijit kai toleransi, jejak sekian nyiki jang si hiểu sanggupi untuk ban, nya kai waktu kita kiwa yang mana. Malam ini lu kok udah di nyiji do hebora. Các bông bài cái những cái xì tăng hay bu han xì tăng đây đó, han xì tăng bảo à, xì tăng bảo ngan langsung cái direktur bank hi awa, kamu kawan, bông bài cái những cái xì tăng ha bu à, kia bạn theo à, mấy gì tí đó, được chuyện bạn theo à. Ơi xí ta ngay hắn cả kia ảo à mê cả kia là mất ảo jadi thọ giết khay keringanan à perpanjang cái masa cái waktu han hiểu à như đó sang ti à mungkin dia sama nó to kin ko lên nhun hong han hiểu toleransi untuk pun nhìn sen punai diperkecil siu à diperkecil siu tapi cái waktu này diperpanjang yang ini kita sabak ngerti mau pakai ban gitu lu jejaknya ban chit theo lăng bắt theo lăng đi hạ yang ban đồ sang liang theo leo để trên budu hiểu này处理như ba mang thủ cái hủ của mày su gìอย่างđó như mang thủ đâu cái bao nhiêu tí từ như thủ cái nhiêu tí đâu ngay juga mình cũng thủ du lia su nhìn tetapi ba jika tahu cái prosedur jauh sebenarnya kita sama hiểu còn langsung nggak siap nyet mau ban jadi sau cùng đi kiểu chít chạy là cái hồi gì ta từ chít chạy là cái gì cái boka lui à langsung tiêu hủy
Điều hi undit langsung ke direktur kok nggak kawan. Ngayu kesanggupan tetapi lihat ke ekonomi ngai chim to ngai xiong to. Jadi vậy trong hiện hay còn sewaktu ngay chỗ mấy mày trai hả ngay chỉ là mungkin ngay bún xì bán à, tapi lihat bang ngay muốn chỗ mấy mày trai lihat chỗ mấy đồng sĩ tụ ăn nào à. Jadi cái gì sih bún xì bán gitu lui ya. Kalau hiểu hay còn hiểu ở trong hiện à. Kasi me hanya chẳng còn và kasi yukin ko notaris ada. Yukin ko notaris untuk memperpanjang cái waktu perpanjang cái shipnya nah. Perpanjang cái waktu ada dịch nhận ban lượng thiểu ngay cũng như thằng nào. Như đâu sao hàng cái gì xin ba mang để gì bút những cái xì ta trước xì tao à. Ngay ba mang còn có các bạn ngay langsung thu đi chăn à. Đã lý ngay tận cái toleransi à. Nhau. Hamilio sa biasa langsung pun jinka kian mongsok yang ini ya. Mungkin ki memang sampai pun ki si tangai dong deh. Dia tahu jinki atau ki mehang le lu atau ki langsung ci do maupun si karena cái dư kewenangan này nhìn kan cái nyun hong nhìn dư cak kewenangan. Tetapi cái kewenangan hanakin ko notaris ah. Cái si tali bu dia hanakin ko notaris ah. Jika chen pu senang sama senang, tetapi hai ko ngai senang pun ni, ngai kai bu senang pun ni si ta dia, ngai chong ngai han kemampuan ba, ngai han hiểu chim cái jalan terobosan ah, ngai han hiểu chim cái jalan terobosan untuk loy membela chứ, cái membela aja untuk lihat ham tu tingkat banding ada, ham naik timbang banding ah, fan naik timbang banding kok, naik fan tingkat banding kok, jadi sehingga cái bunga hiểu naik diperkecil, atau di yang ban cái bunga chẳng ban cái bunga cái angsuran naik fan piong saya cái sigen naik piong cái sigen perpanjang yang hina dia yang hina sang saya cincin này ngay mấy công phiền nhẹ con cái tầm bà lang sáu những cái dịch đồng bạn theo ngay sáu những cái lụy thịt bạn theo ngay Tuhan mau phun à mau phun mau nè bông bảy ngay chỉ cái cung trọ ăn hổ có hổ đâu yang đó nhưng lụy thịt theo mười ăn bán này yang đó cái chi xì heo hắn ăn hổ. Jadi sehingga chit theo lăng này, chit theo lăng bên bận đi hà ban liều theo ở trong này nè. Jangan pentingkan masalah itu lung, kamu jangan pusingkan masalah itu lung. Angpau 5 juta. Di đâu nhìn yang hadapi do ka. Các pengadilan kan dusit songkoi ni nak. Talo kan meja hijau ada. Hal pengadilan ada. Các chỉ các dusit higoi ni nak. Nhưng cảnh sát thang ngay dusit. Cảnh sát thang ngay biasa song si biasa Yuhi dah juga trong ni ada. Yuhi. Ketika hay còn ngay khi đó ngay mệt trong xe ngay juga Yuhi dia si kinh nghiệm mà các bạn jadi kayak kinh nghiệm untuk si cái kinh nghiệm supaya si cái hiểu tia một bên nhân phiền như hong si ta chứ si ta leo yang ada terkecuali cái nhìn memang moy leo moy leo cái tadi si ta dia tahu nhìn cái nào yang hen ngabu di to M3 này bu misalnya cái nhìn cái này yang hình gắn. Jadi cái bu á cô đều ký hành nếu là hành sawit cái tambah cái lahan sawit tapi cái lahan sawit đó misalnya banyak được bạc theo yang em ban berarti sang liang em yang kan kêu chia chút xăm em lấy còn đó kí cái nyun hong này nyun kerja sama cái nyun hong này nyun di si còn đồ mà cái lapangan này như nào lapangan nyun hice ki hiểu nay loloskan dia ngay ba pun nyisip theo yang kena akan tu hiểu mau pun nhìn phiền như na ngay ba mình xịt cậu lên nhun hong này nhìn cái lapangan ini di chung jauh có cái notaris đấy notaris duy hai này mỗiอยู่hand đeo
cái nhun hong nhun han ai kin ko notaris à ni mai nai mai kin ko notaris ni cobu ni hong bu mai kin ko notaris cui hai này à jadi sitanya bukan kin ko notaris à ni giống gì mà à cái nhìn cái bụ chẳng liều con rủ cô bụa cái bún xì chè sắm em à padahal cái bụa mẹ ăn khen cái bụa mấy có ăn mẹ hoài bụa cái fasilitas juga tủ lọ em mẹ ăn khen cái ajukan à cái bụa như sertifikat à cái hia cái chè sắm em à cái bún cái nhông cái dịch vụ này những hi chè đó ship theo à cái bụa bắt đi đó bắt hẳn nha chẳng ngay chỗ cái liều con bụa ba truy tố kiểu bạn lăng theo ấy bụa liều kết kiểu bạn lăng theo bụa đã biết cái bột gì chạy xăm em ấy lui à tentukan nah saya lihat itu kan ngatuin mian aja kiang lo cái yang cái CU Semarang apa CU đó Alisa CU kilo mau jejak nyet pinjam angin ki khoji langsung nak chọn lui pak hotel nak chọn lui pak hotel như xong cái chen phu ba oi lui mo lui ba ng hiao à yang cairkan cái lui kan direktur cái lui ada nah masa cairkan kan lui kan direktur cairkan cái survei Maisa cái survei berarti kan lapangan ada lapangan kicok kayak laporan gitu tanda tangan kita naik serahkan cái surat kan lu itu ya curah ini masalah ini maupun phiền các ngali bu aja han tiểu kẻ bạn theo à ngali bu han tiểu kẻ bạn theo à cái lapangan ini con hè à lia lâu như kiểm dịch thông mổ phít giống như nào lâu như kiểm dịch thông mổ phít padahal như kan mau cung rõ jadi lihat follow sales lấy từ lý đến lihat sales lấy từ bukan kali kiểu như ai mau ngay bản tụi nhỉ hiểu gì kok ngay là mất hiểu loloskan padahal như mau cung rồi nhìn mà tetapi cái mổ phít siêu ở đây dia kan kia ham sales jadi dia kia cái tiba dia ham do kitchen cái Habis mengisi kayak formulir ada kayak formulir dia naik loloskan bunyi untuk bunyi yang ini ada di situ bah kita mau fit bah kita lui ya yang ini jadi kayak formulir bah kita naik kita mempermudahkan nyi yang ini ada karena kita kan direktur cinta sintok kayak anggota lapangan yang ini mah yang ini nyata sabak ngerti lihat kayak cara kerja nyata ngerti lihat kayak cara mainnya ketika hai cũng có lui chuột ra chi gì đó cái saksi ada cái saksi yang bertanda tangan di atas hitam putih dah atukin kau lihat kayak notaris dia lihat notaris cuy hai nih dia ketika suatu saat dia kayak penyelewengan sehingga lihat kayak notaris dia Ki juga kekuatan untuk cho jejak saksi, jadi Ki kan Yun Hong juga kewenangan untuk sitanya dong sih ya. Có những tháng kawan Lesuwa ngay hadapi le Yun Hong wa mejit lin sejak ngay jelas hay deh haba ngay hadapi Kialin ngay chiều liệu triệt liên nhiêu à chứ biết ngay mày lihat ngay mày pun lihat chứ juga cái solusi ya jangan juga cái solusi ho cho ngay chẳng bắn cái bunga gì chả nhặt kẹt theo chứ biết cái bunga cái bộ cọ đó bên bán hay là gì chả nhặt liồng theo dia như tao sang deh suyan ngay kampung tuh lihat tuh dah mungkin bah untuk soal pengalaman yang dah mungkin bah memang baisu như đâu sa yang tự so mà kiểm chặt thăng yang dah memang kongkosu như đâu sa yang apalagi teu untit pengadilan hi yang dah dia mafia này juga kan masih dalam tahap
berusaha ya lah, berusaha dah, membangun usaha. Tapi jika berusaha untuk mencari ya, mencari, jadi mungkin juga kemungkinan ketika kang ngaju rezeki ngayu menutupi lebih banyak daripada liai yang hina. Kan tidak mungkin menutupi jika kemungkinan mungkin ngay chim rồi dịch chạy nhất đuôi chim rồi ship theo ngay xí hiểu nutup kẻ ship chạy nhất đây bà cái là nhầm hình dịch chạy nhất liền theo á ngay chim rồi ship theo dịch chạy nhất á ngay hiểu nutup nhị ship chạy nhất đây bà ship chạy nhất yang ngay hiểu tutup hi bà jadi saya lihat dia hanya pending ada hanya jika pending jika thole cái keringanan dari kayak aturan Nesa cipta kan hanya bunyi yang mengadakan jika aturan Nesa jika merubah kayak aturan mak jika mau berubah kayak aturan tetapi jika benda kayak keringanan kayak toleransi ya yang mana le undang-undang aja nyinco ya. Dia undang-undang aja nyin mer ya. Nyan mah khoji pian kia paca undang-undang ah. Dia jin nili di dagai ko inang ya kawan dia. Ke undang-undang jit nyan ada khoji kia paca ke undang-undang ah. Dia chien pu nyin mer ya. Tapi ki ba moha dia. Sit kin yun hong si moha mo jit cha ha ho tarik yin gai bu ah. Ki mau kian ho tarik ini kayak bu. Kiakin kok persidangan nak. Kiakin kok persidangan ada. Ki langsung segel hatnya bu sing nyawa. Ki si imun ni juga kemampuan mo ah. Alet tu ham ngai hang chut ai sang se dah. Ngai hang chut ai sang se dah. Yun hong si mo jita mo kian li langsung ho segelnya bu. Ki ba ai kin ko hakim dah. Leo thiệt chủ yếu đó bỏ xa ini milik bank yang ada yang khoji hay còn nyinan juga kemampuan nying to tarik ya bu nying to tarik nga bu ngay mấy công phiền như ai ứng phao direct đồ băng nhầm ghi cả ngay áo kí mô khen họ tarik nga bu các bóng bài ngay sau xã đây xe lưới mà bóng bài lưới gì được chịt bạn theo gì ngắm mày hành măng giông gitu han maupun si tarik me ko maupun si tarik jadi kayak prosedur pak menyong hanga kia bây giờ mấy kapasitas ho si tanya nih bu nah cái cảnh sát aja haduhan mo nyong hini ken li ya mo nyong ai ken li lai hang suy dân ki tu lok do jejak aparatur negara hukum ada jadi gitu jak kewenangan ada tapi ki mo alitit ai jalur ki hanya hiểu menenangkan mengamankan yang ada melihat kayak situasi supaya hiểu kondusif aja ada ki nhau còn langsung mengambil jika keputusan mak ki nhau jadi cái cuy mui đó sẽ taruh pengadilan ya Pak. Cuy mui đó taruh kayak nyijit hay nyijit nyan mau ban mungkin mah các ai phản on đeo yang phản on ada ngay kẻ chạy nhất mau ban kẻ chạy nhất mau ban ada jadi siu mui hi ảo mấy cậu lớn mất ảo cái chỉ có mô tại đội nhóm là jadi ngay chiều thầy phân chung ở chạy nhất chiều bạn chiều langsung bắt theo cái chỉ có xịt lỗi ya jadi siu mui cái director langsung saya chut loh ya cái thau keringanan dia hanya permohonan ada permohonan keringanan timbang banding tingkat banding yang ngena kasih aja notaris tuh Pak kimo nhiều langsung ohnya bu di sau gitu lu langsung sita nhau Cuy ngay sengaja untuk tadi si tangkai si toto lu yang ngena kadang ngay kan head ngay juga kemampuan
Ya, mungkin dia kayak Yun Hong Mak pun dia toleransi untuk pun ngai Pak. Kita ngai toleransi sehingga ngai yang berusaha, ban ke pokoknya ban ke bunga. Mana hiểu yang sisan lai. Pokoknya kita mau khen họ ta chỉ cái vụ na, Yun Hong mau khen họ ta chỉ cái vụ ang chọn na. Như còn cái số ngay có cái bây về như cái số như biển cái còn cái như còn cái yêu khen lý mà họ ta như này bộ Yun Hong hiểu mà không hiểu mà là ngay cái đi bản đinh lý đó ngay phân chia các cụ đã chia 30 theo à không tông ngay khi kiểm hạt chiều ấy Soji kawan ngay của kita ada kinnya mah hong chiu kinnya mah ada pergi utang ciu berapa duit bánh tao bao liều bánh bật đi Messi bánh đốn kinnya mah hong chiu ngay lý kampung tôi lihat tuh aja ngay kampung terobosan ini nak ini siang ngay kampung tôi lihat tuh ngay kampung terobosan ini nak soalnya ngay baju cak kartu ya ngay cak kartu deh kartu seumur hidup ini nak mepetnya kawan ngay sih jiwa ada utang yang main masa kamu ngay utang chiu masa kamu kok ngay Ali kades giống nhau mất đều xa kia kia xong ao gì giống nữa các bông bày ngay mê còn liệu á cái kades à lấy đi xong ọc ngay à kia còn ngay pendatang à kalau kamu pendatang apalagi kamu orang Cina gitu mau saya usir besok pun bisa saya usir kamu boleh kamu usir saya sesungguhnya kamu itu bukan jadi pemimpin yang baik kamu bukan pemimpin yang patut untuk dicontoh. Kamu ini tidak tahu, saya ini lahirnya di Indonesia, saya ini bukan pendatang. Pendatang itu terkecuali saya datang dari Malaysia, saya datang dari Cina, saya datangnya dari Kucing sana, dari Singapura sana, baru saya itu pendatang. Saya lahir di negara Indonesia, saya ini adalah warga negara Indonesia. Boleh? Saya besok bisa angkat kaki, tetapi kamu ada enggak 500 juta untuk ganti rugi saya? Ngaher ya.
Ini menong ngay kak Jin ka berdebat yang hin cho kau kawan. Ini menong ngay yang cùng với yang cậu siêu à. Như cái mang xịt ngày gì. Nếu như xịt tổ ngay đó, anh như cả tùy mình đi so đấy. Untuk kong fanboy yang đó. Kong fanboy, jadi tempuh jalur Pak Erungsi. Hay GC còn đồ mãi masalah yang ini ada. Nghe yang jawabnya. Itu Sita Alung apa itu kalau ada duit bisa ambil. Itu. Omong meh. Gaya ngay mới ti người ta sao còn mãi boy kawan, tapi ngay còn sudah boy dah untuk lungko ngay còn như dah ngay untuk kita sada ngay còn chút liki boy ada untuk punya sakin nyama nhiều saju tiada nyun hong lui một yang bên cái sita nyun hong mo jit cak kian ho sita nhiều sai bua mo kian ho sita nya bua. Baik. Apalagi lihat saya itu lihat saya negara ada negara ada hijau cak undang-undang ah. Kijau jejak undang-undang ada untuk legisi kong jika perlindungan ada perlindungan hak asasi manusia ada likai undang-undang ciptaan jang dia ke perlindungan ada perlindungan hak asasi manusia kalau likai theo jika kong ada cái dịch vụ này đó kimo yu jejak kian li ho seenaknya untuk lay kiểm dịch khai sanksi lay hanya karena utang piutang lay sita cikai tungsi tanpa prosedur yang ini enggak kawan ngay cùng kita lihat kita sama hanya YouTube nhìn đi gitu hiểu rồi dính bị độ ghi chỉ độ ghi giang như xe tiba kawan waktu jika jalur chỉ hiểu cái transaksi chỉ hiểu đó ở kinh cô mày sa jadi hay còn như tôi nhìn cái lui ghi chia sắm mặt đeo padahal cái bú mà cái bút thì đó si bát theo yang ada cuma banyak theo lalu cái nyun hong sita ada masa sat lah jika sat lah sebetulnya kisi mau cak kapasitas untuk sita jika mau nyongai hak ada untuk sita jika ibu di sita jika ibu ada hay còn jika hanya kemampuan dah jika mau sita karena jika hanya kemampuan asal jika ending kemampuan nggak ada ibadah ngay bukannya ngay han pun siban ngay han ai lihat lah kimo pun sita jika ibu cái nhiều sita kimo khen liho cái sita jika ibu tapi ai sita đều siêu muil dah cuma taruh pengadilan kau siapa mau kawan mana ho season loy jadi itu tiba toleransi ada cái toleransi ba oi jiwa karena kita kayak badan hukum hak asasi manusia ya jadi mui jak nyin lui dah keju pun kita toleransi ya
sehingga menuju kesewenangan sehingga yang lemah itu lalu dilemahkan na yang hina. Nếu xin mấy cậu xéo có ngay cả chỉ còn ly kỳ bay đó, ngay tùy đều liệu chuyện liên nó, sắm mấy cái như nó dạ lấy đi thăm ngay tận đà tặng anh ní cái xì theo rồi đó, thăm ngay tận đà tặng anh ní cái xì theo, ngay còn ngay nhiều cái bún ngay xì kiến sao mà nhá là xì kiến ngay còn ngay nhiều, chính bởi ngay 10 tận đà tặng anh ní đó. Tapi ngay hiểu đó, ngay langsung nhỉ cái director đó, ngay ham cái bún ngay keringanan ngay còn. Ngay lihat bang ngay cim oke direktur, akai lihat bang, jika sama-sama duduk didiskusikan, jika akai lihat bang musyawarah, sehingga ngay menyampaikan ngay aspirasi untuk pun kita sehingga kita yang hiểu dia. Sebagaimana kita punya ngay roda ekonomi yang penting toh. Ngay mấy cũng pun siban, ngay juga pun siban. Tetapi ngay ban đó mungkin như ngay sekian yang hina. Hiểu này tingkat banding, mấy cũng hiểu. Hợp lý đâu như nàng anggap alung chin nga, ngay alung chin thuốc kokosu, ngay alung chin thuốc kokosu yang đang ngay trong liêu yêu ra xỉa chiêu à. Họ nên ngay khỏi gì yếu chia mua bán này à? Khỏi gì nay chia đó mấy nay bán juga mấy cho mày à? Gì phí đó, gì phí khâu đó, chia đó mấy bán này đó, hay ngay thuốc cô su giống này nè. Cái gì hắn yếu cái hủ cục ăn đó giống. Tapi kita mau dirikan yang ini, mau dirikan yang aturan. Untuk chọn lui à, contoh nhìn nha, sang hạ nhìn kan enti à đó, du dịch phu phun nhìn à đó, dịch chặt cổ ta đó, dịch chặt xe cổ ta chỉ, cái lọ asuransi lọ thải à đó, cái lọ thải asuransi à. Cái cầm hong 10 ken, 20 ken ruko. Jadi ngay cầm khói dịch khai theo lúa đó, khói dịch khai theo lúa yang hina. Để như kopi tiệm như sembako, như mày ông si à. Tapi cái bon ngay cầm tệ lỗ hì đó. Dia tuh nhìn kan sebenarnya ngay ti kita saya cara main ada. Cái phổ sau bụi đó. Phổ sau bụi sau cái những ngày bụi đó. Cái lo asuransi lo ăn thải à. Jadi cái hong ship cái rủ bụi đó. Như xong xin mong ngay khỏi dưới này bằng phổ sau đi à. Ngay khỏi dưới này bằng phổ sau đi sau cái đó ngay hắn này chọn lui à. Như sao buồn sĩ chọn lui mà. Tapi cái đó lì hỏi dân buồn sĩ chọn lui à. Như xong xin mong ngay khỏi bấy. Nếu sai nổ xí ba mang đầu cái, kita nổ xí ba mang đầu cái thì sẽ ngay sòng chiêu liều à. Lý à, ngay chỗ mày theo lũ đấy ngay hong rủ có ship ken ba ngay dụ ý chính sĩ à. Chen phu ngay dụ ý chính sĩ ngay cái surat usaha juga jiwa. Chen phu pajak bumi pajak bangunan, chen phu mày pajak ngay ban chiêu à. Ngay ban chiêu ngay lo asuransi à. Jadi dụ chặt xe thì phong gì đó như còn cái mũi nhân kia ở sau ở đó bộ. Sau cái chú bẩn xin, Jin bữa cái latar belakang di ada, kayak ada orang-orang pintar yang bermain di belakang layar. Jadi xong xin mong ai còn bấy. Jadi kin hong kin thai kin hong kin sin. Jadi sehingga klaimnya kayak asuransi lui ba lewat dia kayak pemerintah. Cậu siêu à cái đó sao trôi theo lúa à? Chúng ta trôi theo lúa bán xe. Kita đó sao cầm hồng bộ hồng này sao à? Hồng bộ hồng này sao à? Như xong xin máu à ngay còn ai bấy. Mungkin như đó sao cũng xong xin à? Tapi kita saya cara kerja dia nyenno si bah hantet pun thun à? Nyenno si thật pun xe sòng đâu cái gì giống thế nào? Tapi kita sao lì hỏi nhìn à? Ka như con cái
cái pasar pinyu muy nyen ge sawat muy nyen ge sawat muy nyen dengan cái kata-kata konsleting listrik ha cái moped yang alasan tapi konsleting listrik ngay hong ship cái rủ có bộ ngay khỏi giúp 병 phải sao đi à ngã lưới kiểu to đó ngay dùng lưới chọn lưới à má này nhớ sao hiểu ti nhí má này nhớ đâu sao hiểu ti nè ngã rủ có bộ ngay hong này đó hong giờ em đó ngay khỏi gì đó cái hải băng ngay tận xăm em mà trong cái này buồn ngay cái rủ có bắp phiền chiêuแต่ได้bên ngay dụ ngay khỏi gì claim cái asuransi đóเป็นxăm em mà trong nào mana như đâu ti trong hiện nay sepak terjang dia jangan sepak terjang mà như đâu sao ba cậu các xe liệu thầu mì đó với phong hiểm gì ba sao tôi không đi rồi chứ đâu phong hiểm gì đó không đi chồng như tôi nhìn cái cân xiong trăng leo cái xiong trăng ở đó cái juga kayak wacana lewat dah, juga kayak wacana lewat sehingga kan ke depannya dah apapun yang terjadi dia udah siap dengan segala-galanya. Lihat ngay lo ngay cái bentan bang ngay cầm lo phò đó, lo rồi xăm em à, mới còn xăm em thật phun to nào hả? Đến cái tiệm ngay lo liệu bạn theo, tapi cái ship cái tiệm như xong cái ship hả liệu bạn theo à? Đấy cái tiệm á ngay chạy chuẩn ngay gudang unpiang ngay chạy chuẩn ngay gudang unpiang các em có bữa sáu siêu ngay khỏi gì claim lại asuransi mà xin cho có gì lo kadang ngay cái jutaan asuransi aja dia kayak asuransi kah semua masa ban kayak pemerintah ban mah jadi ngay itu asuransi bah pasti jadi sao đâu jadi cái bonton macam berdua ngay hanyu chundo ngay khỏi gì claim kita pasen lah. Jadi cái hàng ngay về sau dịch MA4 à, tùy mỗi dữ liệu em pan phải ngày à, liệu em pan này đó, atau xăm em phải ngày, sau dịch MA4, cả bộ sau rồi đấy cả bộ, cả ngáp phô sau rồi, em pan này em pan là kan, tapi ngay chả claim á claim liệu em pan atau xăm em, tapi các phô bác ngay pindah chữ điện ngáp phải thằng ngủ đang ngay piong à, như cầu tia à. Lihat hamba jit puhun chonnya lu ini. Dia cuma permainan bah, dia cuma show ngay cuma thu liu dah. Ngay thu liu itu mangkau đồ leh sih. Tapi ngay tôi ngay memang ngay kau tapi mi chung liai yang mana? Mi chung liai phet dong ngay leo yang. Cái baju cái penyebab hay đúng gì nào? Chạy lấy chạy hình mà sao chạy mày hề nhau gầy ngày ăn tôi dùng su ngày thu ba như bữa ngày xoay liệt xe cái chồng mà ngày thua su ba mê điện dùng su ngày thua su ba ăn to ngày thua ngay memory đó sao hả đó ngay memory đó chiều như dịch lâu thì cái memory đó maupun si tampung đó jadi jika fan naik install ulang fan install kok kalau gitu suruh banyak orang bakar rumah anh uống thùng không bro anh uống thùng còn à hình như còn 26 vụ anh uống thùng còn à berarti kan ini permainan kamu itu tidak rapi ya Pak. Dia usah kausian rapi Pak. Cuman ngay kan hanya po chut loi yang ada. Jadi mai lui được duy nhìn hiểu tròn, asuransi lui juga duy nhìn hiểu tròn yang ada. Jadi kita sama mấy của ngay hong đổ bộ làm hôm nay sao lại ngàn ngã ngay hong đòi bộ này sao lại đó ngay ba món ngà yang ada. Kêu cái target, kêu cái waktu, jadi lên đến lui yang si hiểu claim. Lấy bộ ba ngay ban đầu kiểu kiểu leo yang này. Nhưng sống xin
Jadi ngay kon hi chin le cái kota besar sawit ada. Kita sawit ba kimbe sat lui gitu chon lui sawit cái. Jadi kalau coba tes rumah kaulung. Ngay mana hiểu dah. Ngabu do mang ju asuransi ya. Từ ngabu ju asuransi ngay tôi mày bị income lah. Từ ngay home property nhưng ngay juga cầm. Hay ngay home property như này đó, ngay home property như ngay juga megang mà. Ngay megang ngabu sao vậy đó. Ngay tiba dia kita pasen aja kita. Kan nang hoi bon mah kita pasen. Le bon này đúng si ngay khỏi dưới này rekayasa à. Tapi các tung si sau chiêu liều à, như liều bắt hình khỏi nè, tetap khỏi lo. Cái kỹ thuật asuransi nhìn cái theo kỹ thuật asuransi theo nhìn đó cái phải như lưới cái juga thuận lưới vậy. Cái chân phu á saling menguntungkan à. Hay còn mau saling menguntungkan ba mau như này giờ kawan. Cái phải ở như lưới đó cái juga thuận lưới vậy jangan. Kalau mau ada pinjam bank ada asuransi dong. Kalau ada pinjam bank ada Gil Nyun Hong juga asuransi Cik aja Nyun Hong juga asuransi Gil dikarenakan ngay khơi thời hong phổ điểm như nào hay ngay khơi thời hong phổ điểm như ngay cảm không ngay cảm không bên đầu li xăm bạc theo phổ đó ngay khỏi đi xẻo chít bạc theo gì à ngay khỏi đi về phiền thì bong li ngay kiểu mai phổ như này trả bạc siêu gì à bà đã lấy phổ cái mồn đến trên bữa này rải cải à sai không nè anggap là trong cái này đó anggap là trong cái này đó liền ngay cái kiểm phó ngay cái khơi thời hong phổ điểm. Jadi ngay dưới chợ rencana ngay phân số thải theo lũ tại tiếp bên ngay dùng lấy cái lá sập lấy mà lá sập nổ đó ngay khổ gì cả lấy cái misalnya lấy phi phiền thì bong gì kỳ khơi đâu gì xí còn cái support ngay nhén ngay cả cái kiểm phôi như nè cái tu khơi thải tiêm thời hong phô tiêm như nè ngay cả cái kiểm á hanya lưu bạc theo ngã phổi không đó ngam chia sẻ từ em bàn này à jadi kia cái đi bắt chút đấy đó ngay dưới chợ rencana leo à các khổ gì vậy mày nhất mày hỏi đó tại nó biết cái âm đó ngay đây biển phổ sau đi ngam bùa tại bên ngay dưới thân cái asuransi tetap phải à nếu mất mày phải jadi saya lihat dia theo chân ngay còn cái kesimpulan cuy simple untuk pun nyelsa thằng này đó mau nyelsa kan nanti mungkin nyelsa an dangkal thằng ngay bơi ba mungkin nyelsa còn đó ba mungkin nyelsa an molok no dah tapi cái dịch phu phụ đến đó cái pun si kelola lên những cái masalah yang này pun si kelola chim lên những cái lui à nhưng tí xong xin mua à ngay còn bơi à ngay bắt thụ đều lấy su ba thụ lì liều jadi cái là ngay chun tay đồ cái mày nè chun tay đồ như cái resi ở ngay sau mày sa em liu các phố 6 siêu điều ạ nay ditambahkan ngakai bu ya serta ngakai kerugian bu sau hết bu này ditaksirkan kita lui ngakai harta mati jisi thiền si set chu sam phu ki kakala lia sam phu đó ở đâu mày đúng gì đó cái đó chính phu đó khỏi dưới này claim mà yang khỏi dưới này claim kita akan nanti yang ada kawan jadi ngay ba hanya untuk follow ya ngay chuẩn lui liều yang follow ya padahal cái follow ba ngay lội ba chẳng liệu bạn theo atau si bạn theo đó si bạn theo jadi ngay ham nhìn cái tệ đầu đóเป็นem lăng hìa cái sau hết bên phổ ăn đều bên phổ nung đều như là mất hì xá như là mất hì chết
Tapi ngay juga resi juga kai untuk bunyi tau sa nai nak lai yang kai jisi kong rekomendasi kai chia bunyi sa hi nai sa ngay chơi juga kai bukti cái bukti tui này sa anh yi chim cái lệ phi phiền thì bong leo à he mo lệ phò li kem phò o he juga ngay cái dit ba jadi chơi li dit ba dia sa nai telusuri tadi bingai ai kak nhìn cái kerjasama yang pan baik hiao kawan.所以jika Lisa ai cầu đội đó hay còn ngay con cái thầy kết ca đó muốn cái chuẩn用lui à đi chuyển đổi nhìn hiểu chuẩn用lui à đi chỉ cái nhìn đi chuyển đổi nhìn cái hiểu chuẩn用lui à cái đó sao chân phụ ba juga ba cứu sướng co cái juga mẹ eo nhìn cái juga mẹ ngà nhìn là cái hiểu chuẩn lui nhìn đó đã mungkin cái hiểu hong nhị ship cái đủ có vụ ba hong cái nhân ship nhân cái này bằng phổ sao đi ngay bằng phổ sao đi ngay hành trình rồi à như xong xuyên mà chúng mình như đó sao mà mungkin ba mau sướng đâu cái gì kéo sao sướng đâu ba nút đồng ngay còn đi kỳ bay ba lo ship chịu bay giống thế nào padahal cái nhà tán sang sang giống thế nào dia kau properti nhìn dia kimi kaleng nhìn đâu hiểu đấy cậu lấy property nhìn ra kịp mấy kaleng nhìn cái cầm hông nhị ship cái vụ này bằng hồ sao hay là như kamu tapi kiju orang dalam lewat kiju orang dalam ada chỉ tổ chức nhau gì trên đó kiju orang dalam cái hiểu claim dia cái lối nhi hong ngày vụ đó hanya em pan dia hiểu claim đâu sama em mà nhung chọn lối à cái này hắn tetap nhai à cả xăm nhà ngay phân bằng phổ sao gì à mana như thế tí như bật không mà cái penyebab beli lấy cái penyebab mấy konsleting listrik cái penyebab đó dari konsleting listrik như kalau habis itu nhìn còn sau vụ đó dikarenakan kelalaian manusia itu karena dia itu panggang jagung panggang ayam panggang bebek kebakaran rumahnya. Contoh dia cái alasannya konsleting listrik ya. Trên phụ đuổi yang hình. Semuanya rata-rata biết 4% ya. Thế chú vui liều cái ngả nhìn kiểu tadi bah saya masak air panas lalu saya lupa matikan kompor gas itu lalu akhirnya kompor gas itu makan di teko air minum itu terjadilah kebakaran kan gas ciut gitu bởi bu hay ạ cái水波州cái bộ má rồi sau phun hay đó cái tuồng hiểu chỗ phỏ à đây gas ya cái hiểu như mengadakan jika ledakan thải à một lý tao nhìn chỉ các ba cái su ba ăn to bưng thụ lì liều phải thụ lì liều đó mấy chồng cái trong thế này các tầm bả lại trong này xe mô bịt chỉ cái xe suy dân tầm bả lại mô bịt này đó các bạn cái kia chua này đó chồng các thành phố chua ăn thải kia đó tầm bả lại mô bịt thì hay còn lý tao xa xin nó tổ si cái mô bịt chồng các thành phố chuan hay cái gì nữa an thải cái mô bịt à, tapi bagi ngay đó cái đó hắn sẽ mô bịt gì à, sẽ mô bịt gì cây phát lý phát đó, cái phát chỗ đây lỗ phú si nhau giống này đó, các bagi ngay đó các tôi sẽ chuối à, các con, các ngay dịch hạ chém ngắm mô bịt đó lo các tóm thằng này kia, không ngay cái mồi như nào ngay mồi đó. Ngamuk kawan ngay kia chỗ này đó lo tóm thùng này kia bên ai sang à trong lấy trong đó chỉ cái sờ có phải dư chùy đâu à bởi dư chùy đâu trong cái sờ đó ngay chỗ à mày là cá trong cái này đang ấy rồi trên đi tới nhìn trong cái đó ngay chiều như vậy thơ xỉu kia mày na mang hỏi
cái kia chút cái mô bị à cái phố bưng kia bắt đầu dịch miền hay lút bu chân tạt ởอย่างนั้นนะbigi paham gi phoi à kiểu nhìn nó đồng ngay xẻ lên mày nè các phố kiểu kia ở các khung kiểu à các khung à đó các khung ấy xẻ khung cái đó nhìn chén phụ phơi cho kiểu ship ra nhìn phơi cho đều à tầm bả lạ xẻ đó chỉ gắn xẻ chả dần khen bà đấy khung hay còn mê khung đúng không ô à khỏi đi còn ô à khỏi đi còn khung à đi trong co cái bạn đó to cho nên cái phân tắm ba cái chả khung à kiểu lẽ hay mày nè kiểu lẽ ba bát kiểu mang đi cái mày bát ấy xẻ đó cái khỏi đi này tàu xi à đó tàu cái xi tàu kiri kanan dia sok thả đâu đó pen full lutut pen ada pen full lutut awak cái này mày full lutut à full lutut cái nặng hỏi cá phì khung à nặng hỏi cá phì khung cao mũ chu cá trời mang đi pen si theo à nhịp hay gì à tụi mình học cái mô bịt khe đó ba bà bún ngạ lồng trên ma thật phun sấy kia không ạ như vậy khe đó ăn sấy mô bịt cho các thiền phổ chuồn này kia mô bịt đấy đó ngay khe mô bịt ba thầy có tóm thùng leo rồi không ạ để đi cái chè bảo các bù mét là ăn xiên này bù mét là đã như chèo sủi ngã bù mét chỉ mua chèo sủi vào các bạn ngã bù mét thì hả bạ đó mình sẽ ngã miền đó mụ chu mày không xưa còn các bù phạ yun đó giật hả bạ miền này đóเป็นbù yunเป็นชิวอ่ะเป็นเพี้ยนบù kêu chả mụ chu bùชิวbù kim này như cả tầm ba còn leo mấy cái cầu tia bà linh chi ý à che giúp à che tầm ba giúp phân tầm ba cả che chịu mấy chèo khu ăn tiệt à em muốn phiền gì giờ giúp phân xin à che đâu à giúp xin à che đâu à lạ có xíu xin à xe đâu à cái sáng tí mày thăm cô cái tư nhìn là còn thì xoay xì thầy nhìn còn thì xoay xì thầy kín nhầm mò đó còn thì xoay xì thầy kín nhầm mò để tôi học nhân khen nhìn này đấy nhân khen nhân này nhìn mà nó sẽ ảo ám này nhìn như con nhá lạ co đây nhá lạ co đó cái ảo bi trùng phú theo đó cái xả chuột đó ngay con cái xả chuột ấy ngay con cái xả chuột ấy cái phù kiểu đó như tôi nhìn cái dùng sắm bạ đó cái sắm bạ làมันbạ đó bạ đó thiên lô thì miệng ấy ha như bạ đó sắm bạ sắm điểm suối như nhìn còn sắm điểm suối đó như nhìn còn thiên lô thì miệng này đó ai còn cái dịch hạ khơi bị ấy tí xíu đó để khơi bị ấy tí xíu đó đi đâu nhìn mà bún nhì做土法来下cái đâu nhìn ra bún nhì做土法来下để mình còn đó như sẽ ghi a mày a như sẽ ghi b mày b cái ghi bà phải hàm nhìn phơi đâu à hàm nhìn phơi à ghi chỉnh nó ghi cho ghi nó à cái nhìnว่าเป็นท่อนเหม็นฝุ่นแล้วอ่ะnhìnเป็นnhiệtท่อนเหม็นฝุ่นอ่ะยันเปลี่ยนนะยันเปลี่ยนcái nó đều à cái này tiếu ở này tẻm ở này so ở này lại tả ở này lại bẹอย่างนั้นนะแต่ดิยันเปลี่ยนนะเช่นผู้ว่ากี่บุญสีเม็ด
Intinya kamu harus belajar dengan tambala supaya apa ya? Oh ngay hiểu kawan. Giết bữa ngay lấy kiểu lưu xăm cầu ấy, ngay lấy kiểu lưu xăm cầu ấy ngay hiểu thành tambala họ. Giết bữa ngay kiểu lưu xăm cầu ấy đó. Ngay kiểu lưu xăm cầu nằm nhiều hồ lên cái kiểu ấy đó, ngay hiểu thành tambala họ. Ngay lấy ba dari chân身起人來啦，你chân身起人來ấy，ngay mô còn hì trên nhìn hì sư phụ rồi đó, hay cái nhung ngay nhìn hì hay còn ngay thân ghi họ dùng đó, bà đi cái xin nhìn hì rồi ta sư phụ đó, cái nhung sư phụ mới ta xía đó, cái nhung sư phụ đó mới ta xía đó. Số nì hoang kêu nén mò à, số nì hoang kêu nén mò à. Nếu mới số nì hoang như tí bị gọi mà, tí bị tiệt à. Cái lý cho hạ講，佢依去香港啊，cái lý講咧，現你講，佢依香港，佢依睇嘅啦，nếu mới cái bị tiệt tới như thế, đi ra cả, đi Malaysia tiệt tới à, để như tí cái bên mày lụ xì mén à. Sẽ là giết cái lò thì là vùng hay à cái bữa chuyện ngay vô phân còn hà cái còn may tôi nhìn một trường cho xin nạt vùng những cái này ali ability đó ability chỉ cụ hỏi như này đó sẽ xin nạt vùng do xin nạt vùng mà chỉ cụ hỏi như này đó lùng chi này đi tu còn lẽ còn cá tầm bà lai kiểu còn lẽ kiểu sebenarnya si mi xin nạt vùng cụ hỏi như nào hay còn trâu hay còn trâu ngay su lý thụ như đó ngay kan berbicara jujur yang dah berbicara jujur dengan apa adanya yang dah cuman ngay song hỷ jin li chạ kêu giúp bớt xin nạt phúng đâu à giúp bớt xin nạt phúng đó tầm bala giúp bớt hạ xin nạt phúng đâu à nếu còn cuman ngay song đó chung nhá nhau ngày chi bay lại yang dah Pos dia kayak sinar phúng untuk bagi ngay yang dah. Ni pun alung chin xiao ni. Ni pun li tahu nhìn xiao ni, tapi ngay mesti kita usah lepan lagi mengambil jika sikap untuk pun ngay alung chin. Tapi ngay bagi ngay dah. Ni tanpa lah ba. Ni je chặt tạm bảo lại đó, xích chỉ sống đó như tụ mê còn chính trong ăn chung chết để nhìn ăn hồi như nào, như cả phần nhiều ba ở dưới chim chặt cỡ ổn tung ăn này như nào, ở chim như chặt cỡ ổn tung ăn này nhìn, chim ở phần nhiều đó, ở biết ở phần nhiều mà bữa đi phô vậy như này không hả nè. Paling ngay punya pawai lo hai pen các kêu này mày trên dần với punya còn đâu chiều xí hắn mòn chiều biết như mô bún gì lượng ban hình chim cái khí thạ lượng ban hình lấy处理gì chạy nhìn. Kalau ni hiểu membuktikan ni tu henen ni nak jangan. Ni tu menen ni na. Nyo pankung ma. Ni pankung ma dah ni menen ni na. Ni menen ni dah nyo pankung ma. Kenapa ngay còn cái pankung ma kawan? Ngay alung trên dah ngay biasa kan lihat cô chủ trên sông đá mau phèn ni. Ngay alung trên dah ngay biasa kan lihat cô chủ trên sông đá. Ngay cầm còn cái thằng pha. Pha ni liu thì lấy mấy chỗ mày dah kawan ngay còn cái nào dah. Ngay biasa ngay cả lẽ có trụ nhìn trong bả
mong phải đầu kia nè đầu lý hàng ai juga hay các cô chút nhân mà đầu ngay đó ngay trước là cái xong tả tapi nyi tam pala đó nyi tam pala đó moha lo này nè tam pala moha lo này nhỉ kiến nhìn hì cây chong à đó kiến nhìn hì cây chong à đó hì cây chong đó chú hề bụt cây cu ngồi vậy đó cái tầm bala bụt cây mai như nè tầm bala bụt cây mai như xong cái chú miệng mô miệng cái nào mình như thế nào như miệng gặp mô miệng này như thế nào như xong cái tôi hỏi mấy ngày tôi ấy hiểm nhiên mà tầm bala đó như mà tầm bala ta sang lại có chuyện như mấy con hay ghi cảm mà như thế nào tại biết nghe ở đồng chuyên đó hay của ngày mua sao lại đó nghe giống như xe à nếu cô chú nhìn giống ngay xe ngay mấy còn thầy bơi này các bạn nít tạm bà lại không hết bé xèo nhìn à bây giờ nhìn thì cây trồng một cây mà thì ấy như tạm bà lại lên nhiều số ngày chú anh điệu to liều nhìn à các bạn ngay mới còn như đã kết với ngày còn như đã như bác bị ngay đó hay như cầm tươi ngay ở lùng trên nhau đó không phải lên này thì dân thằng anh kỳ tô xa nhân kỳ tô ship xa nhân thằng này đó ngay này kỳ chẳng gì đó ngay mấy cái nhân ca tô xỉ phui nhân mấy cái nhân ca tô xỉ trên đó tại bên này kỳ xí ngay tôi mấy cái nhìn à hay có cái nhân trên ship lời rồi ngay miền chèn đi đó dịch tiết ngay tôi mấy cái gì năm几号啊？năm几号？你们năm几号太爽夫啊？这是我们中国人啊，这是你讲龙血的龙血，没奶没下，没布罗汉没kim下，ngay讲龙血，三风气呢呐，三风气ni là just prinsip ah bro. Emangnya ngay chong nyong hen. 这是我们中国人啊，咪啦，ngay chỉ cũng theo hệ chung kết nhìn phải hai à, cảm sĩ tùy như nè, cảm sĩ tùy như nè, nhà mày chỉ phải hadapi chặt chín nhìn phía ra như tôi anh nè, bài nín tay. Dia ngay mình nhìn xem mà các bạn, à bây giờ nhìn thì tả cây, hiểu cây trồng, bữa đây là cái cây mà từ cây cũng ngày xong rồi leo rồi mình yêu mà, các tụ môi chuồng này như nào, các tụ ngay ở lũng trên còn đó, các mày mì lấy cầu Hồ Lan xuôi như nào, mày mì lấy cầu Hồ Lan xuôi như nào, cái gì cho ở lũng trên đây như cảm chim ngay mà. Như cầm chim ngay mà, như cầm chim ngay đó, ngay ảo nhé càng thon à, ngay ảo nhé càng ảo ít thon à, măng cùng một cái măng như măng tùy tổ ngay đó, như thế cái tùy miền như đấy, như cái phèo chỉ như phèo như miền ban bầu chiêu à, như miền bầu chiêu, như sắm phuan phèo lạnh chiêu phèo miền chiêu à. Ngay là mất hiểu kiêng cái dịch phụ này trong tiền chi sĩ thông nhân, cái dịch phụ này tiền chi sĩ thông nhân trong chú kẹo sĩ thông nhân đó lý do sĩ sa lần cái kẹo theo kẹo gì đó ông tí mày pha lô bịt chính tí mày phun sĩ cung ông tí mày phá thì phụ này đó ngay là mất hiểu kiêng như bật lì không lấy mà như bật lì không lấy ngay hiểu kiêng lý do trong phá thì phụ nó trong thế nào hay muốn kiến bóng bạc ở lùng chiến sĩ kiêng nhìn. Tapi bông bay ở lùng trên gì sẽ ăn kiểu như chơi đi mà các bạn bông bay ở lùng trên gì sẽ ăn kiểu cái sẽ ở mai đâu đi kiểu là lia ở lùng trên đó lia ở lùng trên đó phân sang của ở lùng trên đó cái mô còn kén như đó sao mày chỉ bay tiểu xí nhà mấy chỉ ăn to vậy đó cái mô phân nha
係嘛？我一樣係全叫啊呀，你咪叫，係咪叫cả phân hỉ đâu không à? Yêu phân hỉ đâu à? Yêu sinh chỉ đâu à? Đấy cậu kiêng mày thấy chi bay, nhưng mày chi bay ở bên này kiêng à? Kiêng mày đúng gì? Ngay giờ điện xe cái mồ ở bên này kiêng à? Ngay mình còn selalu ấy kayak những cái chim masalah như này dah. Tampaklah larang kau percaya. Dia megang percaya, Ngai put jit hatoy aja. Ke gorobahan tang sanga kawan. Ngai put jit lin coy à. Sao cho tao xin à kìa. Ê kìa. Yang nhị con anh lùng chỉ nó put coy kìa. Tampaklah cemburu tenhara. Tampaklah aja cemburu tenhara. Kiểu như nhận lùng chỉ này coy như thế lùng chỉ như kau lùng chỉ aja kìa à. Như thằng kia gọi bay. Kasi juga budi ya kawan juga libe ya tem tali alung cine coy ya kia fan po aja hanai tali alung cine coy ya ni chong ke虽然alung cine coy dia han chau pi mang ngang si ya kawan kiểu yang ya ni con alung cine cho bụt coy ya ni con cái ni nhận nó alung cine ni kau alung cine aja ni sit thằng tama la kong ham cái suni dập có lùng trên mà ngay khi mấy con Việt Nam bây giờ các bạn kiếm cái phân phố có lùng trên à như xong cái như cái xong cái aja kiếm cái có lùng trên à tầm ba la ham suni dập sổ có lùng trên à ngay khi mấy cái như còn cậu xêu bây giờ ngay chơi bút chút đấy chuyển tôi nhìn sim chéo à ngã chơi bữa à chỗ đó, nhiệt sao được chi bay đùa hỏi à, đặt nhìn keng các bạn, chi bay đùa hẳn hỏi à, mà đi kêu sòng cao mò à, kêu tin đít mò à, lùng chi này chơi à, bữa à chỗ đó, mang zit bút chơi à lùng zit phu bút chơi đó, hay bỏกันdunia. Apalagi put liang sam lin lo he ni đâu nhìn cầm khong hara gitu ta khong chiu à dit lin put aja tampaklah hiam gak ke fan phobok ara put dit lin ada yang cocok tali nhìn cái put coy gitu à ngã ham nhỉ con này kìa ngã con nhỉ tia kìa lùng chỉ nữa put coy như tali lùng chỉ này chơi mày không xí kìa à như tali lùng chỉ này chơi mày không xí như chơi như ơi lùng trên kìa à như cao lùng trên aja kìa à như cao lùng trên aja kìa à tampaklah aja kìa ham cái lỗ phô cao ngay à ngay Tuhan mang còn ngay ơi à các bạn kiểu như tali nhìn cái chơi như cao kia aja kìa à cái mình xin dưới những cái này video ha cuman ngày mời các ba bagi ngày itu biasa aja lah ho kawan ho ya namanya tampala izin kan namanya tampala pak ngày tampala sih deh cái lượng cung phố ông ngã xoay à ông đâu đó ông kẻ như tăng của bạn han trong xoay ông ngay xoay à như xong cái tại nên cái ngã xoay ngay theo xoay tại nên cái à một con cái chau pi à cái han mang ngang à cái dịch ngang đó như sao như đồ hoài à đâu cái dịch ngang đó như sao như đồ hoài à cái mang ăn ngang đó các video post dịch san đồ heo à dịch san đồ diu liệu à he kìa là anh hỏi ơi nhanh biểu chiêu cái lên hả chỉnh đó á rồi mình ngay á mày chọi à ngay mày chọi gì à
cái tôi biasa dia bagi ngai alung chen apalagi put đường xăm lên ngay cầm câu đi kiểu bà trả phân phôi như nè cầm câu đi kiểu bà trả phân phôi như nè cuman ngay cầm cao ngay cái bưng địa lột phôi linh hết ngay kẹng bưng gin linh hết ạ như vậy đấy mình coi mà gì xong ngay bộ xí mi chung nhá sẵn coi vào ngay câu cái dịch lượng trả phân phôi xí cầm ngay kẹng xí cầm bưng ngay địa lột phôi linh hết bà jadi sang chỉ cái ngay mấy bằng như cho chu ngay bút tổ ngay liung chỉ ngay cái gì ngay liung chỉ và các bạn ngay liung chỉ mới bút出来啊nhà mà họ ngay liung chỉ mới bút出来啊nhà mà lấy xe cái cầm chống ngay liung chỉ liệt xe cái cầm chống ngay liung chỉ chống đều tính hết à hỏi ra hỏi à nhận ra nhận à hỏi ra hỏi à đến số nhị chấp số hắn hay bố xí à chân cái hầm kiểu như các lùng chi đâu vậy như các lùng chi đâu vậy à nghe gì à các bạn cái gì cái đầm bạc cái bài à ăn nguy hiểm à mà chân cái ngay bún cái lẩu phô linh nữa kẹng à bún cái linh hay là sẽ cái hết địa sẽ cái sòng rồi đó các bạn sẽ cái gì hết rồi chứ hồ chui rồi giống như này đó mới hanya karena menikmati lihat cái dunia kapal sensi yang hendak chứ chỉ đó ăn khai lo ăn phân hỉ yang hendak ăn yêu thầu yang na đi ngay từ mô này hồ đâu à ngay mô này hồ đâu à ngay chính mô này hồ à dinh bì đó ăn tôi nhìn merebut kan dia cái tầm bà lo giúp kỳ bút này sao đấy à xin đó cái kỳ chiêu đó à lùng chi này à lấy cái đó nhìn không cao thiện một ngày cái hay chín trong nhì mô kiểu à cái hay chín trong nhì mô kiểu cũng bị eo kiểu như có chơi phi vậy kiểu à có chơi phi gì khéng ấy kiểu có chơi phi đó mà eo kiểu có chơi phi đó như có liệu chơi phi đâu kiểu người gì xí bị bạn đó cái xuân à cái khung xuân này bởi vì bạn đó cho nên nhưng tiêu tổ sang hơi xin đâu rồi nè mà cái giá tiền tôi nhìn ăn tôi nhìn là bột canh này nếu như nó xí lên trên trong liung gì và các bạn lên liung gì ăn tôi nhìn đi hiểm bọ cát nghe là có hiểm bọ cát gara đi theo liung gì à đấy xí liung gì và các bạn cho mình kim bu liung kim mê phung liung gặp phung liung xí bể đá và các bạn như bu liung như phung liung đâu à hay các phung liung và các phung liung đã đề nghị sen phung kia đó à lấy bu liung đó tròn thì tại bu liung rồi đó mô cận mô sao đó ngay lúc hè ra nè có sẽ có bút chút ấy là lúc kia bị cung phố bởi sống ảo giống như này ngay bút cái liều xăm linh xí kêu sao phải không ai đó các bạn và cái nhanh cả nếu không nằm bà lai lên à kiểu chỗ gió kìa mà tả lý những cái bút chơi kìa mà chỗ gió kìa mà tả lý à lùng trên bút chơi kìa mà chỗ gió tả lý những cái bút chơi à chỗ gió nha cái cá thiên mang tả lý hổ à tả lý những cái bút chơi à như xong cái mà đi tầm bà ba bị gì chả bu liung gì cái bu liung gì á cái bu liung gì đó mỗi dùng chủ liệu cái gì hẻo đó sinh ra suni chấp số chẳng bị hệ bộ căn chả lung chế này à đấy nhon một bà cái nhân voi ngay mày mang mô mày hiểu cùng nhân voi các bạn
Ngay mô mày hiểu con nhân với nhìn nhớ đi hiểu mày à yang ấy yang rồi你看ăn lồng chín nè ăn lồng chín他不加给不给东西出来呀这汤啊搞的秋烧啊妈妈汤啊搞秋烧啊你做你打理啊龙chín bút chơi đâu vậy à đi mà đâu à mà đâu đó mà đâu bắt giả mà đâu chết bắt giả mau kẻ giả na bảo gọi na chỉ cái sáng sẽ tôi hàng to rồi như打理啊龙chín bút chơi rồi jadi cái nhân viên hay mày nè kawan jadi lihat kayak dampak ada mungkin kemungkinan besar ada dia hamdo memang sih hamdo nhìn cái còn đó dambaan hati ada dambaan à dia kan hamdo nhìn cái còn mưa nhìn tetap juga hasrat dựa nafsu ada juga hasrat dựa nafsu soalnya ngay mau main kamput coy hay còn chỉ có mấy nhịp phút ở yang đó mungkin ba biar kiusan juga fungsi na ngay ba bảy tật piala dunia như na cái piala dunia như đó mungkin ba kan mau ngay fungsi na mà chỉ có chơi cò mệt ở lý đâu nhìn dòng mèo gì xí lông lầy như đó chỉ berantakan là như thế nào ngay ba mày cho tao ở trong hình sáng sẻ lùng chín tàu xéo mà các bạn kasih you sunat gak mau sunat sih beda kawan kan mungkin cái ngang đồ cho lihat tụt ăn thải à mungkin kita sabar thật pun xe dah jadi kita ayo rasakan di kayak sensasi yang berbeda ya wajar lah namanya kita ini manusia kan coy ha kawan ha ya mau merasakan sensasi yang berbeda yang ini ya mungkin kita usah siang doa yang ini jadi kita sabar khen lah memang ăn khen cuman nggak chơi một phung chi xong chơi còn sử dụng phung chi à ada helat gesekkan ya ada helm mua kawan ngay rồi rằng còn tiểu chi xong rồi cái này còn tiểu chi nè ha dia còn agak sedikit dia ăn ẩm à như sunat ấy như này đó các mô sunat ini beda anjan như sunat ấy như này đó các mô sunat ini kan mô sunat ini kan bao phì bong như đâu cái phì ba ăn chong rồi ăn to đó còn cái tiểu chi xong rồi đó còn cái tiểu chi đó đây sẽ còn tiểu chi yêu à các bạn này tiếng chuối à các bạn nè nếu tiểu chi bao phiền nhân đỏ đó ní tiểu tim mày kẹo ma kẹo cú hay tiểu ma khi khung hay lộ chủ khung juga phiền nhân đỏ rồi như thế còn tiểu chi yêu cái bây giờ còn tiểu chi yêu nào ha mấy còn đâu còn mà sao mà ra ha tiểu chi đúng xí ba phiền nhân căng đỏ để đi không à như thế còn đỏ đó như sunat đây nhìn kết xoay đồ cô thải theo ya cô cái ngăn theo đóแต่ta cứ bị phăng hề lòi đó jadi còn mô sunat đây nhìn đó hay còn cái lưu ngả lo gan nhung chả là khói vậy nhung chả là khói đó lưu ngả lo nhung chả là khói gan các cái hạt tùy chốt jadi bún cái phi bao tròn hì vậy nè jadi cái ngăn theo đó hiểu bản đồ cái chi bay khung rồi đó hiểu bản đồ cái chi bay khung này để xuân hẻo rồi đó jadi mới chăn rồi cái chiều ăn hỏi rồi nè các đồ hầm đồ tiểu chi sáng sớm rồi đó
Còn tiểu chi yêu à, cái này chứ còn tiểu chi yêu à các bạn, còn tiểu chi yêu à. Jadi you sunat này như này đó, you sunat như này cái ngăn theo đó cái thịt ba xài nó thay số cũ rồi nó thay số cũ rồi nè, cái liu ngả lọ rồi nè, liu ngả lọ rồi nè. Jadi cái tùy ở chỗ đó cái ngăn theo cái số cũ đó cái bản cái chi bay không cái xuân rồi nè, à cái đồ gì chỉ là you chắc hỏi xin ăn như thầu rồi nè. Makanya cái mày heran dah. Jadi apa? Lewat cito, ansan cie. You got cai pi gak? Bo got cai pi beda. Apalagi you siong kim aja nggak cai you siong kim mà kawan. Yo sao sing tiba? Nggak cai theo siong kim mà. Ngay mua lui ba hay còn cái này tôi đi là kim đeo cả làm lăng đó. Mua lui ba ngay khỏi dưới này nẹn chỗ đây này cọt chỗ đây ra. Ngay khỏi dưới này mày bà. Nó chơi theo xíu sang kim hì đâu ạ. Nhưng mà có sao là nếu sai chơi theo biểu kim hì, ngay chơi theo dùng cân. Như đây nhiều ngã sót nhưng nó cái thật phân phiền nhẹ. Cái thật phân phiền nhẹ các bạn. Cái chỗ ngã sót thì những xem những đó, xem những chịu đó thì những đó. Cái thật phân phiền nhẹ ở dùng kim lò, chơi theo dùng kim lò. Ngay xiết ngắt chơi theo anh dùng kim mà. Ngay bởi xiết ngắt chơi theo anh dùng kim như thằng kia này các bạn. Bởi bọn anh nhìn ngắt chơi theo anh dùng kim mà. Cái gì mới phiền nhẹ các bạn. Ngay một cái intan ngay juga intan ngay fan siong kìa lo cái giả gung yang dệt liệp à. Ngay to lui yang ngay siong siêu kìa, kéo theo dây cái siong siêu kìa. You kim, you sọn, you nhún, you mày không xí ngay siong siêu kìa. Cái hàm hồ dây đó. Cái hàm hồ dây à. You kim, you sọn, you nhún mày không xí you chiêu à. Ngắt dây cái siêu bị cọt chỗ đó khỏi gì mấy những cái miệng à các bạn. Ngắt dây cọt chỗ đó, ngắt dây theo cọt chỗ đó khỏi gì mấy những cái miệng. Định cái ngắt dây hạ sĩ như chẳng sao dịch liệu liệp kim aja bởi hạ sĩ như nào. Nhưng mà có sao là các bạn. Nhưng mà tiểu chi sang thế đó, còn tiểu chi đó, tiểu chi đó, như thế. Oh yes, oh no tiểu chi đó. Thế còn tiểu chi nè ha. Nhưng mà chơi theo mô nại cái chơi theo đó mô nại lời sủn nát đây đó. Sang cái phí với trong là ăn to liều. Cái sủn á lọ đó, cái phí bởi khói vậy. Cái phí bởi khói đó sủn á lọ ăn. Cái phân tùy ở chút đó cái phí phải hấp dẫn gì ba. Cái ngăn theo đó kinh theo bản đồ cái chi bay khung đó dù có hệ mô nhận theo. Em muốn phiền gì? Nhưng nhiều khủng ấy tiểu mấy môi dùng. Nhưng nhiều khủng ấy tiểu đó, nhưng nhiều khủng ấy tiểu. Nhưng xe chi bay khung đâu rồi đó, nhưng nhiều xe chi bay khung đâu đó. Nhưng dù có hệ môi dùng rồi ạ. Ấy hiểu xe chi bay khung đâu à. Ấy hiểu tiểu chi đâu à, tiểu chi si an tô dùng chu à. Để xin anh chị còn tiểu chi bao nhiêu đi à, còn tiểu chi bao nhiêu chứ mấy còn an tô đi đâu lý do lăng xăng nếu tiền chi ra còn tiểu chi bao nhiêu còn tiểu chi bao nhiêu clip tiểu chi bao nhiêu ra thế ba xin chị tiểu chi như đây nhìn mà mày hiểu tiểu chi à cái này cho hải dương đây chiếu hồ đâu cho hải dương đây chiếu hồ đâu ghi hiểu chuột siêu hiểu tiểu chi xích kinh hiểu tiểu chi à xích kinh hiểu tiểu chi à cái mô xe cái lỗ phôi chi bay khung đâu rồi nè mày xe cái lỗ phôi xỉu khung đâu rồi nè cái mang hiểu tiểu chi cái mấy tiểu chi như nè cái bít siêu như nè cái phân phối phải cứu siêu à điều chuột siêu cái phân phối mang chuột siêu à đây là tiền chi như nè đây chỉ còn chỉ xuân mấy à các bạn đấy mấy còn sáu cao mấy à
先去讲出你几杯啦，个全部都点几年啦，佢们學到吹了世界社會上咧，佢咩去調自己係人去必少年用嘅啦。像個淡巴拉樣，selalu必少年嘅啦，selalu必少年嘅啦。佢ไม่識講去調啫，佢咩去調啫，佢必少年啦。個淡巴拉搶必少年嘅啦。Kia mà mi tiểu chi các bạn nhà mang hỏi cái gì loại gì à ô tôi nhỏ chân như thế cái thằng á cái pen yêu gòn chín chắn này đó chín chắn làm mà cái thì cái sản liệu người đẹp kêu bà kêu chứ chăm buồn à tệ rong đấyว่าchăm đó cái mail hầm đồ mail hầm tiêu thời phai như này không đó tiêu thời phai như cái gì sẽ ăn trên hiệu người gì nữa hả cái bún cái chung bạc còn nhìn mà gì cái ngày tiêu nhà mẹ chiên hỏi nhỉ nhỉ hết lời tiêu chỉ hết lời biết xíu ngày mà cái phụ đồ cái gì gì vậy chim mồ nó khen tiểu như nó khen tiểu như là nhà tôi tầm bà lại gì cái mô hà đó mô hà cái chim cái khung phải chim xía là chim cái khung rồi đó chim bên ban chặt điểm chung à chim bên ban chặt điểm chung à đó bà dùng thiền thung y châu à nếu mà dùng thiền thung y châu đấy à bất cái bên kim ma này bất tầm bà lại đó bên cái chung bà còn nhìn mà ngạch tiêu nhà mén thôi nhỉ rồi nhớ lời tiêu chỉ hết lời biết xỉu ngại nhỉ rồi ngạch tiêu nhà mẹ nhỉ chọn hết rồi nhỉ chọn hết rồi ngạch tiêu nhà mẹ chỉ rồi nhỉ cái ma kia các bạn cái nhìn mà kim hình phổ ba kim hết phổ đó hắn khổ gì hả khổ gì cho sáng sớm anh các phổ kim hết chỉ các khổ gì cho sáng sớm à nhà mà kia bà còn yếu thiện thùng hoa cái chim cái khung à đi bơi chim mà đấy à miên chong đại chim mà hi đấy mà miên chong đại chim mà chim nhà mẹ chiên hỏi cái nhỉ Ali đi ra liam mẹ cái hình bẹo này mà Ali cái con thằng Ali đi ra đó cái chim nào dùng thiền thung đi chào đó mà chim cái khung đi bơi đó mang đi cái mẹ lại đồ cái nhau cái chim phò cái như đi lại cái bông này tôi nè cái xóa bông này tôi nè cái tầm bà lại xóa bông này tôi nè cái nghề tôi nè xóa ồ nữa nhà mang rồi jadi kita cái phân phối như mà mới dùng kia bánh chân mới dùng kia bánh và mô tịch lưới và tiền bát tắm mà chầm đói bùng à tè đó mà mua dùng cái chầm đói chầm xía chầm mua dùng à mô tịch lưới à hắn tiền bát tắm mà kinh hiểu à như thế cái phân phối như này siêu mới ra bên cái hộ ship à dòng xì theo kiểu mà bên hi tiểu à
用四條狗嘛係每一條啊，คนกี่有本事麼啊？你是本事麼的？你拍ลิ้น嘛？你愛ชิม懂來的？啊，你先練習先啊，你先調你四條狗嘛嘅樣啊。nói cái kiểu mà mới đều căng căng còn đâu à, mới tầm bạ đều căng căng còn đâu à. Cái ngâu gì á, cái ngâu gì ngông bỏ cái chơi thùng mới thải đó, hay cái chơi thùng gì muốn thải đó tầm bạ ăn chín đâu à, nhà má hỏi tầm bạ là xin chín đâu à, khi đó làm ban cái thải đấy kiểu chơi thùng đó khi dùng cái làm ban này chán rồi, hay có mỗi chán tầm bạ mới kiểu mang ngâu xỉa đâu. Cho tầm bạ bữa cái kiểu mang ngâu xịt lộ ăn chín đâu tầm bạ ăn chín đâu à, nhà mà như còn cái ngã gì xỉn chín à, cái đéo kiểu ma đó xì theo kiểu ma chén búa kiểu ma chén búa đó, cái này cái truyền thống thế này thải nhà mà chịu tầm bạ là xì ăn thì hỏi ơ các bạn, như còn cái ngã cái xỉn chín à, chứ họ đều kiểu ma đó à, xì theo kiểu ma mới đéo à. Điều cái bữa như cái theo kiểu gì còn ghi giống này đó, ghi giống là theo kiểu gì đó, ghi giống là theo kiểu gì, cái mới cho xin đó cái này ố xì, cái muốn tao nói ố xì như thế là, cái ố xì như thế là các bạn, chứ ố xì ố lại ố gì mua xì ố đó, cái theo kiểu gì với mẹ là nhà mà chỉ hỏi tầm bạ là, trên này mua salami hỏi tầm bạ là đó. Một nhóm hẹn nhà cậu nè mà sao cái gì sao là cái kẹo à, kiểu như một tháng ngày đâu, kiểu như một tháng ngày đâu rồi như ba như chim có chủ nhân đâu rồi như chim có chủ nhân đâu rồi ngày mấy buồn chỉ ô xí buồn gì chứ là như tầm bả là giống kẹo đó, tầm bả là giống kẹo đó tụ ô xí giống cái kẹo ấy à. Trong cái giống kẹo cắn mê dùng ô xì á, kì ba mới cháu xin na, sao mang thiên con ra cái đồ cái muốn tao nói ô xì ô bún cái kẹo xí đâu à, ô tầm bạ mua bún xí ô xì đâu à, cái kẹo kinh căng à, kinh căng à, chứ mấy cái này mày hả, đi mày kẹo lấy à, mày bạ thịt xén à. Mày bạ thịt chứ à, cái theo gì à, cái phồng nhất kiểu tôi lấy mày muốn ngay kiểu ngắt kiểu á ăn kèng ăn thằng bay đâu à, ăn cái bà còn cái kiểu ăn thằng bay đâu à, kiểu cái kiểu mà điêu thụ su đâu à, nhá má hỏi kiểu cái kiểu điêu thụ su đâu à, kiểu cái kiểu điêu thụ su đâu à, như xỉa các bạn tầm bắt đầu cái kiểu điêu thụ su đâu à, như thằng này với kịch xỉa con nhưng eo hết xế ngay trường ấy bị eo hết xỉa cái kiểu tụ su đâu à, như bồ miệng đâu rồi, như lọt tay cá nọt đâu à, như tay cá nọt đi hả bà tay cá dứt kia bà kiểm thị nhì đâu à, tay cá dứt đó kia kiểm thị nhì đâu cái kẹo à, nhà mà như tầm ba la ngà đâu thì thế này nhìn đường bắt hiểu ô xì nhị tầm ba la ô xì với nhớ kẹo xí này nhìn đường bắt nhớ kẹo kiểm thị nhì không nghe nào. Như tầm bá đã tôi mua miếng anh nhân sân kiểu cho anh tới giờ mất hiểu kiểm thị nhé, để mất hiểu kiểm thị chết cái phô mấy ở các kẹo đó, như thế mấy ở các kẹo đó mang kẹo à, mang kẹo tả ly như nào, mũi như xe bảo ngâu như nào, mũi như xe bảo phơi như nào, cái giá trị tiền ha giúp phơi gì nào mà đi tầm bá lại giống ai kẹo đó, cái không xin đó cả cái nhìn đó gì giống giống à, thế sao chứ ăn không à, chúng mình sao đó cái Q đó là ăn nó sản tỏa gung rồi đó, nó ăn nó sản tỏa gung đó, tí được mình hình处理到cái mèo, hay là cái Q đó cái chỗ chặt ngoài sen nhìn đó, tí được mình处理到cái Q là mình处理gì à. Nhớ kêu ba như to lòng处理好rồi à đủ hả, nhớ kêu ba ăn trên phụ ba lo à không như thế nào ăn merasakan ya, ăn merasakan dia kayak di daerah wilayah Singkawang à, như là gì cho chả kêu gì nè, ni
你做只阿 Q 的人，你做七字人啦，你打理只 Q 打理好来呀？七字，你七字，你七字，如果你阿 Q 忙处理好啊，你tambah cái trả Q à, trả Q dùng à tả kỳ đâu, ông tí mày chi bài đó đâu, ông tí mày dị siêu công phu, dị kiểu karate đâu, ôi tả kỳ đâu, mà sao ham nhi nhìn xịt tổ ăn tốt trả Q chi bài miền, nhưng chi bài miền đâu, mà sao ham nhi nhìn xịt tốt trả Q à, nhá cái lạ Q nhá phút Q đó, nhá một bún gì chú li à. Nhớ phút kêu aja nhớ một buồn xí chú li mà rồi nhỉ phân nhìn cả kêu à nhìn đâu kiến to kêu đó bây giờ siêu là sẽ cái gì nhỉ nghĩ sản tạo cũng khỏi đi cho theo lúa nhỉ khỏi đi cho theo lúa đó nhỉ mò mệt đâu ăn đâu trả kêu à nhá kêu đó liệu nhỉ to lòng chú li họ lại là nhớ liệu phút kêu à nhớ phút kêu đó cái bún nhiệt anh trong xin ăn phun gọn máu xin ăn phun gọn cái gọn trong tuần này durian điều cầm chả gọn những cái bữa liều liệt ăn hồ xếp gọn họ ăn hồ xếp ăn nhu suy dân cái liều liệt sẽ chả gọn và biết cái nhu ăn diêu cái nhu ăn diêu anh cái nhu ăn diêu gọn cái phút cái xít chuẩn cái liều liên phút đấy cái liều liên phút đấy đó cái hắn kỳ chuẩn bún tạm bả lại đâu mày sao là kỳ chuẩn bún tạm bả lại xin là phun xít đây liều liên phút à đó hắn kỳ chuẩn bún tạm bả lại đã biết lấy cái xin là cũng ba lượng bánh như cho cái ngoài sen nhung hiện đó mua bún xì chú li à mỗi buổi sáng chú lý như vậy ăn cầm phân kèm AQ kéo được ăn to nhau à như kèm AQ đó kèm được ăn to nhau hơn à kalau như mỗi buổi sáng một kèm được ăn to AQ liệu nhớ free Q nhớ gas Q đó nhớ gas Q aja chú lý đâu mỗi chú lý chun cha cái dụng thì bị AQ đâu à nhưng cái bài còn phá không Q rồi cái Q ăn ổ rồi phải tả nhiên đâu rồi cái cái mày phá không Q rồi hả nhớ cái gas Q ấy như một buồn xí chú lý à nhớ chú lý ứng điệu chẳng hiểu à như mày chi bài miền nhỉ à ngày ba mẹ còn hạt gái như cho gì chắc cái tuổi nhỉ nhớ cái tuổi như cho tao đó bên trên đó trên bụng tuần ta sao nhớ gas Q một tuần tas nhớ phút Q tu một tuần tas nhớ phút Q tu han một tuần tas han như chả như phân kín đi bên này cái còn đi mày thì ship xăm trả Q à bà ăn đôi nhà Q nhớ Q bà ăn to đi đó trên búa như ủ rồi mà một tuần tas bây giờ sebenarnya mà ngay chiều về không chiêu à ngay bởi không chiêu à ngay ăn gặp như cái tuổi bởi vì phiêu xí nhiều cái lượng à cái gì lượng hả đó ngay phiêu xí nhiều cái chạy nhà Q lý chạy nhà Q uốn chạy nhà Q chén phù nhà Q à dia tầm bả lại gì chuột đâu à tầm bả lại chuột đâu đó như đồ mèo như mày chạy lại hả như vậy mà anh ấy bong chuột lại hả dia tầm bả gì như cô sang tít lít đâu à như sang tít đâu tầm bả lít sang tít lít đâu à sau rồi gì tầm cái sa sản tạo cũng xí còn cái phút cứu thì dùng đâu à đồ đây dùng người bơi đồ hả nếu mày chi bay miền này dùng nếu mày chi bay miền dùng hiện ra thế chứ như sang tít dùng hiện ra như sang tít cái quả tan như hồi nha kêu tùy hỏi à có một cái quả tan này nhìn ra như còn mình nha kêu à như nhìn như chả bên ship xăm chả cái kêu à cái kêu hổ kêu bao bị chạy giống thế nào lấy tiền chi luôn à phải điกี่ตัวà kêu à tiền chi luôn phải điกี่ตัวà kêu ra ngay chi đó ra nhìn đó là cái
dia kai Santo Agung songa kai ketua dah. Kalau ngai bonko Sinar Fung ko ya, Sinar Fung songa kai ketua ko ya. Nhà ma polon theo hỏi. Nhìn dia kai đi bay dia nhìn to dia kai ketua chơi buru này thì đấy. Ngay nhìn son ngap pa nhìn tan nhìn songa ketua ko ya. Bon hết Untuk tet Santo Agung songa kai ketua Sinar Fung à. Sinar Fung lihat si Chan Trung dah anda engkang à. Nhưng bữa tampala còn có cái Sinar Fung tôi mày hỏi nhìn đâu à. Mày hỏi nhìn Chan hai ngay cô đủ cung Sinar Fung á. Ngay cô đủ cung Sinar Fung à. Ngay cô đủ cung ngay cái đi tới ngay cú hiong ngay loài như nè. Ngay tuyên chúa Santo Agung. Ya như tao sa rekan bisnis urusan rekan bisnis ya. Tapi ngay ba cô đủ cung ngay cái pajintannya nè. Ngay pajintannya ngay Sinar Fung tetap nomor 1 di mata saya. Sinar Fung tetap nomor 1 di mata saya. Tampala kongki anciu kongki pan ho phải atau yang mana ngay tetap dukung Sinar Fung ngay cô dukung Sinar Fung à. Jadi bong pai Sinar Fung si ya mungkin gisit to ngali theo như nào ha. Tapi ghi hiểu cho hiểu lại đó ngay bagi keng. Itulah orang-orang yang baik, orang-orang yang bijak. Cuman mereka itu salah nilai, salah kaprah, salah melihat aja udah. Kikon salah như nào ạ. Kita semanati, đi đâu rồi kim chiu cu kẹo mana hiểu ti. Chứ apalagi saya tampala yang hen. Ni cũng Sinar Fung. Ni pun nhìn cái siêu nhia. Ngay Tuhan siung toa. Nhà mà họ muốn bài kêu về sĩ gặp bài chính tan này thôi à. Muốn bài kêu về sĩ bài chính tan này thôi như nè. Kinh bún như kiểu cho theo lùi như nè. Ngay chính cho bangga lo. Ngay bangga ngap bài chính tan như lo. Siapa yang saya banggakan? Ya tentunya saya banggakan orang-orang kampung saya lah. Ngay banggakan lo kawan. Ngapa jintanyin hiểu contoh dah. Ini ya nomor 1 ah kawan. Ngapa jintanyin hiểu contoh dah. Kaya bung pai dia cái Thái San tuổi hết tuổi như nè. Như sang dia. Như tao sang dia tapi ngay đi chiu à. Ngay di chiu kita saya selalu beluk ada. Ngay di chiu dah mungkin Santo Agung itu ya kamu itu dapat harta kekayaan kamu itu dari orang tua, tetapi dia itu seorang pejuang. Ngay tiba kita abe heto ini dah. Tapi ya jelasnya ngay tetap mendukung Sinar Fung gitu ya. Ngay miko masalah dikarenakan jumai masalah untuk ngay kaki atau mai sangse. Tapi ngay chiều ngay an bahagianya itu jin bagaimana? Jin bagi mengharumkan nama pajintana. Ngapa pajintan nyenda lihainya na. Sau liang lopai to ya. Sau liang kan nhiều sao kan enti kan. Mungkin yang ai còn như thằng cái sau liang này đó, bông bài xe cái liệu thầy nhỉ. Cái sau liang bông bài cái xe liệu thầy nhỉ đó. Itulah yang disebut dengan Tony Tato. Dia for lihainya mah. Dia for lihainya. Apalagi Sinar Fung kia cho theo đuổi kia juga lihainya. Di sinilah ngay chiều ngap pajintannya đó mbak ewa. Ngay chiều ngap cái pajintannya đó mbak ewa kawan. Ngay pajintannya đó. Ngap cái alung cine pajintannya đó mbak ewa. Dù sau liang kan Tony Tato. Ngay cái xe liao thầy như nè. Sinar Fung mungkin sih ansau gak gila. Tetapi hiểu kin punya hiểu si dosika
mungkin kiko sit ngapa ngai ko mau mai sit ki tapi kin punya kio cohi lai dah ngai sangat salut dengan Sinar Fung ngai an salut kia ya cái mungkin ngai hay còn nay sửa người ta đi ngáp poli phải ở lại đó ngày xe các cái thái năng sắc cái tiêu nhìn đó anh chồng bởi sao là hắn yêu sẽ ở cu đâu vậy, nó sẽ ở cu đâu vậy, để đi ngay tí ngay chín chít mà sao bây lệ chứ vẫn hay cái hắn đi như đó chân đi bảo ở nhà đó ngay đó hắn nhìn cái sao hắn chín nhìn đó hắn chín nhìn mà cái Sinar Fung si dari ngay đó sao đó ngáp holy theo lời đó ngáp mê đi theo lời nhìn đó Tuhan yêu chín mà cuman ya maklum lah di FB ứng siêu cũng chín nhiều họ ứng siêu cũng chín nhiều tapi như mà như nhìn cái này nhìn trên như nhìn mà nhìn chín này yang nào đó maklum dah tapi ngay salut tengah Pajintan yang hebat. Saya salut orang Pajintan saya itu sangat hebat, dia bisa itu sampai ke merantau kemanapun. Đầu tiên với những cái miệng này yang dah anggap Pajintan keng, ngap Pajintan yang dah lihai như nào, như tampala như con chi bay về à, như tampala đó như con chi bay về à, như con Sinar Fung là bắt mỏ yang dah. Tapi ngay đó ngay bắt đi kita sa cái abi dit hết tao đó cái bu abi dit đó cái bị thái san tuổi bu à lấy Sinar Fung bu không phải是thái san tuổi à ngay alung trên ba chỉ đi à mungkin kita sang pun mina tapi ngay chỉ đi và nhớ sa mỏ Pajintan này đi ra Sinar Fung ai bu ba abi thái san tuổi ba ngay ti vậy yang tapi kin punya cái hiểu trộn nhìn đó cái đi hỏi cái kẹt tapi ngay bây giờ còn mày sang kỳ xa là với Sinar Fung muốn ai bilang lo sim ya Sinar Fung ya muốn ai bilang lo sim memang sang ai yêu xích chiều yêu cái lẽ sang à bây giờ cho chút một cái sự trên pun như con đó, vậy như mang họ còn ăn kẹo phồn nên ngay tả lộ ngay như thế nào, ngay ba selalu mendukung nhìn suy dân tội đó ngay nhìn kêu chê nhìn kêu xia nhìn đó, ngay mang còn cô ba bị hiểu còn đồ sạch nhìn ba mấy ngày, tả lộ nhìn ba mấy ngày như thế nào, ngay ba mô pun si trông như đâu sao nhung hình nhìn này ra, tapi ngay ba hanti tidak, ngay hanti tidak, yang pan jejak sama perjuangan ini na, ngay mấy nhớ kawan, ngay còn lý gì bơi ra, muốn bệnh kêu khú à, Pajintan hết to à. Nếu sao băng xịt Pajintan hết tội nhìn ngay xe ngay đồ sẽ kêu mình nhìn nè ngay xe ngay đồ sẽ kêu mình nhìn nè chắc chắn các Sinar Fung cái chín chít đâu à thế các Sinar Fung cái chín chít đâu thì sẽ kêu mà các Sinar Fung cái chín chít chín to à mười lại chín to à các mười chỉ đâu chín to các anh đi đã đi thấy nền sáng đi bị sại to đó ngay chiến thần kéo say sẽ kim mông bảy đó tùy chết ngay họ sẽ kim này đó nhưng mà ngam mê cả kéo sao ba tí bùi lời xin ngay juga tí à ngay phun mình à ngay phun mình đã đi kéo sao liên ả tập ấy nhìn liên ả tập ấy còn liên ả tập ấy gì bởi chơi coi bóng bài Pajintan này hết tổ đó bóng bài có Pajintan này hết tổ đó bởi chơi coi à kêu juga hình trên nhung kêu juga hình nhung coi nhật gì à tapi kita punya Sinar Fung hiểu thuần hiểu gì đó
ngay khi đó đó ăn bằng gà đó ngay walaupun ngay hiểu support gimai dong sih tapi ngay hiểu doakan ki sehat selalu untuk Kiai Katin, untuk Kiai Fanpo, Kiai Sevo, untuk semuanya, untuk Kiai Katin semuanya. Cái dia cenbu ho yang mana. Ngerti sebenarnya ngerti cái alur cerita. Nhưng mà ngerti kita usah liao man xiong ngai ngerti liao, ngerti chiu liao. Ni chỉ có ngai thao dah ngerti chiu nhiều usah liao man xiong ngai dah. Nhưng siapa pun ngai penjelasan ngerti chiu liao ni usah liao man xiong ngai dah, ngerti chiu liao. Tapi ni kita ngai mo liang pan lai tui phải ni à. Ngai mo liang pan lai xiong phải ni. Nhưng siapa liang pan lai ni liang pan kia nó ngai terserah ni. Ya, ngay còn liai chung chít ấy bây à, xin lỗi phong ya. Jika yang saya pribadi sang saya, yujitnya dia ngay tetap hiểu tuntaskan untuk bunyi. Yujitnya dia tuntaskan, ngay tetap tuntaskan untuk bunyi. Ya, ngay alung Cina dah, ngay cầm shit nhau ngay jam dah, ngay cầm tam nhau ngay hòn untuk bunyi dah. Như kita ngay lagi bay, ngay cầm shit nhau ngay jam dah. Ngay cầm tâm nhau ngay hòn untuk bunyi. Ngay siêu còn cái nominal là ho. Ya, intinya ngay bộ nhi hiểu chuẩn độ dữ loại. Một cái nhi không ăn dê, ya. Ngay chiều một xong con nhiều gà, ngay tí nhé nhiều sai sim xì được bắt đầu xong ngày. Ngay ở lùng chín bát tí là nhiều sai sim xì được bắt xong ngày. Ngay chiều ngay juga mấy khi gài, những người ngay phải nhìn ya, những người ngay phải về, tại vì phải hát gì vậy? Nhưng ngay phải đó, tại ngay phải hay gì à? Intinya ngay mấy chín chồng kia bên à? Ngay mình đi ly khai kelompok barisan ngay mình đi bà kawan. Ngay mình đi vào. Ngay sẽ juga đâu kêu liệu như thế nào phong ha. Sẽ ngay sẽ mình kita rồi kawan. Ngay mình kita rồi, ngay han kita rồi. Ngan kita dah. Tapi ngay còn dah. Kawan. Ngay còn như nào dah. Ngay khi đó đó hay còn mẹ ngay nhà kia thì đó mẹ ngay nhà kia vậy đó một khổ đó ngay hiểu dấu kiểu gì à cái chỉ chiều đó mẹ mang ngay khủ đó ngay khủ đó ngay hiểu dấu kiểu tội nhìn hay ngay du lui bằng ngay juga hiểu dấu kiểu tội nhìn ngay du lui vậy ngay hiểu dấu kiểu tội nhìn à tapi theo cái chỉ chiều cái chặt thành nhóm bào đó ngay chưa hề tí tết ra các chuyện đó các chuyện cái gì khai chuyện đó nhiều sao mua sao là đó cái chặt thành đó anh ngay nằm ở đó anh ngay tại đâu ya một khi cái nào một khi cái đó nằm bu ở đi thôi ngay chồng nghỉ chín này đó ngay chồng nghỉ chín địa xây cái đó địa xây cái đi lý kinh bu như chỉ có hàng bỏ lên như chỉ tông thô đó chỉ có đó chỉ có min pa đó chỉ có phun min nhiều đó kita ini mengerti tentang arti sebuah kehidupan ini ngay ti chơi lihat sebagai sang thùng ini ngay juga mau salah ini no, jangan nhiều salah ini no kawan
Untuk apa kita menyalahkan keluarga kita? Untuk apa kita menyalahkan mereka semua? Untuk apa? Yang perlu kita salahkan itu sebuah takdir. Takdir itu takdir kita ini mungkin saat ini kita ini nasib kita kurang baik kayak gitu. Ngay itu salah gitu. Ngay thì kiểu sai sự bắt à, kiểu sai想法tại bản thân này, ngay本是想笑啊。马上ability đó ngay mấy cái片nhẹ. Lý nhị ship liệu sao đấy cái nông sĩ bọn ngay buồn gì phơi chiêu gì hay còn ngay phơi những cho đa ngay buồn ngay hay còn ngay một buồn gì phơi đầu gì vậy nè ngay buồn gì dùng gì đó ngay dùng được cái nông sĩ đều bị thân như này lại dùng gì cả đó hay cứu dùng đầu ngay cứu và chẳng ngay bị gì đó ngay buồn gì phơi gì vậy ngay như thế dùng ngay chi ngay đó ngay đi chợ à lùng trên đó như saya kecil udah ngay rồi nè con bro kamu lihat dah agak sedikit ngeteman situnya itu sah. Nggak agak sedikit teman situnya itu sah. Cái chi xỉu đó ngay dưới chi xỉu đó, như thế ngay itu sah dah, situ ngay chi xỉu đó, ngay juga ngay situ biasa aja. Mungkin punya ngay juga biasa aja jangan nak. Sehingga dah ngay situ. 솔직히 제가 왜 공 nhiệt chim nhiệt phò đó nhiệt chim nhiệt phò đó để từ hầm độ những cái săn kéo水vậy đó yeah ngay mày còn chỉ đồ ăn chỉ kít là họ các bạn ngay mày chiều ăn chỉ kít ngay chiều mày juga ăn thùng sim mày nhỉ nhưng mà lấy săn kéo水吧，lấy săn kéo水用嘅啦。bagi ngay ba ngay kinh過thì juga li ăn to liều用嘅啦。ngay kinh過li thì ăn to liều à。Sebenarnya ngerti nyak sinar phung ba. Ngay thì như vậy xin ăn phụng đồ như chỉ sợ là lo ngay phiền nó nhiều như nào đó tapi ngay mau jadi niat untuk lấy phiền nhiều ngay logic của thằng ngay mau jadi niat untuk lấy phiền nhiều ngay mau juga mau jejak yang kayak dah mau jejak juga simli lại dah mau jejak gì xí lại đây là văn hình lại còn thì liếc cái masalah ho ngay juga mau mày sebut nhảy miệng chơi ngày clip đi ngay lỗ xít của như thằng đó ngay mau mày ở trong đó ở sebut nhảy miệng chơi ngày clip đi đó因为日侵日破了，都还有小人士嘛。日侵日破了，还有小人士嘛。這新膠水啦，呢新膠水吧幾矮啦，呢新膠水吧幾矮啦，都係tiêu cũng tết ở bên hier. Tôi cũng tết ở bên hier.
nhớ li phải in ở bên phải in là ngay tí chưa dari sun go kong sun dari mày sao nhớ sao thụ ngay xây gì đó như cho như thụ gì như thụ siêu gì à như thụ siêu gì ra thụ siêu gì mới tao mày li bùn su như thụ siêu gì li bùn su đó như thụ siêu gì dịch phản dịch phu đó dịch chim dịch phó đó để số hè săn kêu rồi à dịch phản dịch phu đó tôi hè xẻo nhìn sim thì các bạn ứng sĩ giàu tổ chức nhau ngày sự kiện thì các ứng sĩ giàu tổ chức nhau ngày sự kiện đó tổ chức nhau ngày sự kiện bảo sao nhớ đó địa nhìn đâu sự gì đâu ăn thái thủy liếm xin này nhìn địa nhìn đâu ăn mèo ăn con to ăn mua rồi gì là nhằng năn kêu đó chỉ cần năn kêu đó họ lên năn kêu đó chỉ cần dịch chạy như thế东西đó ngay chỗ nhìn东西ว่าแต่ถ้าไปอยู่กินก็ได้อยากขู่ชุ่งอ่ะนะเยอะทงขู่đóไม่ยินได้ไปเลี้ยงหมูจิบเลี้ยงหมูจิบไปนี่หมดเพียงไงไม่ยินได้แต่ถ้าไปเลี้ยงหมูจิบแต่cái chi chiều đó cái tông ở cáiขู่chung tông ở thùngขู่cái chi chiều đó nhưng đi học mà lượng ban học nản sen này học nản sen này chi chiều đó janganlah engkau itu tertawa di atas nyingkai penderitaan ngay đó ngay khỏi đi ngay xe gieo thấy đó ngay bài gì nan ngay một thằng ngay giỏi hết đây nhỉ ngay thành là gì hết đây nhỉ ngay thành là gì hết ngay lỗ xíu rồi ngay thành là gì hết ngay xe tao thấy đó ngay thành là gì hết ngay thành cái bài gì tan tủ lỗ là gì hết ngay thành cái ủ tua hay còn kiến mới như cái anh xoay đó trên cái đại cái hung thịa đó cái y bán đó đó thành cái chủ ăn đó ngay hết thành kiểu sao hết đây nhỉ ngay sẽ ăn sáu tuần bụng khai nhỉ đầu kiến mua nhìn ra hay có kỹ năng các bạn nhớ nhau này trả ra đó nhớ sao dùng trả ra đó mang con cô đó kiểu chú chết tổ ngày mà mang con cô hiểu một nà căn thì sao ạ nhưng mà chỉ có sang à chỉ có một種chỉ có chỉ tổ chỉ có nhiều rồi mà mà sao nhá lia vào đó cho ăn một dùng người nhìn rồi nên kêu như vậy nhiệt gì nhung đó địa nhiệt gì nhung đó mungkin địa như này đó như vậy nhìn nhung đó mong cái mong mang còn có hiểu kêu rồi nhé cái mang còn có hiểu bún như vậy buổi trôi như này không nào tại vì sợ để đại nhà đó ni tu sĩ học ba kiểu bún như dịch bún trả lời xí để nhìn à xí tôi như mấy tu sĩ học à ngay nhìn thấy dùng hình nhìn ngay xí tí nhớ sai gì xí à ngay xí tí nhớ sai gì xí đều mình ngày à ngay tí và ngay xin phun mình nhớ sai gì xí đều mình ngày đó nhớ tu hành tí à nhớ sai trả ra rồi nữa ngay tu hành tí ngay mấy xí đều chịu con mấy mà sao là ngay xí đều chịu ngay còn nhớ đi gì vậy đó bên ngay ba mẹ mà ăn phun mình gì đó phải tổ chức để sự kiện nhưng mà ngay đó ngay chả clip thìn dòng min xin cá sang chật thìn hiên thời châu yên giàu chủ diện xây kín miang dòng này như thế ngay sản phẩm thung chỉ như thế ngay ba hiểu đi tết đó lấy cái mà xả lại như thế ngay tí tổ đó ngay tí tổ đó ngay bị kiêng nhìn lâu ngày à
ngay juga mikir juga là mình chẳng ngay hang chút đây lũ sen na ngay như vậy thổ ly à ngay như vậy thổ ly à ngay vậy nhìn xin à ngay mấy có bút đều những cái 200、300用的，他大概没小利益用的，我全部也20用的，我本出年的累啦，没少有啊。但係幾多細用咗，我唔用咗就好了用。唔多，我會能唔多。你都cái dịch vụ phun này系統như là nhưng siêu là còn đi đâu đến gì bây là rồi à你都cái dịch vụ phun này系統như là nhưng siêu là còn đi đâu đến gì bây à ngay à lùng thiên à đó hay còn ngay còn cái dịch vụ phun này系統như siapapun yang merasa keberatan boleh kalian itu menuntut untuk atas kebenaran bahwasanya bahwa kata-kata saya, kosakata saya itu bersalah untuk diri kalian. Kalian itu merasa itu dirugikan. Ngay cùng cái dịch vụ phun này thông như là siapapun merasa yang tersentak hatinya itu merasa diri saya itu bersalah. Ngay jika koji phản à các bạn. Ngay đó ngay ở lùng trên đó ngay khi chủ lý ability đó bố bạn ngay truy ngay chỉ pun nggak puji je lah, ngay chỉ pun nggak puji je, tapi tau kita pun ngay cakap ngay mereka leader yang cenderung puji ngay mereka leader si thông nhân đó, ngay leader dịch vụ phun này si thông nhân đó, siapapun dia, MABT ni saya cuci lagi dah ngay khỏi gì cái phản on à, MABT aja ngay khỏi gì cái phản on à, bro. Nggak nyinda terlanjur rusak, saya rusak sekali. Sungai dah terlanjur saya udah rusak, saya rusak sekali. Terlanjur hancur saya hancur kalinya, hancur sekali. Saya tidak akan pernah untuk memikirkan untuk kedua kalinya lagi. Nhìn sinh nông sĩ ki sĩ chơi le世界上把事業冇事2-3年了啫，ngay xe vậy mà. Tôi mới ngay cầm còn lý cái dịch vụ phần này sự thông nhiên. Ngay mẹ mang bày chăng mẹ đầu kín bụi như ha còn cái dịch vụ phun này thông như này tôi liếc cái dunia kia mắt đứa ngay Tuhan bày chăng à ngay anggap đi cái dịch vụ phun này thông như này còn mày bày chăng ngay cái mày đúng xia à bây giờ phô ngay chăng cái thằng mình đi xem bây giờ phô chú pun ngay chăng này à bây giờ chú dịch cả nhìn đó chiều cô nén cô khiang cô lì hỏi cái phản ngay on á cha ham cái phản ngay on ngay còn cái dịch vụ phun xì thông như nè hebatnya sampai kemana hebatnya bây vô truy lì hỏi thông như nè ngay còn cái dịch vụ phun này xì thông như thông chun này chậm chun này thông như nè ngay mấy cái nhớ sao tôi xỉ tiền các bạn ngay mấy cái nhớ sao tôi xỉ tiền tapi ngay mấy cái nhớ xả ngay mấy cái nhớ sao tôi xỉ tiền tapi ngay mấy cái nhớ xả ngay mấy cái nhớ sao tôi đấy à ngay mấy cái nhớ sao phụ bung xin cái như nè thầy chi bay à mấy là thuốc chịu chung nha ngay thuốc chịu chung nha bahkan ngay xiong hì chi là đó các kiểu ngay nhìn đó hắn một của mày chi bài bơi à cái dịch vụ phun xì thông nhìn đó một kiểu chỉ cái nhìn là đó bahkan nhìn tôi nói rằng ai mua shit được cái nhìn cái chỗ to một phun ít như nào phun ít mày thấy chi bài không phun ít tiểu nhà mấy chi à ngay sang ngay chiều ngay chỉnh chỉ kết á ngay đi cầm bung đi ngay tất cả hết đó nhà mấy chi nhá sao như tả sáng là chỉ mấy con à nhớ sao ở đó ở chi bay về à
你打上架垃圾不爱看？摸啥啦？老不人打你还没接啊？而且ผู้มุนเข้มแก้วเดี๋ยวนี้ไม่จี้นี่นะนี่ตัวเนี่ยฉันผู้มุนเข้มแก้วแล้วเดี๋ยวนี้ไม่จี้นี่นะนี่ชี้นี่ตาสังกัดมันตุลาเพิ่งไอ้คอนอ่ะตาสังกัดลันกุยเทวเพิ่งไอ้คอนงานชงฟูนี่นี่แก่บาตันไปทอนนี่โมปันติดอ่ะนี่โมปันติดกับเหบาตันนี่นะนี่โมปันติดแล้วยุ่งช่วยนี่นะจีไปอ่ะกองโอเป็ดคุ้งอ่ะกองเกี่ยวญาแม่อ่ะนี่ปุ่นก็ลาจีแม่ต่อเด้อปุ่นลาจีแม่ต่อเด้อก็นี่โมซาลาเด้อปุ่นลาจีทันตายนี่นะปุ่นโกช่วยยินทันตายนี่นะก็ไม่ใช่สั้นเขียวยองฮีเดียวฮีสามารถไม่เดียวสังโพจูอยู่ยังปุ่นก็ฟันยินดาวไว้สิอ่ะnhà mẹ chi nhớ thông nhân mới có hết đều nhà mẹ như còn đều nhà mẹ chi à nhớ dịch persatuan tu môi như nè như còn đều nhà mẹ như còn đều nhà mẹ chi à bây giờ đó ngay còn như thằng như còn đều nhà mẹ như cái còn bây đó như siêu cái còn bây đâu như đâu sĩ thông nhân đó đều nhà mẹ chi nhìn đó như siêu cái còn bây đâu các chỉ có hạ cái gì nè mày chu nhụ mày chơi mày hi sắm bớt thì phong với những cái tàu miền à nhớ sao trên bộ tiệm tiếp như còn chi bay bay bà linh nhiều phá sao tỏa lùng chiến này như còn đèo nhà mê chi à tao bây nhớ sao nhiều tôi gì khai gerakan à như thế nào gerakan đó ngay mê còn hạ suất như đó sao bro thì có hai cái nhân vật một tiêm hình dung phá ra cái nhìn đèo kèo đeo à hai cái nhân một tiêm bù chỉ hai cái nhìn đèo thế hai cái nhân vật một tiêm phá ra chỉ có hai cái nhìn đèo ủ ra đeo là kèo đeo là mồ đeo như thế nào ngay à lùn chiến đó ngay cầm ngay miệng ngay câu hết kia tôi bị lại như đâu sai không xin mà thấy không? Nếu chú kéo xì thông như nè, ngay còn cái dịch phụ phần xì thông như đều nhá mấy chi thông chun này xì thông như nè, nhớ sao tuần tuần ngay mà, cái dịch phụ phần hạ cái như này thông chun này xì thông như nè đó, dư tội đấy hiểu phá sa hạ cái như nè, hàm ki tuần tuần ngay à, sau đó xin đó mulai diadakan di kayak tuntutan à. Tuntut alung aja hamki tuntut alung chin kalau hay còn dư salada hamki pasal hamki đó phản on đấy alung chin à cái gì phụ phụ này hạ cái gì đó xì thông như đó cho tôi đó hiểu đó pasal bù chỉ đi đâu hạ cái gì nè đi đó chú kẹo xì thông như nè kẹo xì cái mấy chi thông như nè你感应你打上的满多拉不爱看呐？你感你打上的反人不爱看？你干嘛的？你打上的过出人不爱看呐？爱看你几多男的人呐？男才几百啊，把另一不记下干人有呐。แล้วมุนเข้มแก้วจินจ้องมุนเข้มแก้วกันจินจ้องมุนเข้มแก้วอ่ะนี่cầm chiếc mà lùng chín màนี่cầm chiếc mà lùng chín kiến bu giờ đó đi sang nãy kia to đó ngay lăng xuống cái như xong thiệp à thiệp mà sa sang mà sa xí đó lăng xuống thiệp bị xí à thiệp bị mua dịch điểm hiểu thèo à ngay cầm à nhớ sao cầm à mua用人只要做人，
cho nhìn cho tham to rồi cho nhìn ba một thật vun một chả nhìn đi một cho nhìn một thật vun một chỉ chả nhìn thọ nhưng món đồ ngay ngà mà nhưng món đồ ngay ngà nhưng cầm bún tụi đấy hết tổ à ngay si cao anh mong phải ăn bao nhiêu chú lý ngay à mà sao chú lý ngay nhầm cái chú lý ngay à cái nào mong phải mà sao chú lý ngay lý anh như hầm kêu sao chú lý ngay chứ có kêu sao khiêng đấy hầm kêu sao chú lý ngay chứ ngay cậu kén kêu sao chú lý ngay à ngay kén chứ mua bún gì ở đây chú lý ngay à cái còn lý ai bơi ba yêu dạng ai bơi cậu anh nếu mày chi bay nhìn cái mày hạ sang hạ ca nhìn à xích mang kỳ quay à món bài ngay xa lạ ngay món xa lạ chả bên kia sao mẹ xa lạ ngay món xa lạ bên kia sao mẹ xa lạ giờ như hầm kia sao phải đó à最近này mà sao cái最近này mà sao你没记啊？你把这全部hạ ăn nhìn phá hạ ăn nhìn ra全部ngắt đều nhà mấy chi à? anh ra bảo nhà hạ ăn nhìn phá hạ ăn nhìn ra全部ngắt đều nhà mấy chi? ngắt đều gì nhà mấy? hạ cá nhân phá ra cá nhân ra hạ cá nhân phụ chỉ hạ cá nhân ra các đồ sĩ thông nhân này thông nhân ngắt đẻo nhà mê chi dạ bro ya như thằng cái này gọi boy hạ cá nhân phụ chỉ hạ cá nhân này nhìn dạ hạ cá nhân phá xa cá nhân nhìn trên phụ đưa ngay đều xí nhà mê chi như đó ra thông chun này xí thông như đó đều nhà mê đó những siêu chỗ à chỗ đều nhà mê à như chiều như anh yêu lui tùy ngay chả như chiều như anh yêu đó không phải như còn cầm milia yêu cũng đi kỹ tốt milia này đó hukum bisa kamu beli itu ya ngay tetap còn như đó sao xì thông như này kiểu nhà mê chi à kêu cầm á anh nhớ ra chờ như chú lui ra ở bữa ngày phải giờ ra giờ bỏ lại juga nhớ sai chờ chú lui như này đó untuk bữa ngày gì khai phải giờ ra khó gì tetapi ngay còn nhớ sai ra
Thông nhiên phá xa thông nhiên đang ngắt tiểu xí nhà mê chia ngắt tiểu nhà mê à nhiều sao xí thông nhiên đang chân buông ngắt tiểu nhà mê chia có di lain sisi thông nhiên bên những cái jarak bên những cái jarak bên những cái trường bên những cái mày chi bay nhớ sao có thân muốn à như còn nhà mẹ chi à mỗi ba ngay chỗ ngay sang ha xin kịp xí mà ngay mấy cái đi đâu xì thông nhiên ngay mấy cái đi đâu xì thông nhiên à mà cái sản tòa cũng chú mày cho mày à Pakistan tao cũng juga mày cho mày à nhớ không gì mày kêu tao lấy nhầm cái lọ ngay mẹ ngay lọ cái nào chứ buồn gì mà mẹ ngay lọ cái nào hay còn nhớ không gì mày buồn gì mẹ ngay lọ cái nào ngay cầm chân nhà chơi à nhớ còn chi bay bay à còn tiểu nhà mẹ chi à muốn kem kẹo dưa à ngay khi muốn kem kẹo đi tụi dưa à kẹo nhà mẹ chi chân bộ kẹo nhà mẹ bố kim mak ăn kalian semua nhầm kia sao mình nghe lo cái nào à ngay tăng kéo sao mình nghe lo cái nào kẹo nhà mẹ dùng nha lưới mình nhìn cái lòm cái nào nhìn dùng nha lưới mình nghe lòm cái nào chả nghe cậu phân gì cái dịp hùn chú kẹo xì thông như này đó
ăn lợ thật đó cũng đó là xỉa đây đó xỉa như thế cả FB như thế tiểu nhà mê chi như thế ăn lát ở ngày xưa ăn lát ở chúng ta có những thằng rất nhất là tiểu nhà mê chi như thế cho FB như thế những siêu còn lý đâu còn xin còn ba là tiểu nhà mê chi mà lý đâu xỉ thông nhiên đó cái gì phụ phụ là xỉ thông nhiên đó ơi bớt xỉ đây ngay lại cho mà khi coi xỉn lắm à ngay một keng mày chi bay à chứ mày chi bay ở bên keng à keng tiểu nhà mê chi à keng mày lại bà đã xỉa ra ngay mấy cái nhìn ngay mấy chiếc masala nhìn thấy tapi ngay mấy cái masala cái chi bay cái kẹo nhà mê chi à ngay mấy chiếc masala nhìn tapi ngay mấy cái masala cái chi bay cái kẹo nhà mê chi như vậy phụ phụ là xì thông nhìn thấy chân phong cái kẹo xì nhà mê chi à tao mày liên ngay còn có sản tòa cũng chỉ những trường kéo như nó ra như anh chả mua bún xì mình ngay à như mua bún xì chọn ngay như nào saya berani mengatakan itu sosok orang Santo Agung itu dia ini bukan orang yang benar. Dia kemungkinan besar itu dia itu mungkin dia seorang begal. Ngai fitnahnya ngai kau gì begal ini cầm trộn ngai mo à? Ông chip bay à? Ni còn opet khung à? Ni cầm trộn ngai mo à? Như begal à? Như ngai kau như begal như mày khơi kiếm tiền như mày khơi pet thế như begal à? Như cầm trộn ngai mo à? nghe còn như bề gái đó như cảm trọng là như còn nhớ hương thì chỉ mấy tháng à như còn nhớ hương thì chỉ mấy tháng à những cảm trọng là những cảm trọng ấy mà như situ bintang 2 bintang 3 bintang 4 bintang 5 bintang 7 mà chỉ bay bintang aja cái đồ mấy keng à chỉ bay à như bóc cỏ bó vậy nhưng mà cũng chỉ bay xí như nào như cũng chỉ bay bay à
เอาเป็ดคุ้งตำปลามึงจีไปตำปลาตำปลาđó kim mấy mì đó mấy mì đó mày nói câu lăn xuôi nè chi bay về à ngon tầm ra ba mươi ấy sao hoàn rồi你都挑几斤，搞了包下就没本事买些人呐。你挑几斤，搞了包下就没本事买些人，你来想熬几百呀？哎，看看日本。你yang kongal libra ya ya nya si kopok aja ni mau pun mai si ni nak apalagi tampala dia cukeu tampala yang hen kamu kan lopo pergilah ke toko sana ya ke warung itu alang itu utang beras 2 kilo yang kamu kan lopo utang 2 kilo mie dan siu 2 礼拜啊2 礼拜幾分滿啊cái bây giờ tăng là mì chiêu mà chẳng chiêu à cái đồ đã lượng lý bay à lượng lý bay ở tăng lượng cái lô mì như xin mày chi bay về xin mày tiểu nhà mẹ ngay dịch nhìn ai dạ chủ chút em mì ai dạ bắt cái lô à cái lượng lý bay chủ lượng cái lô à yang hemat jangan makan itu jangan terlalu boros 1 hari makan 1 sendok aja kalau masak nasi itu kasih banyak-banyak air banyak-banyak airnya nyameci yang hoe ini mento masak bubur kacang meh ini mento kamu pikir itu masak kacang hijau kasih banyak-banyak air itu masak nasi dia ada takarannya kalau kebanyakan air dia akan menjadi bubur dong banyak-banyak kasih airnya supaya untuk bisa hemat 1 hari jangan makan terlalu banyak makan saja 1 sendok ya mai chi pai tampala nyekiwa ada kaisa Santo Agung nyekiwa ada tham chủ phận á lọt to suy đó nhiên lọt to suy hay bô mai và hay bô liu theo à hay chủ phận à kí ba hai cái lọt phô à lượng ali bay dah 2 kilo mie makan itu jangan terlalu banyak cukup 1 hari 1 sendok biar kita itu bisa menghemat jangan sampai 1 piring makan 1 sendok aja udah cukup saking hematnya hemat mah thầy ji bay à nhớ kêu là nhớ phụt kêu là tùy mỗi dùng này à nhớ liệt tiến chi luôn đó hắn coi tiêu dùng là nhớ tiến chi luôn là nhớ phụt kêu bên trên môi dùng này như nào như mấy cầm tùy kia mà nhớ phụt kêu đang ngày bún kia mì mấy cái ship cái lò sau đó ngày bún kia ship cái lò mì Gấp mua dùng này như là ăn ngon nè gấp mẹ mà mua dùng này như nè mà ra cái hàm cái lò phôi ổ tăng
11點半用樣都是按幾樣啊，要粉末樣，有個米酒啊，有個米酒ăn，cái mì chiu à, cái lỗ phong mua mà hiểu tăng à, tao chuẩn bị giết hạ kiểu chém thật cái xì bột thùng à, cái liêu cái xì bột à, mấy cái lỗ phong yếu hạ cái này, ở tăng mà cái ở tăng xỉn to à, cái ở tăng xỉn to à, không cảm thấy ở tăng đâu, không cảm thấy ở tăng à, còn kata Tampala sudah lama enggak pukul hakain hati-hati ya. Ngay còn liều cái thằng leo, ngay còn làm bạn thằng hakain mấy chân phu hakain như sao là cái gì, nhưng mà còn chân phu hakain, tapi như ai tài như này đó, như ai tài như này. Như con mà sao lấy tả ai cách làm tòa cũng nhé tả cái gì tả cái miên chiêu mày cho mày ngay là không nhau ngồi thằng nhưng mà còn sờ lù hạ cá nhìn còn sờ lù hạ cá nhìn tu sao là hay có làm tòa cũng này tả cái miên chiêu tu mày cho mày ngay là không nhau ngồi thằng đó ngay là xuống còn tầm ba lá thằng à cái anh kiểu một tả hạ cá nhìn gì mày sao xí à gần cái xe anh kiểu ở cái nhìn liều ngày nhìn hay còn các hạt nhìn ra bữa tạo màu xa lại à cả đó hay còn nhưng ở trên hạt nhìn mungkin như vẫn hạt nhìn ta xiết tapi nhưng ta chỉ trả hạt nhìn tụi mày xa là ta chỉ trả hạt nhìn tụi mày xa là tí xí còn ta hạt nhìn mà nhất chân phù hạt nhìn kia chút đấy tầm bả lại bên cái phiêu gì đấy phiêu cái miền bao chiếu à phiêu cái miền đấy cái jacket đấy cái xăm phù cái thằng nào mua lụt chiêu à anh nghe còn hay còn như tả tại gì sao giờ ta Santo Agung như tả gì gitu mày salah ta Santo Agung aja tại gì sao yang ada mày masalah hay như tả trên hạ cá nhân gì vậy bên nhìn như tầm bá lao tôi bên nhìn cái tả xé đó như tầm bá lao bên nhìn cái tả xé à nhà hạ cá nhìn như tí kỳ tôi dù tai nhìn mà lý sẵn kiểu giống như liều bạc lăng trên như nào như tầm bà là bên cái phi dịch táp heo gì chứ bên cái hạ cái như này heo gì khu gì hết đeo à nhau mò nhau hình cộng bày jadi nau mà sao cái nau Santo Agung anh nhất ta Santo Agung aja ta xì aja mày cho mày Santo Agung này ta xì gitu mày cho mày ngay dukung tanpa ta xì Santo Agung à Chiang Mai cuman tambah lah còn kêu ăn kiểu mà đả thông nhìn đi đó ăn kiểu mà đả thông như nào đả nhà mẹ chia đả tiểu nhà mẹ đả nhà mẹ chia đả tiểu nhà mẹ đả ăn kiểu mà đả thông nhìn đó bọn họ cũng xí xăm như đả xí cô bà cho ăn kiểu mà đả thông nhìn đó ăn kiểu mà đả thông nhìn đó cha nhoi chi bay miền nhung nên nếu xin bảo ngộ ông sĩ như ăn kiểu mà đả thông nhìn tại nhà mẹ chia ngã sản phẩm cũng đả xí chẳng ngã papa đó papa đả xí ngay sukat papa đả xí Santo Agung tak sige, Vivian Tibong tak sige, angai sukat. Kita misalnya ingin tambah tak sige ya, angai tu sukat. Tapi pun si tagi si, các cái tagi si cái phần sang thì nào. Như tagi si lalu cái phần sang thì nào. To cho như tambah là pun kita ta. Nghe là chi bay miền nhớ lượng tâm thiêu cho sẵn kiểu cho ngay phiền sót ấy
chu kẹo đâu dùng hình bên này xìa không nhé ngay bên này xìa bà nhá cái phi con đi này san to ra như sao chiếu này bây săn kẹo cho cái giờ của anh là bây giờ khen nhìn nhau đó đi hay khen đại nhưng ta chi bay à ta tiểu nhà mê chi à ta như chi bay tiền to xe to nạ chiếu chụp đây nạ nhà mê chi à xem tiểu nhà mê à nếu chân bố xỉ thông như nào cái chất phụ phần chân bố cho tôi xỉ thông như hạ thành hạ xe hạ xịt hạ bà ra wow cái đích như cha đây chân bố đang ai kiếm như lọt này mới vui tuổi như nào như còn dinh hướng nhà mẹ chia dinh hướng tiểu nhà mẹ nhưng dinh hướng đó như chỉ xong là cả ai xong bà cảm à như cảm xong là cái xong bảo à tức là ở bảo xử lý đó ngay kiểm như này miền này phu tuổi loại cái kiểm như thế nào kiểm đâu bởi miền này tuổi thì à còn chi bay về à hướng bằng tạm bảo là xin dùn phi đâu không hình mà giúp mày làm đó ok ai nhà mẹ chi à biểu nhà mẹ à cái dân bùa chu kẹo à hạ phải hạ xẻ đó ngay li tít tặng có li săn mới li hết đó đây ngay mua còn chun như này chun nhà mẹ chi à chun tiểu nhà mẹ à chun nhà mẹ chi như xong rồi à như xong rồi cái xong bả mà à ngay săn mới tặng có li lò bay tôi mày lấy liệu ngã li sột này hoang chân bùa lấy liệu ngã li tít một thông như thế thì vâng vậy đây thông nhìn ra đây ngã li ra bagi ngay đây như dân chết à như xe quỷ gì đấy như dân chết như xe nghe gì à nhà mẹ chi biểu nhà mẹ à thôi đó ngay như biểu nhà mẹ chi à như thôi đó muốn kiếm kiểu xì thông như nào đó muốn kiếm kiểu xì thông như nào thông như hạ thông như nội diêu à thông như nội diêu nhà mẹ chi biểu nhà mẹ à bà ba như một cái bà ba ngay dưới đi như một cái bà ba ngay dưới đi ra ngay ở lùng xin anh xăng ra như một cái bà ba nhịp à ba một cái à ngay con kêu sa kỳ tô nên kỳ tô à đều nhà mẹ chia nhà mẹ chia à lùng xin anh dưới đi ra như bà ba một cái à cái mày chi bài bà xã hại như bà ba bịa vỏ bịa tôi truyền nén cái thân na cù kiểu thải trại không thế nào chính sách mua à chính sách tả mua à tả nhà mẹ chia tả mới mang tải khuôn đấy kiểu đấy à tả nhà mẹ hả mấy cái bộ su kẹo sử thông nên cái dịch phụ phụ là sử thông như đó rồi thông như đó theo vậy phổ thông tả ngay cầm tôi nhớ phổ thông tả gắn sĩ tả sâu sỏi tải mà nếu mẹ còn masalah umur mẹ còn masalah pemabuk nhí còn ngay pemabuk ngay đèo nhà mẹ chi à sao tổ sống tạm à sao tổ sống tạm à đèo nhà mẹ xì thông như nào ngay còn như xì thông như ngay đèo nhà mẹ chi à hả ngay cái còn thiên nhiên vui ngay còn thiên nhiên vui ngay còn tạm bạ lạ con như mày chi bay xì à ngay đèo nhà mẹ chi à tao mày nè
ngay tiểu nhà mẹ chỉ xì thông nhân như tao mày chỉ bay như kiểu như chỗ à như chỗ mà như sao chỗ mò lấy chim ngay à như mò lấy chim ngay à tao mày nè tao mày ngáp bà ba một buổi gì cả trên đường phía trong tảng ngay thay biểu ngáp bà ba ngay chỗ cái này giống như ngay thay biểu ngáp bà ba thì cái trên phía trong tảng con như mày chi bay xì con như mày đèo nhà mẹ xì à như ở mày chi bay à như ở xong tảng mày lấy tả à giống thế nào như còn mày đèo nhà mẹ nó à như hà nhất chẳng còn đấy nhưng cầm lấy tùy ngay đấy ngay đèo nhà mẹ chi à ngay đèo xì nhà mẹ à nhiều nó xì thông như nào chú kẹo à trên đường vui theo bà ba xong tả bà ba cầm tùy ngay tùy kia ngay thay biểu tùy kia thôi mày nè bởi sao làm không nè bởi sao làm cắn bởi sao làm đó như ngay bà mà bố đèo nhà mẹ chi sao rồi như lấy tùy ngay chứ như sao rồi như lấy tùy ngay à ngay theo như món lấy tùy này đó ngay cũng như xì thông như ngay đèo nhà mẹ chi à ngay cái gì mẹ ngay cái gì mẹ ngay dịch ít ngay đồ mua chút như này như nào chút nhà mẹ chi à chút đèo nhà mẹ à bông bài ngay cậu clip xí mùng kính hiểu bao nhiêu bù chỉ đâu tao kính bao nhiêu ra nhưng mà ngang một chữ hiểu đẹp mà hiểu lưu mua à ngay thua ai xu ra bị như đâu xả ra dù có clip đâu à ngay 10 cái như đâu xả leo à ngay 10 chút như đâu xả leo à bà ghi ngay đó cái những người trong xây phá xã như này như đó ngay bà ghi ngay đó xì thông như này như nào ngay cầm còn cái dịch phu phần xì thông như đó mà sao cầm phone ngay cầm còn cái dịch phu phần thông chun này như nào mà sao cầm lấy Ochipala ngay mang điều xì cái mê chi à nghe là mà sao làm sao bà ba sống lại à mà sao nằm tăng ngáp bà ba sống lại đó ngay tùy à mày xa nhìn kinh phu giả đó nên tăng á cái bà ba xuân cổ cùng xuân sống tại đó ngay hòa kỳ lý ngã cái bà ba đó ngay hi tùy kia mà sao cầm tùy à mà sao cầm cái sống tại à kinh phu giả bây giờ phô tùy oi chín nhìn vui xa gọi hết đòi yang si ai lấy mệt cái lấy cái quả trà na xin cái này đi cái này jadi kai sang saya supaya ka clear supaya dia song hay ring chong hay song tả mà sao cầm ngay thay biểu ngay bà ba ngay cả ngã kiểu ngay sẽ bersuara dah lihat ngay bersuara wa như chín nhân vui như thằng chín nói à như còn chi bay về à như tầm bao la như còn chi bay về à như chân bờ chu kẹo đây như còn thải chi bay còn điều gì nha mê chi à còn sống tả đó làm xuống giết tà chết nàng xuống đó lặng xuống giả đi mấy còn chết còn ba đây còn mai chi bay tiểu nhà mê chi anh tôi thằng này đó ngày mỗi cái như còn tiểu nhà mê chi anh tôi à chẳng sĩ giả đi à trong này đó sao rồi hả sao rồi à ngay con nhé thằng nào cũng bút ở bụi thon à ngon nhé kiểu xem nó tại một vi à như còn đèo nhà mê chi họ nha như tao nhìn thấy anh bố chu kẹo à nhưng mà họ nhá nền đang đồ cá lồ quỷ ngay bà bác hiểu cái gì chứ họ xong tả đâu tả mày chi bái tùy ngay lo cứu kép thuê biểu à
你就公司有呢個名得咪提支幣啫，睇下爆又咪支幣啊！你公司就講別啫，你公司要送呢啲講咪支幣幣啊，咪送人巴咧，咪候選配一面爆超啊！你公司啊，你啲做廢咧，你全部要咩好人啊？你做咗啦，你辦好廢，你公司要嚟壓嚟，你講錯。我個4天提示呢，吹呢個，你冇你玩過啊？你現在報告你講熬湯嘅啊，豬狗，你豬狗做咗啦，你根本就係我冇想你生意想人包，我生意豬狗做咗啊！你講熬湯嘅嘛你？你講熬湯嘅啊？我走驚你。ngay cái nhiều gì đã dội vô hắn có một găng tay đầu xỉn bà mẹ tay phút này như nào như lâu ngay bà cái ngay đó lâu idiot như là tên chí của nha mình mà mong muốn sân hư rồi và như là như trên nhìn với chấp nhận loại như là như ăn bằng gà như mong muốn sang mày nha như sân hư rồi Yung băng còn bây à, để cho ăn chút kẹo đấy à, để cho bị chín nhìn vui ra, chín nhìn vui có hiông, tầm bao có hiông, tại vì cái thịt xăm hiông đấy cho à, cái đường ai xây cái xong nhìn ba yang đấy cái đường ai ăn bằng gà cả kia, nhá chi bay mẹ nhá mong bắt xí nha, chút kẹo. Nếu chi bay miền nhau dỗ chi bay miền dỗ đấy nhưng mà bắt đá xí như sần thế nào à? Nhớ dỗ à đó thầy xét theo à? Ngay chỉnh sau gì đó, như thế mà ngay chỉnh sau gì? Nhưng mà rồi, ngã ập cái gắn còn trong lúc ngay con nhà ập gì kìa con nhà ập gì à ngay con nhà ập gì kìa nhập gì à bây giờ kìa nhưng mà ngay phát ập gì bây thấy lộ cụ thể à ngay phát ập gì đó gắn cứu tra phát ập gì à thì cái sự xây cái số nhìn bao à thì cái xây cái số nhìn ba ngay phát ập gì cứu tra xíu mới cho xăm trả cái liệu chả mới thấy lộ khu thấy à như chú kẹo mới lên rồi như cho ngáp ba mọi người hèn hả một theo nhá lại đúng xí lò hả ngay căn nhá lại như cái nhá lại thổi ra nhá mà cái phân ập gì à cái phân ập gì chẳng chút đây đó chẳng bao ở chút đây à cái chút đây cái thấy chút lỗ hi à mang bao à cái thấy lộ cái khu thấy đuôi à ngay chỉnh sau gì đi đâu ngay mua sau gì mày không xe ngay chỉnh ắt đi đó cái phần chuôn cái eo hạt đâu cái dư chỉ đó ngay trong cái ập ma hi phủa đó mang đi chỉ lo ngã cái ập chỉ cái bê heo gan dư chạ cho ngày dư chạ về xe cái ô nhau à cái ập chỉ đó mới thấy chiếu chuẩn hi à lưu chạ mới thấy chiếu chuẩn hi à ngay chế chỉnh ắt ở kia đi đâu để cho ba mẹ mang mình nhìn đâu ạ cái chỗ lấy mày chi bay xong nhìn ba giống thế nào để cho mày xong nhìn ba đó nếu mày xin nhìn cái tôi gì chả bầu nhìn là giống thế nào nhà ba lấy lỗ nhìn nhau chết xỉu chết kêu à lấy đâu lý thuyết đó mẹ còn lấy con cua mang đi cái lấy trộn xét lại như gì à đéo dỗ gió ngay mấy còn phiền gì cái bà còn cái chỉnh tố lui nhìn đâu à nhà má hỏi cái còn cái chỉnh tố lui đâu à còn lúc gần như con lý ăn tốt sao mà sao suy tố lui kìa cái bà còn cái chỉnh tí hủ cúm theo à nhà má hỏi mang đi đâu cái bàn tùng ấy đi là cái gì
một cái macet rồi cái số như là pun như cái mà đầu keo rồi à ngay mấy còn ghê cái pun cái màu keo à yang kau ni orang tua kau ni buta kah gitu ah kau buta kah kau tidak bisa lihat kah jalan ini macet bisa kah dilihat orang itu mobil itu udah terguling di tengah jalan itu kamu mau gimana sekarang kamu gimana gitu ah wah kia mày đi bị pa sang này mày đi bị thải kim sen đâu à mang đi bên những cái màu kia ở đây chu kẹo ở đây rồi à vâng anh nữa bị cho mày là thì thế à gặp cái số nhìn ba hả ngắn đuổi kia ba ăn này nhìn nè mang đi xoay nè Ni sáng còn đâu lấy phiền à lùng trên địa kampung tuli tidak mang đi nhìn đi bị pa sang còn đi nhìn đi mày cho mày chi mày tụ càng parkir này như nào đi mày cho mày sapa mày như nào cái mình đồ kia đâu cho thải theo lùi nhìn ăn tôi nhìn mày căng gì ăn tôi nhìn mày chun kia cái lý tiết với những cái mà đâu cái màu keo à mọi nhé mau minta ampun atau kuenya nào chứ à mau yang hen ya dia yang hen này apalagi cho các Santo Agung yang hen các Santo Agung chẳng ngồi xíu vậy à nhưng có thầy pe te đâu à pun tambah lagi cấp lượng cấp xây nè đi đâu nhìn cùi keng này đó cùi keng thấy keng tambah lại cả chín nhân vui à好多人驚落淡把啦嘅千元灰啊！你啲驚落嘅咪啊？佢驚落嘅係提騙出公煎計啊！讓咗最驚嘅啦！từ cái mỗi nhiệt độ cho cái mua mày bún xì xong alip à chị cũng cầm xong alip à tao mày giờ cho cầm xong alip chứ mà cái về mang cái bữa ngày tiêu cái xì tại đâu à cái cầm xong alip leo cái bữa ngày tiêu cái xì tại đó cái xì tại đó bông bài đó cái chi xì dẻo đó cái mang chụt ba sang hay chi dẻo đó cái penata kecil ada cái otang leo cái atong ấy cũng chỉ bắt khen màu bàn à đi du chẳng này kawan otang cái atong ấy cũng chỉ bắt khen hay bông bài đó bắt lăng chen à hay còn cái nào đó untuk lihat đó mungkin sisip lang theo à hay untuk lihat ukuran à dia jojo bơi cầm xong dia ngan tôi đi mang đi ngay xong nhìn ba ngay nhìn xí đời xong nhìn ba dia chen phụ đời chú kẹo xong nhìn ba chưa xong à ngay con này kìa mua à vô vô ngay chịt như xong ngay chân mày Baik. Mẹ mò cái này kia mò yang thu chân còn mấy mò yang thu chút à Statement pertama, Nyi Kongeng Kamsong sudah terbantahkan karena Ngai Kamsong. Baik. Kemudian Nyi Kamsong chứ mà ngay nhíp liệu chứ Nyi quả ta leo. Pertanyaan kedua adalah Nyi sebenarnya masalah hemai Nyi maka lipan Chion ngay chỉ đồ Chion sẵn kiểu trong những vấn mà chiwa cho mày đúng xí sebenarnya. Ngay kiêng mày, ngay mà chung sân kiểu trong những tao mày nà. Ngay ti nhịm bởi kiêng, ngay mềm cổng như kiêng à tao kiêng như thằng họ.
Manyin Nghe itu tôi mày thằng Nhi namanya còn, nghe tôi mày masalah. thằng Nhi còn, emang nyanyi nggak sih sang Iya, đấy? Nhi nggak sih sang, nhà mày đông xin Nhi có thủ suy đông xin, nhà ngainya mày song sang Nhi nhìn pa ngapa? mày ha, ngainya Nhi song nhìn ngame pa, à? song nhìn pa. Ngay mày tí Nhi xin nggak sang nhìn pa, berarti Nhi kan mày sai nhìn. Tôi nghe thằng Nhi còn, Nhi mày sai Nhi Ya mà sao tak. sen à? Tapi kan song nhìn pa ju kong chai, chứ cái Ngay mua con trà, ngay mang sĩ con cổ trà, mày nhà mua mà kong Nhi chai, phụ còn Nhi ngay mang sĩ ngay cái quân chung cổ ngay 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 Nhi cái hãy chứ nghe đây mà dùng kong cây chai. nhầm. Chi bay Nhi miên là dùng nhớ cây tôi nhầm về mà là ta. hắn ngay ập thun bây giờ theo chứ ngay Nhớ thun tôi bây giờ theo về chứ à? tôi về tôi luôn, như còn như mua kong chai bên ngày. Mau ngay mua con trà bên Nhi ngay cây thun ập thun bây giờ theo chứ. Oke, kita ngai muni statement pertama nih kong ngai Kamsong itu sudah terbantahkan ngai Kamsong. À, anh với Cảm Statement Song, kedua, kira statement nye kedua, segmen pertama, nye segmen pertama ngajak nyisan, ngajak nyi, masanya segmen pertama lalu mau penyin jawab. ya jawab ngai Nye Kamsong chú lewat. kẻo mana? Nye anh chú kẻo mana? Oke, silakan. À, nye segmen pertama, di bờ nye thổ song nyi kan, thổ song lalu pas nye kuota ceo, ngai phân nhập kuota pun nye anh lihat nye hiểu song nyongin. Tapi tidak dikatakan di awal Ngay saya juga tidak bote, punya ngay juga kuota. bote, ngay juga bote, ngay juga bote, ngay juga bote. Baik, disertakan buktinya. Ngay juga bote, Mau ngay cái mày. bicara tentu pakai bukti, ya kan? Ngay juga bote, ngay cái mày. Ngay juga bote, nhưng ngay tụi mày cái này. Nyi kon Tony Martin ada kasih keras Bang Jojo yang hiểu juga Ginga Song nhìn lại lah Tony. Ginga Song nhìn lại mau keras bagaimana? Nhi lượng chỉ ra hầm chiếu xong này, nhi lượng chỉ ra hầm chiếu xong này. Mẹ ngay còn Nhi gạt ngay à? Chi bay miền này lượng chỉ ra hầm chiếu Ngay xong này. còn Nhi gạt ngay à? Ngay còn Nhi gạt ngay à? Chi bay miền Nhi phải thằng xịt boy. Gì nhiều còn cây chạp phô nhớ lại hầm nhớ lại. Ngay còn Như trong gì lại dỡ chạp. ngay còn Nhi ngá lại, ngay còn Nhi ngá lại à? Thằng xịt mò. Nghe ngay mày nhi nhìn cho lại à. Ngay cửa à. Ok nhé. Cái cha còn Nhi con lì 4 ngày kia là Nhi ban chuẩn lấy. Ngày mua con sao bốn nhỉ? Nhi mua con sao 4 ngày nhé chơi về về luôn. Ngày mua con sao bốn nhỉ? Ngày mày con sao bốn nhỉ? Ngày con đoạn chơi à? Nhi chấp đó phải biên loại biên luôn. Nhi còn Nhi mua con sao 4 ngày. Ngày mua con sao bốn nhỉ? Ngày tập mua con sao bốn nhỉ? Nhi con sao 4 ngày ngày chủ động ngày cá thủy như nào? Mẹ mang waktu itu kan kumpau thai. Memang kan kumpau sini lo kuy. Barang dia kawan-kawan. Lo kuy thầy thủy linh sini của lo kuy. Ngay cuma pun dia, cuma pun dia sampai liu chen là chị mới thải các phong bao. Như thầy thủy linh xin này lo kuy ngay con sao bốn nhỉ? Ngay phân cá thủy à chú kẹo. Lah itu kan faktanya itu memang terjadi kah Honyin cho saksi. Honyin, đi Honyin phải nhìn ra ngay trường ngay con sao bốn nhỉ? Phân cá thủy à. Nhớ lo nhìn đi gì nhìn ra. Như con này nhé. Như con nhé, Bapak kongnya Chi Thiên Thầy xin kong Chi Thiên Thầy xin kong ini anak lawan bapak ini kong lagi ini durhaka long. Ini anak lawan bapak. Dia mau juga apa? Dia sang mai sempurna. Jisi ini durhaka nyong ina long. Oh, Jisi kong ai malin kundang. Malin kundang. Nyi dia cap malin kundang. Malinnya malin kundang này. Nyi dia cap đâu phải biến sắc củ leo. Nyi cap đâu phải biến sắc củ leo. Jadi yang mana yang culi gina? Ya kamu minta maaf, pasti cuci kaki lo, sih nggak air cucian lo. Mẹ lihat kan lihat yang mana hen Jisi kok. Supaya pensaku ini kan cho jejak lo nyi kan kok pun mina. Nah baik saya sampaikan. Nyi kan ngasong nyin lai, Nyi udah kong li sabun ngai. Oke. Udah waktu itu Nyi kong sabun ngai cerita dulu, kamu jangan potong-potong jangan oke. Nyi waktu kong sabun ngai yu mionya theo sam hang yu siak Nyi iya lai ji yu kong kan. Nah kemudian kina Nyi chin mangai ma dengan apa secara membabi buta itu kan durhaka. Jadi untuk menebusnya kesalahan dia supaya Nyi mbak pensak kusyong malin kundang, ya Nyi harus hadirkan ngai coynya atau Nyi loy ngali. Nyi mena cak lihat kan dalam dunia
media sosial ya. Jika Tidak, saya sampaikan tidak langsung berbicara secara dunia langsung. media sosial. Ini bicara memang yang kejadian sebenarnya. Apa yang harus kamu lakukan? Kan kamu bertanya tentang itu. Saya ceritakan. Nyimai tak sin mian pun lah, mian pun ada kan Mau, kompor. ayo. Jadi ngay juga dia media sosial dia ngay nyampaikan kemungkinan ya untuk saudara-saudaraku kita ini jangan terlalu sampai istilahnya jangan sampai keterlaluan sama orang-orang tua kita. Ya ini yang namanya Jojo Pukimaang ini ya. Jojo yang Pukimaang ini ya. Oh, nyi tak pian sako, nyi tak pian sako. Nyi pian sako leo. Ngai chi lah. Loh, ngay kan nyampaikan yang Enggak, nyi pian sako leo. Nyi tidak mau nyi mai kan mian pun kang ai se kyo dia. Nyi pian sako leo, pian sako leo. Nhiều Nè, leo. ngay cái ngày mấy miền phồn, ngày mấy miền phồn. Ngày mấy ở cái miền phồn, nhưng nó chỉ cái phật suy nghĩ còn nhân tình tà, nhân tình tà như thế nào hả má? Bukan, itu malah pian sako, nyi pian sako dia ke posisi dia mejo malin kundang yang kuita no, tapi terlentang nanti kamu. Ngay heran, ngay chiều ngay mày sao lại, ngay kan juga như thổi nhân liệu, ngay như thổi nhân liệu. Dari media sosial ini, ngay kon, ya kalian semua jangan seperti diri saya ini harus minta maaf pada yang kita ini, tetua kita ini, yang kita ini, yang muda ini, kaum kaula muda ini, jangan terlalu bersikap tidak sopan pada orang-orang yang lebih tua. Ya, saya minta maaf dengan Jojo Pukimaang kau. Ayo Nah, itu kalimat terakhirnya itu yang tidak baik. Cái tujuan hoài Jojo Pukimaang kau, ayo Nah, itu kalimat terakhir yang tidak baik. Itu tidak boleh. Bukan hanya kalau malin kundang itu, dia ketika dia itu dikutuk sama ibunya, dia meninggal dalam posisi dia sujud kan? Kalau kamu ngomong begitu, kamu tahu posisi kamu seperti apa ketika menjadi batu. Posisi kamu itu ngangkang, menghadap ke atas. Jadi dia kan kalau tunggu dulu, saya selesaikan dulu. Jadi dia kalau dia selesaikan berarti ngay bắt thằng nhi có treo như bên chân Pukimaang kau nih. Kan, saya selesaikan dulu dong. Itu kalau diskusi ya kan harus gantian ya kan. Oke. Jadi malin kundang kan, dia batu kan, waktu gipun dia kutuk dia. Ki sihat dia kan posisi dia ki bersujud ki sembah dia kyo kayak nyime Nhi karena dia sen mangai sen ribunya meo. Pukimaang kau. Pukimaang kau kan, Pukimaang kau Jojo. Jadi dia nyi sihat dia pen batu dia nyi posisi nyi hyong nyi busin dia hyong song tian ngangkang nyi kyo dia nyong kia. Terusnya sim juga kia song tangko. Jadi setiap dia lui kong jata dia yu hiếp lo nyi nyi chân mong mana. Lo siapa yang hen. Iya betul, seperti itulah kurang lebih. Oh siapa berarti nyi kong tambala lo kan mengai. Coba baik kong tampala nah nyi ompan baik kong tampala nah memangnya tampala cok siapa? Cái tampala cái sợi mũ sợi nhông khè yang dia sợi nhông hen si kyo nhà thiên à. Loh kok kamu tahu sợi mũ nyong hen? Ngay như cái chỉ heo cái trong hen cái clip hình cái giờ khơi cái hộp bể đó cái giờ nhông nó si kyo nhà thiên trong này. Berarti nyi kong tampala lo mấy kong ngay lo. Bukan, ngai pertanyaan dia, kamu dapat dari mana video ataupun foto tampala lagi soimu si gyo nya thiena? Này khi sang ngay lihat ada langsung khơi ra chỗ theo tuần cố lalu cái si gyo nya thiên này yang mana? Oh artinya dia memancing, mungkin dia lagi posisi memancing itu aceh lo nah. Artinya kan Gime Soimo. Tapi kan Gime Soimo, G-Live kan artinya Gime Soimo. Ya kan? Ini kan G-Live, tapi ketukikan tuh pakai soitoa. Iya, tapi kan dia melakukan aktivitas live kan, live di Facebook kan.
Ni orang kita lepet ngai dong te, tapi kan 6 jam lah, juga 6 jam tapi kan Ngay mo còn cái iPad kia dia live à. Oh lep. À, Thế ni còn, tapi tu ni còn lepet nah. ngay còn live. Tapi Secara bahasa live itu tuh kau juga còn lepet yang nah. ya itu kan yang kamu dengar, yang saya katakan kan live. Oh iya. Nah, jadi ki live artinya ki mau soimu. Tapi terusnya kalimat awal adalah mengatakan kido sikyok soimu sikyoknya Tian. Itu kan dua kalimat yang bertentangan. Kakak nhìn khâu thiện lalu ki jahat ya ki chọn theo tuần phố yang mana. Oh, menurut Ni itu bahaya congcang Mona. Itu maksudnya itu untuk si Aceh luar nyongin Mona. Cái còn untuk menurut ngay sih memang như nhìn cái còn yang hiện ada di sini còn cái dùng liếc cái xe tiêu sa tí lấy tiêu thấy ngay yang mana. Iya. Tapi waktu kongki跳舞的呀，kongki nya ka香港Aceh呀，ka唔知係掉出嚟嘅東西哦，ka是看落一齊跳哦。cái Tampala ni kon cái ni Sydney kia. Set, kita kawan oh. Ni một còn phải kia oh. Ni còn phải kia,雖然而家雙年嚟喺度學吉他，對唔錯。Nè, Ngay như berlaku adil. Cái nhìn này cái nhìn kita thầy kita say, lihat ni hiểu nay diukurkan juga mau yang ni hiểu ti wa. Begini, kalau untuk ngai thai sesenyin, ya barangnya ya seperti itulah. Nyin thai tongsi me thai tang sangtit, nyin se tongsi me kose sangtit gitu kan. Jadi dia juga mencurigai bahwa waktu itu Berarti dia kayak samaran. Begini. Waktu itu Ki Pyongyang khu tu kong Ki Chin Nuk pun aja yang kongkon dia ngay khi đó cái tiêu choi atau tiêu ca. Konan lah. Karena Châu Busim Châu dia konan dia juga congka tungsi antai ya mua. Secara li siong lah, mesti lagi sim 5 erot kan jika mesti Mona. Có mà error thì anh chịu liao hay còn mà error hắn sang mungkin dia juga hiểu juga copilah dia gitu. Mak Erot kan ada anak cucu, katanya anak cucunya juga bisa buat panjang gede. Nah, hay còn mà error hắn sang mungkin hắn hiểu juga copilah dia gitu trùng hạ nhau à. Oh heo. Tapi ngay còn như an chậm Tampala mungkin như ngay chiều như ba tetap you people này nhìn. Mày nhong còn ai con nói cái còn bây giờ cái trò sáng sớm đấy cái này bao lòng nhìn là mà cái này bong gì. Trong theo sen chiều đấy dùng cái gà lăng đàn à, yếu gì cả những cái gà lăng đàn. Theo sen chiều à tao sao bây giờ hả? Tông chiều. À, cái dia an sao bây giờ? Iya, makanya kan song doi ya, sore lah. Pokoknya ada lah dalam waktu dekat lah. Siang ngai mai kongke siken pastinya dia karena dia ngaisit lison kit kan. Ngai sang hasil lison kit memang saya agak lupa. Kira nyinka ham ki tolong dia ki langsung ke nyinka live oh. Galang Danau. Cuma ki langsung ke rekening pribadi orang tersebut. Nah, kenapa saya nyikong ngai ancam gi, ngai kenapa anpong Tampala? Ya karena dia orangnya baik, dia orangnya tulus. Dia jujur lah. Bahkan ada lagunya. Dia mau dia. Iya, bahkan ada lagunya kan. Jujurlah padaku, bila kau tak lagi cinta. Oh, như sih kalau mèo Hoa Lương mau cinta Tampala yang hen. Mẹ một con kia, nhưng mà con kia các ngày pergi blok hết dewa. Một con kia. Mau yang senior đây. Nhưng mà con kia miang nó các ngày bởi pergi blok đâu. Còn chơi với anh to phẹt boy, như anh to wa còn chơi với anh to phẹt boy. Anh to ya, namanya phẹt boy kan itu kan menurutnya ya asumsinya ya pendapat ya kan. Sebenarnya Pak Anto nhìn dia bagi pandang tuh ngay li dia
Hay còn nhìn một pandang ngay đấy, nhìn số tự nhiên nhìn tak sia đâu. Nah, lihat Octavia nih kok main sih semalam loh Tampala bantu orang susah. Nah, bukankah itu suatu perbuatan yang sangat-sangat terpuji dari beliau, dari teman kita yang mulia Tampala, ya kan? Nyoba bekongnya pun ingkat nasihat. Saya membela orang yang benar, kenapa saya nggak ingkat nasihat? Abi cewa lo ya. Cái tầm bả ba cho cái đại nhiên nhiên liệu, ai đại sĩ nhiên nhiên liệu. À, như chẳng Tampala xong rồi, như muốn gì? Ngay muốn gì? Nah tầm bả ngay. Tệ cái kawan như tệ tầm bả xong tầm bả. Như tệ tầm bả rồi, ngay Cimon. Ngay pong gia nhìn dia konen mo dia Tampala tangai ya. Lagi pula dia ngay dia nggak setiap kata, setiap kalimat dia ngai pong gia. Ngai kong gia ho gitu tolong Nina. Lalu bagaimana nyi baik kong gia tangai? Nyi atau nyi siong nhìn lại nyi dia dùng napnya siong nhìn pa nyi pok ngai dia kayak pun kata siat gitu atau apa. Jujur aja, udah. Tapi ngay jujur đó, ngay khởi nhi chỗ tại siong nhìn ba giờ đó, memang si giờ này đủ gue nhìn nhau siong nhìn ba giờ chất kiểu dia bị chỗ sai để nhìn ra ngay si giờ anh juga baik kok nyi là ngay mau coknya pan up jiwa nyi berarti lại ngay coknya pan up ji. Các hộ nhìn cho à hộ nhìn à hộ nhìn tùy coi theo lọ nha toilet à nghe tí nhi hàng à lo à nghe tí nhi hàng à lo là ngay quả mình ngay quả hộ nhìn tùy coi theo lọ à đi cho trong cái là chỗ chút là lụ liệp cái chút sụt gì lô các phân áp chút gì lô các chị thái quen mình ngay theo chỉ lọ thỏi mình lọ thỏi. Tampala về mua lại kawan như tolong teh Tampala lại à Tampala đó cái punya cái orang Jojo ya Jojo là cũng pergi sekamat gitu kan nyisit pun Tampala sekamat ha senior konen ngay karena dia pembela dia garis depan ah ngay garis depan bela kia ini kia pan sekamat enak apakah itu apakah itu bukan sesuatu yang bertolak belakang? Ngai kan kayak pendukung kia pan skamat ngai nah. Kecuali contoh Tony Martin Chai, ataupun gis skamat. Kan biasanya Osipa lagi ya. Ciong ngai kan dia pendukung garis keras tuh saya loh. Mau nyentek gila ya. Nah, ini kan Tony Martin dia sudah sini. Mesti main sih dunia maya penuh sandiwara, jangan pandang sisi buruknya. Tergantung perbuatan dan tujuan baiknya. Ini kan nanti kong mai tung siu, kong sit kong pada. Ini naik blok lagi ya, po. Mẹ, le cho mày le giả yêu chung gì, le giả chiêu chung gì cái lượng bắn xỉ cao le cái thẻ chính sang lời thụ số. Baik kah? Ngapain sih kon kan yang ini? Blok lagi aja. Mẹ, để giả yêu chung gì lượng bắn xỉ cao ya alung trên thẻ chính sang lời thụ số apa lagi kau ngay senior yang hina. Iya, ini kan ya Octavia nih kok nggak. Ngai belum pernah lihat Nyi Botak lu bantu orang susah kalau Tampala udah bantu ribuan orang. Cien kong cien nhìn leo gì xia. Ngay gì bữa nhìn khỏi chứ bờ ngay kan song từ thiên tảng phun siêu như ngay là ban gì ngay bantu như ngay là ban gì bữa nhìn khỏi. Siapa maaf ya Okta, kamu tidak perlu menjawab pernyataan dia karena dia Gikonggi Tian Tang Pun Xiao dia artinya dia sudah sampai langit ketujuh. Ya analogi sudah sampai langit ketujuh itu mungkin kisit licit tut dia wanyongin ngai kurang lebihnya pun nih kayak situ nih itu ya. Menya, chỉ bây miền lỗ quỷ dah. Loh, apa itu Tian Tang Pun Xiao? Lalu kamu mau jabarkan seperti apa? Ini harus ngartikan seperti apa? Ngay lượng ban sĩ pun nhìn tia yang hina. Iya, iya, betul. Octavia ini kan mengatakan kamu tidak pernah melakukan hal itu. Nek melakukan hal baik untuk ditunjukkan ke orang berarti kan pamer kan soal senior. Bukan. Ini kan bukan pamer. Ini cuma dimintakan bukti bahwa kamu pernah melakukan suatu kebaikan ke orang. Bukan pamer, kamu justru ditantang untuk
menunjukkan bahwa kamu pernah melakukan perbuatan baik. Perbuatan baik, kalau perbuatan baik sih ngay sit kakak kêu chỉ hầm phu này nhìn vào. Berarti ngay juga perbuatan baik wa. Ah, itu benar, itu Ngay benar. sit kakak kêu chỉ hầm phu này nhìn vào. Berarti ngay Itu juga baik wa. Benar, saya setuju. Tapi apakah sebanding dengan tampala yang pongli kong kia chen san ini nih? Còn kẻ chân sang nhìn kan. Jadi cái kim chiu lưỡi jangan pun situ long mày còn nhìn. Cái này yang hen. Tapi kan ini kan cuma tolong kayak dia kewet sih. Benar tidak? Nah, cái thiếu kẹo, ngay situ long lẻo. Cukup. Ini tolong li kayak dia keo. Sementara Otaviani mengatakan Tampala udah bantu ribuan orang. Antara ribuan dengan satu, besar mana sih? Cái kebaikan hay còn ribuan, kalau ribuan itu tidak ikhlas, untuk apa kita lakukan semua itu? Loh, kenapa kamu menyatakan itu tidak ikhlas? Nah, lihat saya nyonghin lah. Kira apakah kira nyiti bukai ikhlas kan tidak ikhlas lah? Baik. Atas dasar apa kamu menyatakan di antara ribuan yang Tampala lakukan, kebaikan yang Tampala lakukan itu tidak ikhlas? Atas dasar apa coba nih sih kau? Apakah Giu Xiu Ningkai Pasen atau Mai Dong sih? Nah, lihat kakak Ciu Pasen tentunya Cikang T. Nah, kalau kamu nggak tahu, kamu jangan menuduh. Dia menuduh, tapi nggak kan boleh curiga. Nggak kan kali curiga, nggak kan mangkong sih. Tapi kan artinya kamu tidak tahu, tidak punya bukti, toh? Mau bukti, tapi nggak kan kali curiga mau nah. Ya artinya curiga boleh saja. Kalau tidak punya bukti, artinya tetap saja tidak terbukti. Tampala, ayo, jayo, maju terus. Dia cipai mian ngasong yin lai dia cipai mian lung cina, cipai mian Ini mau tangke boy. Jayo, Tampala, jayo. Teruslah membantu orang. Abe Tampala mau lihat. Ngai moi ti, bỏ ra sau đó anh về thằng to. Mau Tampala hay còn Tampala gì kinh bui giờ, gì ngay mau về ngay cầu hang lúa sa san kiểu dòng á. Alung Chin mau bantu Angel beli durian, belum kesampaian juga. Ya, gimana dia mau bantu orang? Sementara dia utang dengan Pak Kade aja. Nah itu yang buat dia marah-marah malam ini. Karena dia utang dengan Pak Kade, ditagih Pak Kade, dia marah-marah. Saya tahu itu. Nah, hai, chứ giờ cái leo bản thân như là còn cái bữa nhi ngay kỳ bữa nhi bằng chứ nó jangan mau mesti kỳ bữa nhi kan xong nhìn ba kan yang Pak Kade itu kan sebelum tagih kan dia telepon saya dulu. Om, itu anak angkatmu punya kewajiban gini-gini seberapa mesti bayar ke saya. Ngai kong bilang kayaknya dia lagi nggak punya project ngai kong kok. Bapak pantau teruslah live dia. Kalau dia lagi live, misalnya live lagi ngitung-ngitung duit, abang, bapak tagih aja, pasti dibayar kok. Orangnya nggak gitu-gitu, ngayong. Jadi teucen dia, Pak Kade duain ngayong. Ya gimana Pak? Ini udah lama, udah 1 tahun lebih. Ya cobalah. Ya, cobalah. Tapi dengan bahasa yang ini ya, karena orangnya agak keras juga. Ngayon ke. Saya kira kau dan ngai. Yang macam mana deh, yang utang kamu ini udah 1 tahun lebih, pukimaan kau kau nagih apa kau? Mau mati gak? Mau cari mati gak kau? Mau cari mati gak kau? Ngayon ke. Mau cari mati gak kau? Nagih utang kau, pukimaan kau. Oke. Kita begini, kita agak bergeser ya. Bagaimana pandangan kamu terhadap profil seorang Thomas Aken? Thomas Aken? Ya. Thomas Aken ngerti cái sejarah Ông nhìn xịt kia hả? Xịt kia, mau gitu sih deh. Ông xịt kia mới còn. Karena Giu Likona Ginga kawan juga. Chỉ dia pun phụ dia mà đều dia bên môi dùng hết à. Cái phí dia lụt bàn xạ lăng à. Tí dong sampai sampai. Kau nyi kosit kia harusnya nyi ahli itu lay hajar kilo, hajar masa Hajar gini kawan ngayon ban be hajar gina kawan
Fuisuknya kawan. Pak Thomasnya kawan. Nah, Pak Thomasnya kawannya kawan harusnya ke Fuisuk hajarnya kawan harusnya nyitu membalas untuk membuktikan bahwasanya Tidak nyitunya. seperti itu juga, Puisuk juga nggak kawan. Nah, jadi dua-duanya kawan itu yang justru yang repot saya. Ini Otaviani ini lama banget baru komen. Ini artinya dia menyusun. Ketika dia menampung kalimat-kalimat kita kan, kemudian dia menyusun suatu pertanyaan. Kemarin waktu mau Imlek aja banyak orang datang ke rumah Tampala minta bantuan. Kalau Nyi Botak Long tahun ini perlu bantuan, Nyi datang ke rumah Tampala Leong. Yang begini ya Otaviani, lihat si Alung jawab, ngejawab. Alung dong ngasong nilai. Alung dia tidak serendah itu kalau hanya untuk Imlek meminta bantuan itu tidak pernah ya. Alung menyong nyino ting chuo nyi mo nyong kong pai ngasong nilai yo. Dia pekerja keras loh ya kawan ya. Ini mau kong pai dia. Sui dan jika bercanda, tapi bercanda itu pada konteks yang benar begitu. Alung Chin Mangai juga bercanda, Ngai Magi juga bercanda. Kami yo Alung Chin pekerja keras oh. Nyi gọi sang anak buah. Kak menyongino tapi aneh. Jika dia dalam kausiau dia artinya jika kausiau dalam apa dalam jejak alur yang benar. Alung Chin sih pekerja keras oh. Ngasong sini juga tahu lah ya sebenarnya ya. Gitu. Nyi kan nggak apa-apa, nyi juga anak buah, nyi nggak anak buah lah, nyi gọi sang anak buah. Ya, saya sudah ceritakan, Alung Chin pekerja keras, oh, gimeng ngemis-ngemis, cong-cong kebanyakan. Maksudnya bukan saya salah bicara, mohon maaf ya. Saya berbicara kebanyakan. Seperti beberapa orang itu yang yang takut apa itu, yang tapi oilu ya, nah gitu. Meo gitu menyong ini no, Alung menyong ini no, Alung si cincong pekerja keras oh. Jangan kita dan cici sang ada dia tiba-tiba misalnya tuh dia lagi dapat rezeki tuh tiba-tiba dia baju dapat kita uang sih menurut dia penoin kongin dapat uang sih han gitu kiawa misalnya dia kayak caknya dia gitu yang contoh sing sip theo dia kiam tu siwa kasih pot kongin wa dia lalu tienen cici kesa Otaviani tapi ini kalau ini kongin hamgi ngemis sih tidak ada oh ini pekerja keras ya mẹ Otaviani nyi mun dia lưu ở dùng ngõ sau tổng ai kia bên theo lưu dùng Otaviani nhan lưu ở dùng mau à sau chọn á trong nhìn lại à lung trên này kịp bún nhì kịp đóเลยtheo bún nhì à nhưng mình chỉ lưu ở dùng mà và mới nhân ấy phân cá xong cả chỉ cá lấy cổng bay họ sẽ nét họ mới ngay phải mua luôn ngay chấp đợi phải mua oke ya nyi lanjut ya kalau semua ya ngay cả lung kau siaunya jangan percaya itu tidak benar ya kawan oke bye bye lihat nhỉ con ngay như này đó Argentina nhìn đây chỉ cần lấy được ngao bụi nhìn theo kawan như thế nhau chi bay miền nhau kèo theo kèo chú kèo nhau như lượng mất gì cái còn mày chi bay kiểu nhà mi chi gì bên đó các bạn kiểu gì nhà mi chi bên đó à tapi juga ăn chi cho cái của lagi bay tính chua là kawan ya tính chua ya kalau nyi bo tak long ada loi nyi mo masuk kos banyak mail
ที่ไม่จี้ไปออกไปทุ่งเดี๋ยวนี้ไม่จี้đó đó hay mua thuốc mua mấy xịt đó à lâu nhí bộ tóc luôn ở đó lôi nhí mẹ mẹ méo mà tại nhắcที่ไม่จี้ไปđó ngay mua mấy hộp thuốc đấy cho ngay sinh cắt的时候你讲台机摆这讲啲咩河北空很多的，我就个你想到吧？等于人，我把冇掉时间没见到，有没有的？Jadi li apa ni chừng mua lôi anh như cầm cầm còn ai thằng ngã to phèn nhiều anh như cù đó như còn ai thằng ngã phèn nhiều chỉnh to ngã phèn nhiều ba chỉnh chạy ba chỉnh chạy ba bảy bảy ký chí với nhì两三百千百千anh nhung bút tụ với nhì mấy phần xe tại nhung à những chiêuของ里头电机被不爱thằng như bữa ngày tí nhì dạ khiêu chỉ nhìn ra mua lưới nhìn mua phần hồ xí đây nhìn mua mì hồ chuối nhìn ra ngày ba tí nhì ba tập ngày tí nhì củi nhìn ngay juga xịt khiêu của hay xịt củ rồi nhìn ra jadi ngay ali di ba ang có mì hồ bên nhì ngay đi juga hắn du dịch cả lọc bao mì bên nhì nhở ra hắn du mì bên nhì à nhì ba ông chỉ còn liều tiền chi bay một ngày tháng dạ ngay xịt xoay đói để cho tiền chi bay ba như màu một ngày tháng ngày đi nhau khiếu chỉ nhìn ra một mày yêu nghe họ khiếu chỉ nhìn hẳn nha chẳng còn hậu siêu trước kia như một cầm mắm buồn nhìn các bạn ngay cầm còn như một cầm mắm buồn nhìn một trong ngay nhông thế này nè như một chỉ trong ngay nhông thế này nè như hẳn nha hiểu có đó đặc biệt một trong con là ngày bên 20 km là ngày bên 20 km是到你被餓到啊？你被餓死啊？啊？Jadi ngay ali kampung tu lihat đó, nhớ sao cậu ba hết như này đó, ngay buồn sĩ kỳ bên nhì ngay kampung tu lihat rồi nó đó, ngay buồn sĩ kỳ bên nhì cậu ta hết rồi đó, kỳ bên nhì 10 km như nào. Jadi những cái dầu untuk jualnya kayak gaya, untuk punya kon dia, punya thang dia. Cái thật vốn xây chuối你khiêu chỉ nhìn những gì còn ăn to bơi à你要khiêu chỉ nhìn à shit bảo ngon chỉ nhìn đó những gì tụ lại còn ăn lồng chín cái lẹ mà còn có nhiều họ có ăn lồng chín đấyว่ะSumbang ke Tampala ngay nhiều Sumbang đâu cái Tampala bị nhiều cô nhiều vậy nè như bác bị ngay đó nhiều cô khéo thì bị Tampala nhiều cô khéo vậy nè kalau như bị cô khéo như mấy như cầm song ali bị cùng mấy à như vậy như thế một buổi chiều đã bị lấy trong khi này mà xả ra lấy bằng cái như bác cô khéo hay như bị khéo như bác như chỗ như song ali bị như đâu như chỗ lăng xuống hiểu cùng mấy kebijakan itu pun dikai kebijakan netral untuk mengambil sikap. Ya, berarti ini pitam balap pingai gokil ini nak. Đến chỗ đó này mấy còn hiếm nhìn cái khiêu chỉ nó ở bên lẽ nhìn cái gì cả ở lại đây angkat bicara di sangat khiêu chỉ nhìn là đã
cà phê我爱情情你要忘不了，为什么忘不了？啊哈啊哈哈，这是一缥缈。当我爱情情你要忘不了，为什么忘不了？ngay chim ngay chạm bọn ở bên qua thì họ hãy con nhì yêu lùi dự nhìn con nhà bơi hãy con nhì mồ lùi vun nhìn con sôi như tao tiểu nhà mẹ chi nhìn tiểu sĩ nhà mẹ có cả như phần nhiên đó hơ hơ như tao sĩ ơi đi hãy con nhì yêu lùi dự nhìn con nhà bơi hãy con nhì mồ lùi vun nhìn con sôi nghe một tiểu sĩ nhà mẹ to như thằng chim trên này cậu anh Ali 最害啱朋友家啦，最害啦，即係肥肥地方，神道阿公，還有食妹妹，還有爸爸順個講順，dan juga lain-lainnya. Tapi như tao tiểu nhà mẹ nhìn đang hành cái như này sao thì chú chú kẹo kẹo kim kim chiều chiều đó. Ngay mang eo xì nhà mẹ chiên to à. Hay ba? Ngay li pen you hồ pen you ba. Như tao tiểu nhà mẹ chỉ nhìn đó như mọi còn đâu tiểu nhà mẹ bây nó ra. Ngay juga mấy thằng như tao tiểu nhà mẹ chỉ nhìn còn tiểu nhà mẹ bây ra. Nó hồ pen you ba. Hắn nhớ đó. Hắn nhớ xin đó nó hồ pen you. Nó hồ pen you đó xin đó. Như tao tiểu nhà mẹ nhìn đó như mọi còn đâu bây à. Như tao tiểu nhà mẹ chỉ nhìn ra nhưng mà ai còn tiểu nhà mẹ chỉ bên đó ra ngay juga mẹ còn suka như tao sa tapi ngay suka như tao sa cara hidup yang đó jadi seolah-olah dah dia sabar lihoi ni na lihoi tiểu nhà mẹ chỉ à
如果係條水仙，因為條水仙嘅前提萬年嘛。因為我愛條水仙前提萬年前提共年嘛。我先啲啱好朋友啊，啱記得啱好朋友啊。係咪咁懵到呢啲？你來個你個主菜你識得，你來個你那個主菜你是煮好好你識得，你來個你那個主菜煮好好不你識得。我未經驗，我冇經驗bully ngay đâu đi hả? Ngay bị cái mặt ta bully ngay, ngay bị cái nhìn đâu hả? Đừng bắt phụ chi ngay em bị cái nào? Nếu mà mặt ta hay cô xíu đều. Ngay xin ngáp bên đi qua hỏi bên đi qua mà sao mà bao hàng chuyện tết ngay gì còn bao ngày đi ngay xin quan tụ đi ra mà sao to lòng nhiều ngay mà ta con cổ thì ngay đó mà sao kêu thì ngay đến đây ngay đi siêu ngay là đang你是卖还不是容易是了？你是买？anh nhìn bạp của anh nhìn lấy cái liệt từ thành con chứ chịu xe thành con bạp của anh nhìn à nhớ sao mày nhớ là bà đối chạy gì chả thông nhìn nhỏ thông nhìn gấp bạp của anh nhìn lấy cái liệt đây cái bên nhiều lấy cái liệt nếu chỉ chạy xe thành con là tôi hăn hẳn ngay bị phần nhiều cái anh có hồ hỏi sebenarnya anh có hồ hỏi cái phải juga nhiều tapi ngay mau anggap dia sajian phải nó mau anggap dia sajian phải tapi cái hỏi anh to tùy ngày anh có phần nhiều cái hỏi ability thì mình cái mỗi đó mình ngáp hình yoga thì mungkin sangat chơi theo phương phải nó chơi theo phương phải tapi ngáp chơi phải bao ngáp xin con bề phải nghe kawan ability đó anh có hỏi dù đầu ngày nhìn ra ngay kỳ tật chứ gì đâu sao anh bao bên nhớ kawan có nhìn kiểu điều ngay nhìn ra dùng kiểu ngắt đồ hành kita ngay dùng cho phu thôi rồi cái miệng cái nhớ sang gì cái chả của này miệng ra cả kia ba này tùy ngà phu tùy nó tỏ tùy ngà phu tùy nó tỏ cái nhớ thôi rồi để quần mặc xa bên ngày bạc chen qua bạc chen
pun điều ngày xăm bạc chen pun ngày bạc chen waktu ngày cụ rồi đó ngày lo gì dần ra chen pun ngày yêu catat hilai dia akun mai miang dah ngai chen pun ngày catat hilai ya ngô hình nhi anh này catat thứ hilai ngai dịch bun phu khusus catat le akun ni miang si toh hanyip baik dah. Ngai dia doa untuk jatuhkan dia ke doa untuk penggiosa. Jadi ngapain juga anda hohoi. Ngai mau galang dana aja. Bên gì ship theo ngay operasi aja ngapain juga tolong ngai. Ngai mau galang dana kawan. Ngapain nhiều tolong aja ship kiểu theo lăng à ship kiểu theo lăng untuk bengai operasi ya ini kong dang molo galang dana molo media ya dùng HP lewat HP ngapain nhiều tolong ngay dah ship kiểu theo lăng à ini kong dang ngapain nhiều tolong ngay à bị siêu gì à như siêu mungkin yang saya nuduh ngay konten ciboy ada tapi ngapain juga ada dia saya tolongin dia gimana cut mian walaupun jitit ya tetapi sangat bermanfaat untuk pun ngai kan gitu usah Nên mình chung như đâu ta dùng nhìn season lại à. Cái kawan anh to hỏi kawan là đi FBD. Cái kawan ada. Cái kawan mà anh to hỏi sim mày. Anh to ba chin chong này. Tim sembarangan ini. Tapi nhớ saya nilai gitu saya lihat pada kami nggak urusan. Họ ngay từ Libya chia ngay sẽ là chiều ấy ngày mấy cái sẽ còn tàu bay. Cái ngày kín phòng kín to cả kín salah kín phòng kín to kín salah ngay sẽ là chiều ấy ngày mấy cái sẽ còn tàu bay. Selamat malam semuanya, sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua dimanapun berada, ya. Sehat selalu, Tuhan akan senantiasa menjaga, melindungi diri kita, memberikan sebuah kesehatan dan juga keselamatan, rezeki dalam langkah kita untuk mencari nafkah. Selalu menjadi yang utama. Menjadi utama dan juga menjadi berkah untuk kita semua. Salam kebajikan, Nambu Onithawut untuk kita semua ya. Namo Samanto Motonom Om Turu Tiwi Soha Kamsiatoto semuanya. Ngay anggap ngay chiều truy sen những siêu tăng là tiền to ya ngay ship kìm ngay mấy cái nhớ sao còn to bay ngay chỗ kìm lít của giang kìm lít ngay chỗ tăng sa ship cho này ship chịu của giang mấy cái nhớ sao còn to bay à